Xin chào các bạn, lại là mình đây. Cảm ơn các bạn đã xem kênh của mình trong hàng vạn kênh khác. Trước khi vào chuyện, mình mong các bạn hãy cho mình một like và một đăng ký kênh để tạo thêm nhiều động lực để mình có thể ra nhiều video hay hơn. Mình xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Tiểu Mạn còn nói các anh chàng ở đây là đẹp trai nhất, nhưng mình thấy bình thường thôi. Này Tiểu Mạn, cô là khách quen của chỗ chúng tôi nên chúng tôi mới chịu tiếp cô ta. Thế mà cô ta lại còn chê chúng tôi không đẹp trai là thế nào hả? Xin lỗi, cô ấy uống nhiều quá nên mới thế, xin lỗi. Phải thế này mới đúng chứ. Anh đứng lại cho tôi. Không thể nào. Tiểu Mạn, bạn của cô có bị điên không mà dám chọc hắn? Tôi rất bình thường, áo đẹp trai như vậy thì gọi hắn là đúng rồi. Giao, anh tên là... Cô gọi tôi phải không? Đúng. Tạm được, bộ dáng này mới sống với tiếp viên nam chứ. Đến đây nào. Uống rượu với tôi nào. Đối vị thành niên mà đến đây thì cẩn thận đùa với lửa đây. Này, ai làm tôi đau đấy. Ai cần anh quan tâm. Thú vị lắm. Đưa cô ấy tới phòng cô ta. Này, anh đi đâu thế? Tôi bỏ tiền ra mà anh không được đi. Buông tôi ra, mấy người đưa tôi đi đâu? Ha, có được. Uống ngon không? Ngon quá. Thì ra là anh. Sao vừa nãy anh lại chạy? Tại anh mà tôi bị bọn thọ tóm đâu chết đi được. Ủa, anh cao quá cũng phải 1m9 đấy nhỉ? Anh hay chơi bóng rổ lắm mà. Wow, cơ thể thật rắn chắc. Này, anh làm gì thế? Sao lại đấy của tôi? Trả lại đây. Cởi ra. Anh nói gì? Hôm nay cô tới đây để phóng túng bản thân phải không? Thế tôi sẽ tiếp cô. Đã thế còn không thu tiền. Chính cô cởi ra hay để tôi giúp cô? Này tôi... Khoan đã. Tôi đến đây để chơi đùa. Không cần các phục vụ khác. Thì ra cô không cần phục vụ khác. Đúng, không cần. Nhưng tôi cần. Anh định làm gì? Thả tôi ra. Tôi chỉ là một cô bé mà tôi. Thả tôi ra. Một cô bé. Nhưng những biểu hiện vừa nãy của cô không giống với một cô bé chút nào. Thật ra tôi muốn trả thù bạn trai nên mới tới đây. Tôi thấy hắn làm chuyện đó với một cô gái khác nên tức giận quá mới tới đây. Cầu xin anh thả tôi ra đi. Thì ra là thế. Cô nhìn thấy bạn trai làm chuyện gì với cô gái khác? Bọn họ đang... Anh có thật là hắn không đoán được không? Có phải bọn họ đang làm chuyện mà chúng ta sắp làm không? Hả? Sắp làm là chuyện gì? Ý của hắn là gì? Tại sao anh vẫn không tha cho tôi mà vẫn... Đáng lẽ cô nên cảm ơn tôi mới phải. Tôi đang giúp cô trả thù bạn trai mà. Trả thù bạn trai? Hắn đã làm thế nào thì chúng ta sẽ làm như thế. Không, cảm ơn ý tốt của anh nhưng tôi không muốn trả thù hắn như vậy. Cô có nói gì cũng vô dụng thôi. Như thế này thì sẽ có mùi vị như thế nào? Không biết nhấm nháp loại rượu đỏ này. Cô run quá đấy. Đừng. Có vẻ như muốn nói. Tiếp tục đi, nhanh lên một chút. Không phải. Thế cô định chứng minh như thế nào đây? Không. Bây giờ tụi tôi đã bắt đầu hoài nghi không biết có phải cô đang giả vờ thuần khiết hay không. Nếu một lát nữa mà tôi phát hiện cô không phải xử nữ thì tôi sẽ sai thủ hạ cho cô biết thế nào là địa ngục. Tôi rất hài lòng với phản ứng hiện giờ của cô. Được, tôi không muốn. Anh đi phục vụ người khác có được không? Những tiếp viên nam như chúng tôi chính là để chuyên môn phục vụ những người như cô. Đừng làm vậy. Nhưng cơ thể của cô lại không như cô nói. Ai nha, mới thế thôi mà đã thì lát nữa cô còn đến mức nào nữa đây? Cậu xin anh đừng tiếp tục. Dừng tay rồi. Tại sao lại nhìn vết sẹo trên vai mình bằng ánh mắt đó? Cô... Ngự lão đại. Hắn là Ngự Ngạo Thiên. Ngự Ngạo Thiên, thủ lĩnh của thế lực ngầm hàng đầu Nhật Bản, Ngự Long xã, người của cả hai giới chính trị và thương nhân đều không dám đụng vào hắn. Hắn vô cùng tàn nhẫn và bá đạo. Những kẻ dám đắc tội hắn thì kết quả nhận được không phải là tử vong mà là bị hành hạ đến chết. Đối với hắn thì phụ nữ chỉ như một chiếc sấy ăn dùng xong thì vứt bỏ.
Dù là thế nhưng vẫn có rất nhiều cô gái muốn tiếp cận hắn, tựa như những câu tiêu thân lao vào lửa. Sao mà lại ngốc đến mức coi ông hài của thế giới ngầm này thành tiếp viên nam cơ chứ? Đến này thì khác gì tự chui đầu vào rọ. Ngự lão Ngự lão đại ca mạng. Nhìn kìa, hình như đó là lưu học sinh đến từ Trung Quốc. Sao mặt mũi là tèm nhem thế kia, mất thể diện quá đi mất. Giao cuối cùng thì cậu cũng về, tất cả là tại mình. Nếu không phải mình lôi kéo cậu tới đó thì sẽ không. Tiểu Mạn, đừng áy náy, mình không sao. Có thật là cậu không sao không? Người mang cậu đi là Lạc Giao. Trần Nhật, anh mới chia tay cô ta có 1 ngày mà cô ta lại ăn mặc như thế này trở về trường, thật lố bịch. Giao yêu dấu của anh, đừng nói là em vì trả thù anh mà đi vui vẻ với nam nhân khác đấy nhé. Ha, Phong Thần Nhật, anh đoán đúng rồi đấy. Tuy nhiên vẫn chưa nghiêm trọng đến mức ấy, mặc dù suýt chút nữa thì tôi bị vui vẻ. Phong Thần Nhật cậu. Thần Nhật, anh đoán đúng rồi đấy. Đúng là tôi đi vui vẻ với một nam nhân xa lạ, thì sao anh đố kỵ hay ghen ghét? Dù sao thì tôi có làm việc đó với ai đi chăng nữa cũng không làm với anh. Cô ta có điên không vậy? Thế mà dám nói chuyện với Phong Thần Nhật như vậy? Cái thế giới có mấy người dám nói như vậy đâu. Giao, em nói như vậy thì anh có thể hiểu rằng anh là vô cùng đặc biệt đối với em. Nếu như em có thể chịu được việc anh có nhiều cô gái khác thì có thể là anh sẽ cho phép em quay lại với anh. Phong Thần Nhật, chẳng lẽ đầu óc của anh bị chó cắn mất rồi hay sao? Tôi đã nói rõ ràng như vậy mà anh vẫn không hiểu. Nếu anh vẫn không hiểu thì để tôi nói lại cho anh nghe. Cả đời này tôi có quan hệ với ai cũng sẽ không quan hệ với anh đã hiểu chưa? Giao, cậu oai phong quá. Có lẽ chỉ có cậu mới dám nói như vậy với con trai của chủ tịch tập đoàn lớn nhất Trung Quốc. Lúc đầu sao mình lại tin vào những lời đường mật của cái tên khốn nạn này? Quá vô liêm sỉ, mỗi ngày lại thay đổi một cô gái. Cô gái đi cùng với hắn ngày hôm qua cũng không phải cô gái này. Vốn tưởng rằng nếu hai người yêu nhau thì không quan tâm tới thân phận địa vị, chỉ cần có thể bình thản ở bên nhau là tốt rồi. Nhưng ngờ đâu ngay cả tình yêu nhỏ bé đó cũng chỉ là hoang tưởng của bản thân mà thôi. Cô ta quả là không biết điều. Thần Nhật, anh đá cô ta là đúng rồi. Chi phiếu sao anh lại đưa cho em? Phí chia tay không biết à? Phí chia tay nhưng chúng ta mới... Nami, hình như em hiểu lầm ý nghĩa có phí chia tay rồi. Đây chỉ là chấm dứt quan hệ bạn chơi giữa chúng ta thôi. Thần Nhật, anh tới rồi. Anh không thích tính cách chủ động của em lắm đâu. Em đã đặt phòng rồi, chúng ta đi thôi. Đồ ngốc, tưởng chỉ cần lên giường với Thần Nhật thì chính là bạn gái của anh ấy sao? Cô thấy Thần Nhật thừa nhận mình có bạn gái bao giờ chưa? Ngoại trừ Lạc Giao. Ngự tiên sinh, chúc mừng ngài thành công thu mua tập đoàn Person. Xin hỏi kế hoạch của ngài về phát triển Person trong tương lai là gì? Ngự tiên sinh, hiện giờ Person là một trong 10 tập đoàn đứng đầu Trung Quốc. Xin hỏi ngài có tự tin trong vòng 10 năm sẽ phát triển Person sánh ngang với tập đoàn trong Phong Thị hiện đang là tập đoàn lớn nhất Trung Quốc không? 10 năm, 2 năm là đủ rồi. Ngạo Thiên, chúc mừng anh, bây giờ anh đã trở thành thương nhân hàng đầu Trung Quốc rồi. Minako, phương thức chúc mừng của em chỉ có thế này thôi à? Anh hư quá đi, Ly Trương và Long Kỳ vẫn còn trong xe đấy. Nếu không muốn thì cút xuống xe cho tôi. Ngạo Thiên, đừng nói là mày định giải quyết ngay trước mặt tao với Ly Trương đấy nhé. Nếu không phải chạy vội tới Trung Quốc để ký hợp đồng thì con dê nhỏ bé đó. Long Kỳ, không muốn chết thì cầm cái miệng chó của mày lại. Toàn một lũ ăn hại, có một đứa con gái cũng không trông được, cứ chết hết đi. Đã xảy ra chuyện gì mà anh tức giận như vậy? Nói cho Minako nghe được không? Đừng tưởng lên giường với tôi một lần thì là bạn gái của tôi. Trên thế giới này không ai có thể trở thành bạn gái thực sự của tôi. Ngạo Thiên, cô gái đó rất quan trọng mà. Vô cùng quan trọng. 2 năm sau, tập đoàn Person. Lạc Giao, sau này cô sẽ phụ trách chiếc thang máy dành riêng cho các thành viên cao cấp của công ty này. Không được sơ suất đâu đấy, rõ chưa? Vâng, công việc này chẳng dễ dàng chút nào. May mà lương cao, mặc dù lương của Phong Thị tập đoàn còn cao hơn, nhưng mình không thèm làm cho công ty của cái tên đó. Quá giờ vào làm rồi, chắc là không ai đến nữa. Wow, đẹp trai quá, họ là ai nhỉ? Người mặc áo vest kia trông ngoan ngoan, mình đã gặp anh ta ở đâu nhỉ? Hết giờ làm việc thì chúng ta đi đâu đó thư giãn một chút chứ nhỉ? Tùy.
Mấy việc thế này thì đều do mày quyết định mà, hay là... Sao nhanh thế? Này cô kia, sao lại ngừng ở tầng 41? Xin lỗi, hôm nay là lần đầu tiên tôi đi làm nên tôi vẫn chưa quen thuộc công việc. Là cô ấy. Mình sai thủ hạ tìm kiếm ở Nhật Bản suốt 2 năm mà không có chút tin tức gì. Cô nói thế là thế nào? Chẳng lẽ ngày đầu tiên đi làm thì được phép bắt sai lầm hả? Lãnh đạo của cô là ai? Tôi nhất định sẽ khen ngợi cô. Nhưng không ngờ 2 năm sau cô lại chủ động tới làm việc ở công ty của tôi. Có lẽ đây chính là thiên ý. Ý của anh là tôi không mắc sai lầm phải không? Cố gắng làm việc nhé. Lần này thì cô không thoát được nữa đâu. Tại sao lại đưa chúng ta ra tới tận 41? Mà đây là ngành gì ấy nhỉ? Marketing. Sao mày lại cười? Mày không nhận ra à? Cô gái trong thang máy vừa nãy nhất định là cô gái ngu ngốc coi. Ngạo Thiên là tiếp viên nam, mà bây giờ cô ta lại đưa Ngạo Thiên tới bộ phận marketing. Xem ra hình tượng của Ngạo Thiên trong mắt của cô ta luôn luôn là mấy tên dựa vào vẻ bề ngoài để kiếm tiền. Long Kỳ, trước khi hết giờ làm việc thì thông báo cho tất cả thành viên cao cấp, hôm nay bọn họ không được về bằng chiếc thang máy này. Còn nữa, nếu mày thấy tao vào trong chiếc thang máy này thì tắt camera trong đó đi. Ok. 5:30 rồi mà sao không có ai dùng thang máy nhỉ? Chẳng lẽ hôm nay các thành viên cao cấp đều làm thêm giờ? Họ vất vả thật đấy. Tầng 41. Chẳng lẽ là mấy người sáng nay? Đúng là anh ấy. Cảnh sát qua đấy, rõ ràng là mình đã tắt đèn tín hiệu rồi mà vẫn bị phát hiện. Rồi tao tắt đi là được chứ gì, đừng có trừng nữa. Tên của cô là gì? Tên của tôi là Lạc Giao Giao. Chuyện gì thế nhỉ? Hình như thang máy bị hỏng rồi. Làm thế nào bây giờ? Chúng ta đi gọi người tới cứu đi. Không cần, chỉ một lát là sẽ có nhân viên tới cứu. Chúng ta nghỉ ngơi một chút đi. Năm nay cô bao nhiêu tuổi? 19 tuổi. Mới 19 thôi à? Thảo nào trông ngây ngô như vậy. Hôm nay cô mới đi làm ngày đầu tiên, sao lại đoán được chúng tôi ở bộ phận marketing? Tôi cũng chỉ đoán mò thôi, đây vốn là công việc của tôi mà. Phải rồi Giao Giao. Có chuyện gì? Cô đã thử làm chuyện đó trong thang máy chưa? Ý của anh là gì? Cô vẫn chưa hiểu sao? Thế thì để tôi nói lại một lần nữa. Tôi muốn vui vẻ với cô trong thang máy. Không nói lời nào tức là cô đồng ý rồi phải không? Không, tôi không đồng ý. Anh đừng săn bậy. Tôi thích phản ứng thế này của cô. Bây giờ hãy để cho tôi nếm thử xem mùi vị của cô như thế nào. Nắm chặt quá. Thoạt nhìn thì hắn có vẻ ưu nhã cao quý, nhưng lại thực hiện hành động vô sĩ như thế này. Không, mình không muốn cảm thụ nỗi sợ hãi cách đây 2 năm một lần nữa. Alo. Cứu mạng. Những người nào có thể gọi điện thoại cho tôi thì còn vô sĩ hơn tôi nhiều. Cô kêu cứu với bọn họ là hy vọng họ tham gia với chúng ta phải không? Vô sĩ, được con biết xấu hổ. Ngạo Thiên, mày đang làm gì thế? Ta đang chơi với một con mèo thôi. Thế thì anh chính là chó. Có vẻ như mày đang chơi với một con mèo hoang. Có bị cào không thế? Long Diệp, mày câm miệng lại đi. Có chuyện gì thì nói thẳng đi. À là thế này, đã bắt được phản đồ của Ngự Long xã rồi. Rõ rồi, một lát nữa tao sẽ đến. Tôi cứ tưởng anh là người tốt, nhưng không ngờ anh lại là một tên cặn bã vô sĩ. Chả nay anh không sợ bị đuổi việc vì làm chuyện như thế này ở ngay trong tập đoàn Person. Sao anh không nói chuyện? Sợ rồi sao? Nếu thế thì dừng ngay hành vi vô sĩ này lại. Tôi sẽ coi như chưa xảy ra chuyện gì. Cùng nắm cũng chỉ là bị chó cắn một phát. Sau này nếu anh... Cô ta vẫn còn cứng đầu, cứng cổ lắm. Nếu như cô muốn tiếp tục chuyện chúng ta đang làm thì có thể nói tiếp. Thật đáng sợ, nhưng mà tôi có thể không ra. Nhưng anh phải đáp ứng tôi sau này không được làm những chuyện như thế này trong thang máy nữa. Cũng không được quấy rối các nhân viên nữ khác. Tôi sẽ coi như chưa có gì xảy ra. À, thú vị lắm. Được, tôi đáp ứng với cô sau này sẽ không làm như thế này với các nữ nhân viên. Nếu cứ thế ăn tươi cô thì đúng là có chút đáng tiếc. Nhưng ngoại trừ cô. Ngự lão đại, sau này em sẽ không phản bội Ngự Long xã nữa. Xin hãy tha cho em. Xin hãy tha cho em. Nào, thè lưỡi ra. Ngạo Thiên. Đối với địch nhân hoặc phản đồ thì hắn đều không chấm dứt tính mạng của kẻ đó ngay lập tức, mà luôn hành hạ cho đến chết. Ôi, chưa gì đã tè ra quần, thật là nhàm chán. Long Kiệt, tao giao hắn cho mày, mày muốn làm gì thì làm. Nhưng nếu hắn không kêu thì tao sẽ trừng phạt mày. Yên tâm đi, tao sẽ không làm mày phải thất vọng đâu. Đừng làm phiền tôi khi tôi đang xem biểu diễn. Ngạo Thiên, em nhớ anh mà. Lại phụ nữ chủ động như thế này chẳng thú vị gì cả. Làm thế nào bây giờ cô bé của tôi?
Bây giờ tôi càng ngày càng muốn ăn tươi cô. 20 vạn này là để nếu cô có trai thì nên biết xử lý như thế nào. Còn nữa, sau này đừng xuất hiện trước mặt tôi nữa. Cái gì Ngạo Thiên, đừng, em cầu xin anh đừng vứt bỏ em. Long Kỳ, đúng là mày không để tao phải thất vọng. Văn phòng của giám đốc bộ phận phục vụ. Lạc Giao Giao, ngày lúc cô mới đi làm thì tôi đã nói với cô rồi, đừng tưởng mình xinh đẹp thì sẽ câu dẫn được các thành viên cấp cao, cô vẫn chưa có tư cách ở đâu, hiểu chưa? Giám đốc Trương, tôi không hiểu vì sao cô lại nói như vậy. Không hiểu phải không? Thế thì tôi nói thẳng cho cô luôn. Ngày hôm qua có 2 đơn than phiền về cô, tôi đã nói thế nào? Tôi không muốn có than phiền, không có than phiền cô đã rõ chưa? Nếu có ai than phiền nữa thì cô cút đi cho tôi, đi ra ngoài. Bà giám đốc này ngang ngược vô lý quá, càng nghĩ càng tức. Đã thế thì mình phải làm tốt hơn cho bà ta xem. Đã sắp đến giờ cái tên đáng ghét kia đi làm rồi, mình chẳng muốn gặp hắn chút nào. Biết nghe là hắn mà, không thấy mình. Giám đốc Long, ngài có hài lòng với sự chiều chuộng của nữ nhân viên hôm qua không? Hả? Hài lòng, rất hài lòng. Phải rồi, hôm nay đến lượt ai? Hình như hôm nay đến lượt bộ phận phục vụ. Bộ phận phục vụ? Anh biết đấy, tôi chỉ muốn những người phụ nữ dưới 20 tuổi thôi. Ở bộ phận phục vụ thì chỉ có nhân viên trực thang máy Lạc Giao Giao là dưới 20 tuổi thôi. Không thể nào, mình mới đi làm ngày thứ 2 mà đã gặp phải chuyện như thế này. Thật đáng sợ. Giám đốc Long, ngài đổ người khác đi, tôi không biết chiều chuộng là gì đâu. Tôi không thích mấy người phụ nữ phản lì như thế này. Tốt quá, mặc dù nếu là mình sân bay nhưng vẫn còn tốt hơn so với bị cưỡng hắt. Cũng đúng, có lẽ nên đổi người khác. Này, tôi thưởng cô ta cho anh. Nếu anh không làm được thì có nghĩa là anh không có năng lực làm việc. Nếu thế thì cút đi cho tôi, rõ chưa? Hả? Giám đốc Long, ngài làm thế khiến tôi rất khó xử đấy. Nhưng để giữ vững công việc này thì tôi nhất định sẽ hoàn thành nhiệm vụ mà ngài giao cho. Hắn nói đổi người tức là đổi một nam nhân khác cho mình nè. Tập đoàn Person là loại tập đoàn gì thế này? Sao lại có thể công khai những việc như thế này? Buồn ta, hôm qua anh đã hứa sẽ không làm phiền tôi nữa cơ mà. Thả tôi ra, anh định đưa tôi đi đâu? Cô cũng thấy rồi đấy, tôi cũng bị ép buộc thôi. Buồn tôi ra, những nhân viên bộ phận marketing các anh đều là người điên sao? Chẳng lẽ các anh không sợ tổng giám đốc đuổi việc các anh vì dám làm chuyện đó với nhân viên nữ? Cô nên biết rằng những nhân viên nam bộ phận marketing như chúng tôi cần phải biết một chút kỹ thuật chiều chuộng khách hàng đấy. Không ngờ tập đoàn lớn nhất Trung Quốc lại là một ổ tội phạm. Tổng giám đốc của các anh càng là một tên khốn nạn. Tên tổng giám đốc khốn nạn mà cô nói đang đứng trước mặt cô đấy. Chúng ta bắt đầu ngay thôi. Không, buông tôi ra. Tôi biết anh cũng bị ép buộc. Chúng ta cùng nghĩ biện pháp giải quyết chuyện này được không? Biện pháp gì? Cô có biết hay không, cô như thế này sẽ càng làm cho tôi muốn hủy hoại cô ngay lập tức. Khoan đã, hay là anh cứ ở đây rồi một lúc rồi lát nữa ra ngoài nói với hắn là chúng ta đã. Như thế thì anh sẽ không bị phạt mà tôi cũng không sao cả. Ngây thơ. Đúng là một biện pháp hay. Nhưng mà giám đốc Long rất thành thạo về vấn đề này, nên nếu cô không đơn giản một chút thì sẽ không lừa được hắn đâu. Không được, tôi không biết làm thế nào cả. Nếu cô biết thì không hay chút nào. Thứ mà tôi chưa ăn được vào 2 năm trước thì không thể để cho kẻ khác nếm trước. Ôi, thế thì tôi đành phải giúp cô vậy. Sao lại? Đừng. Đúng rồi đấy, tiếp tục đi nào. Khoan đã, chúng ta chỉ giả vờ thôi mà sao lại? Đúng thế, chúng ta chỉ đang giả vờ. Chỉ là giả vờ thì cũng phải thật một chút. Shit, chẳng lẽ cô đã quên mất nhiệm vụ của mình? Có vẻ tôi vẫn chưa đủ cố gắng. Không ngờ cô cũng biết hưởng thụ đấy chứ. Mới tới thôi mà đã hưng phấn thế này rồi. Nếu thêm một chút nữa thì cô sẽ có phản ứng như thế nào nhỉ? Không, đừng làm thế. Lúc đầu đã nói chỉ giả vờ thôi mà. Tại sao dần dần lại biến thành thật? Cảm giác này, độ ấm này, tất cả đều vô cùng chân thật. Rõ ràng không phải đang giả vờ. Anh là người của giám đốc Long phải không? Cho dù không thể hoàn thành nhiệm vụ thì anh cũng không bị phạt. Tôi nói có đúng không? Bởi vì các người là bạn bè. Lần chúng ta bị nhốt trong thang máy thì có một người gọi là Long Diệp để gọi điện thoại cho anh phải không? Ái chà, có vẻ mà đánh giá thấp chỉ số thông minh của cô ta rồi. Giúp tôi đuổi việc, anh chỉ là một tên lừa đảo mà thôi. Nếu cô đã biết rồi thì tôi không cần phải tiếp tục đóng kịch với cô nữa. Anh vẫn không chịu buông tha cho tôi sao? Chẳng lẽ chưa có ai nói với cô rằng khi nam nhân đã chọn được mục tiêu thì sẽ rất khó chấm dứt. Được lắm, Ngữ Ngạo Thiên. Cô ta nhận ra mình. Thế nào, sợ rồi phải không? Có vẻ anh cũng biết Ngự Ngạo Thiên là ai. Tôi nói cho anh biết Ngự Ngạo Thiên là anh trai của tôi đấy. Nếu anh mà dám làm thế với tôi thì anh trai tôi sẽ giết cả nhà anh. Tôi nói thật đấy,
Anh ấy là trùm xã hội đen Nhật Bản, nếu anh ấy muốn giết anh thì cũng chỉ đơn giản như giết một con kiến mà thôi. Thì ra cô ta nhớ được tên của mình nhưng lại quên khuôn mặt của mình. Ái chà, hắn là trùm xã hội đen Nhật Bản, nhưng đây là Trung Quốc cơ mà. Có sợ thì cô cứ bảo hắn tới mà giết tôi. Đừng! Vết sẹo này chỉ là trùng hợp hay là... Bởi vì vết sẹo này nên mình mới tìm cô ta suốt 2 năm. 2 năm trước tôi không biết tên của cô là gì, nhưng bây giờ thì biết rồi. Như thế này có thể tra ra nguồn gốc của vết sẹo trên vai của cô. Xong rồi. Long Diệp, bây giờ mày sai người đi điều tra tất cả tư liệu và Lạc Giao Giao cho tao, càng chi tiết càng tốt. Biết rồi, tao đi điều tra đây. Phòng giám đốc. Hả? Đơn xin thôi việc, em muốn thôi việc. Bởi vì hành vi quấy rối của bộ phận marketing. Thế là thế nào, em nên đùa phải không? Nếu như chị nhớ không lầm thì em du học ở Nhật Bản phải không? Có lẽ là em vẫn chưa hiểu rõ về tập đoàn Person. Nên làm gì có chuyện tổng giám đốc để cho nhân viên của mình có hành vi quấy rối như thế. Có lẽ là họ chỉ đùa thôi. 2 năm trước sau khi Person bị tổng giám đốc thu mua thì liên tục phát triển. Mọi người đều công nhận năng lực và các chính sách của tổng giám đốc. Nghĩ là cái tên xấu xa kia trong đầu phải giám đốc Long để trêu đùa em. Khốn kiếp, suýt chút nữa thì mình làm mất công việc lương 5.000 tháng này. Hỗn đản. Sắp đến giờ đi làm rồi, tốt nhất là đừng để tôi gặp phải anh. Thiên đường có lối thì anh không đi, địa ngục không cửa lại xông đầu vào. Bộ phận marketing của các anh để muốn người nào phục vụ vào ngày mai? Nếu cô muốn thì tôi có thể bố trí cô phục vụ vào ngày mai. Đừng có mơ, tôi hỏi anh, có thật là tổng giám đốc phê chuẩn việc các nữ nhân viên khác phải tới phục vụ bộ phận marketing của các anh không? Cô hỏi việc này để làm gì? Tôi chỉ tò mò thôi, tôi không hiểu vì sao tổng giám đốc lại phê chuẩn hành động xấu xa như vậy. Trả lời đi. Sao anh lại cười? Trả lời tôi đi chứ. Anh lại định làm gì? Là tôi hỏi cô định làm gì mới đúng. Chết rồi. Tôi lừa cô lâu như thế mà cô cũng dám bẫy tôi. Chết rồi, sao hắn lại phát hiện được? Tại sao sức quan sát của hắn lại mạnh như vậy? Xem ra phải gọi cô là tiểu hồ ly thôi. Có vẻ tôi đã đánh giá thấp cô rồi đấy nhỉ. Trả điện thoại di động lại cho tôi. Ghi âm xong thì cô định đưa nó cho ai? Chẳng lẽ là giám đốc Long? Tôi sẽ đưa cho tổng giám đốc của Person. Tôi sẽ không tin ông ta sẽ không đuổi việc anh. Cần gì phải rắc rối như vậy? Còn là một tiểu hồ ly hay cắn nữa. Thế thì đừng trách sao tôi lại thô bạo. Hỗn đản, anh là một tên hỗn đản thô bạo. Buông tôi. Xin lỗi vì đã quấy rầy. Có lầm không thế? Bọn họ mù hết à? Chẳng lẽ không thấy mình đang bị ép hôn à? Anh định làm gì? Chúc mừng cô, bây giờ cô đã thành công chọc giận tôi rồi đấy. Đừng, xin anh tha cho tôi đi. Cô nghĩ nhắm mắt lại thì sẽ có tác dụng mà. Cái tên Long Kỳ chết tiệt này. Tiêu rồi. Ngự tổng. Hạ Thiên, xin lỗi ta sai rồi. Ít nhất thì mày cũng phải cho tao chút trải diện chứ. Bao nhiêu người như thế. Long Kiệt, mày có một sở thích thật đáng ghét đấy. Thật ra thì tao chỉ tò mò sao mày lại có hứng thú với cô gái Thái Bình công chúa kia thôi. Cho nên mới... Dù sao thì bao nhiêu năm nay bên cạnh mày lúc nào cũng có một đống mỹ nữ. Tao nghĩ chắc chắn không phải bởi vì 2 năm trước cô ta nghĩ mày là tiếp viên nam. Muốn biết không? Muốn. Lại đây. Lo chuyện của mình đi. Ôi da. Nếu cảm thấy nhàn lắm thì cút xuống bộ phận vệ sinh mà làm việc. Mày hẹp hòi quá đấy. Ủa cô ta định đi đâu? Không thể tiếp tục với này. Cái tên bại hoại kia phải bị trừng phạt. Bộ phận bảo vệ. Xin hỏi giám đốc bộ phận bảo vệ có ở đây không ạ? Tôi là Lạc Giao Giao thuộc bộ phận phục vụ. Nhìn kìa thật đáng yêu. Mèo quá, sao tao không biết công ty chúng ta lại có cô nhân viên trượt thang máy đáng yêu như thế. Ngự tổng, giám đốc Long, bên ngoài có một cô gái tên là Lạc Giao Giao muốn tìm ngài. Long Kiệt, nếu cô ta tới tìm mày thì nhất định là có chuyện gì đó rất quan trọng rồi, cho nên tất nhiên là phải gặp rồi. Chẳng lẽ cô gái này là... Mình hiểu rồi. Giám đốc bảo chúng tôi nghỉ sớm, nhưng cô cứ yên tâm, anh ấy sẽ đến ngay bây giờ. Ủa, mọi người sắp nghỉ rồi à? Thế thì tốt quá, cảm ơn cô. Xin chào, tôi chính là giám đốc bộ phận bảo vệ. Giám đốc bộ phận bảo vệ? Anh không phải bộ phận marketing sao? Rõ ràng là người này đi cùng với cái tên kia lại còn nổi giận với mình. Cô thấy tôi sống với mấy tên dựa vào bộ mặt để kiếm tiền ấy ở chỗ nào? Bọn họ mới là bộ phận marketing, còn tôi là bộ phận bảo vệ.
Xin lỗi, thảo nào khi tôi đưa anh tới bộ phận marketing thì anh lại nổi giận. Tôi tưởng anh làm cùng với bọn họ. Được rồi, không nói tới chuyện này nữa. Có chuyện gì mà cô lại muốn gặp tôi? Những người hôm qua đi làm cùng với anh là bạn của anh à? Bọn họ cùng lắm thì chỉ coi là đồng nghiệp thôi. Tôi không thèm kết bạn với cái lũ dựa vào bộ mặt để kiếm tiền ấy. Tốt quá, giám đốc, tôi tới đây để hy vọng anh có thể giúp tôi. Cô bao nhiêu tuổi? 19. Bằng mình. Hôm nay là ngày đi làm thứ hai của tôi. Suốt từ hôm qua tới giờ tôi đều bị bộ phận marketing quấy rối, nên tôi hy vọng... Cái gì? Có người quấy rối cô? Person không cho phép chuyện xảy ra. Những chuyện như thế. Nào, nói cho tôi biết xem họ quấy rối cô như thế nào. Anh, giám đốc, không tả lại quá trình có được không? Bao nhiêu cô gái muốn hôn Ngạo Thiên mà không được. Bây giờ hắn muốn hôn cô thì cô lại đi tố cáo. Đúng là một cô gái ngu ngốc. Gì nữa? Buổi sáng ngày hôm nay, giám đốc Long Diệp của bộ phận marketing với cái tên xấu xa đó. Hả? Không ngờ hôm nay Long Diệp lại hành động cùng với Ngạo Thiên. Nói tiếp đi, có phải hai người họ bọn cùng làm thế với cô? Không, giám đốc Long Diệp không tham dự, hắn chỉ phối hợp. Lại không, chán quá. Tôi cũng rất muốn giúp cô, nhưng ít ra thì cô cũng phải biết tên người quấy rối cô chứ. Với lại cũng phải có chứng cớ nữa. Đúng thế, mình vẫn chưa biết tên của hắn. Hắn cầm điện thoại di động của tôi, trong điện thoại có chứng cứ. Chỉ cần anh gọi tới điện thoại của tôi thì sẽ biết hắn là ai. Biện pháp nào? Hay, đọc số của cô cho tôi. Ngày hôm qua xem như không tồn tại, bây giờ nàng đang ở trước mặt ta, ta muốn yêu, xin hãy cho ta cơ hội. Đây là nhạc chuông của tôi mà, tại sao? Cô đang tìm tôi à? Là hắn đấy, giám đốc, chính cái tên xấu xa này đã quấy rối tôi suốt từ hôm qua tới giờ. Là hắn à, thế thì dễ xử lý rồi. Đây, lấy chứng cớ đi. Vâng, hắn xóa rồi. Ôi, thế thì chịu thôi, giao, có lẽ tôi... Không sao đâu, hắn tự xóa đi thì tôi sẽ không khôi phục được chắc. Cô gái này, một nhân viên giỏi chuyên về khôi phục dữ liệu của person làm việc này cũng phải mất 5 phút. Ok, xong rồi. Cô làm thế nào thế? 2 phút là xong. Thế thì cô làm nhân viên trực thang máy làm gì? Cô gái này, lần nào cũng làm mình phải ngạc nhiên. Bây giờ đã có chứng cớ, anh còn gì để nói nữa không? Cậu cũng 25-26 tuổi rồi chứ ít gì. Thế mà lại đi quấy rối một cô gái 19 tuổi. Cậu có còn là con người nữa hay không? Đúng, hắn không đáng làm người. Một cô gái chưa đến 20 tuổi hẳn còn ngây thơ non nớt, thế mà cậu lại nhẫn tâm làm như vậy. Cậu đúng là một tên khốn. Đúng, hắn là tên khốn. Cậu nhìn lại mình xem, muốn tướng mạo có tướng mạo, muốn khí chất có khí chất, thế mà lại đi làm cái việc hèn hạ đó. Đúng, quá hèn hạ. Cậu cảm thấy cô ấy xứng với cậu sao? Cậu nên nhường cô ấy cho tôi mới đúng. Đúng, nên nhường cho anh ấy. Sao lại thế này? Chẳng lẽ hai người là cùng một ruột? Chết rồi, bị lừa rồi. Một lũ tội phạm. Ôi đừng nặng lời như thế chứ. Cùng lắm cũng chỉ là câu kết với nhau làm chuyện xấu thôi mà. Quên không nói với cô, vị giám đốc xấu xa Long Diệp mà cô nói chính là anh trai của tôi. Tên của tôi là Long Kỳ. Tiếp theo là thời gian vui vẻ của hai người. Việc của tôi xong rồi, ở lại đây vui vẻ nhé, bye bye. Cô mắng là đủ chưa? Không phải tôi mắng anh, đó là giám đốc Long Kỳ mắng. Tôi chỉ để cho công bình thì bây giờ cô phải để cho tôi thoải mái một chút, coi như là đền bù chứ nhỉ. Anh định làm gì? Cô sẽ biết ngay thôi. Thả tôi ra, lần này anh định làm gì? Tất nhiên là để thỏa mãn sở thích của cô rồi. Tôi thấy có vẻ cô rất thích chụp ảnh người khác. Nào, cười lên nào. Đừng làm thế. Đừng giãy giụa, nếu như cô cứ giãy giụa như vậy thì ảnh sẽ xấu lắm đấy. Trông có vẻ hấp dẫn lắm. Cái gì? Bộ dáng đáng xấu hổ này là mình sao? Không, mình không muốn như thế. Ủa? Cô gái này, tại sao? Cô định nói gì? Tại sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Tại sao? Trở lại lúc mới gặp thì tôi cảm thấy anh là một người lịch sự và hấp dẫn, nhưng những hành động bây giờ của anh lại không khác gì so với bọn tội phạm khốn kiếp. Khốn kiếp? Tội phạm? Rốt cuộc thì tôi có lỗi gì với anh mà anh lại liên tục tới ức hiếp tôi? Cô thật ngây thơ, nhưng tôi lại thích một cô gái ngây thơ đơn thuần như cô. Một ngày nào đó cô sẽ đến cầu xin tôi. Cô không thích như thế này phải không? Không sao. Trở về chiêm ngưỡng bộ dáng sung sướng đó của cô đi. Có khi sau này cô lại thích loại cảm giác này đấy. Này cô em.
Thằng nào bắt nạt em nói đi, bọn anh sẽ cho hắn một trận. Bọn anh đang nói chuyện với em đấy. Ha, tao nói đúng không, cô gái này trông cũng được đấy chứ. Đi nào, đi với bọn anh, đảm bảo em sẽ không khóc nữa. Bỏ tôi ra. Ngạo Thiên, em nhớ anh lắm, đêm nay anh nói lại với em nhé. Em không sợ bị phóng viên chụp ảnh à? Cứu với, cứu với. Anh không sợ thì tại sao em lại phải sợ? Ngạo Thiên, sao vậy? Xuống xe. Ngạo Thiên, em vừa mới quay phim xong thì sẽ tìm anh ngay, cho nên nếu bây giờ mà xuống xe thì chắc chắn sẽ bị phóng viên phát hiện. Hừ, em vừa nói là không sợ bị phóng viên phát hiện cơ mà. Xuống xe, đừng để anh phải nói lần nữa. Đừng hét lên nữa, lát nữa bọn anh sẽ cho em la hét thoải mái. Bỏ tôi ra, bỏ ra. Ui da, mẹ kiếp, dám cắn tao. À, mày là ai? Cô thích câu giỡn đàn ông quá vậy. Có phải là lỗi của tôi đâu. Một cô gái đi ở trên con đường nhỏ như thế này vào buổi đêm thì rõ ràng là đang nói hãy đến với em rồi còn gì. Tại anh nên tôi mới không bắt kịp xe buýt để về nhà. Cô cũng có thể gọi taxi. Taxi? Có 3 đồng thế này thì gọi taxi kiểu gì? Cô gái này, thời buổi bây giờ làm gì có cô gái gần 20 tuổi và chỉ đem gần 20 tuổi nào chỉ đem theo vài đồng tiền. Thằng kia, biết đều thì cút đi. Mày con nấn ná. Thêm nữa thì cứ liệu hồn. Nếu mà cũng muốn chơi cô ta thì chờ bọn anh chơi xong thì sẽ nhường cho mày. Xíu tôi với. Cô thích chơi với tôi hơn là với bọn chúng, phải không? Tất gì là không. Mặc dù đề nghị của bọn mày khá hấp dẫn, nhưng tao thích ăn mảnh hơn. Cô cảm thấy rất cao hứng khi nghe tôi nói như thế phải không? Không bao giờ. Mẹ kiếp, đừng trách bọn tao không trách. Không báo trước cho bọn mày biết. Cho mày biết, bọn tao là người của Ngự Long xã. Lão đại của bọn tao chính là Ngự Ngạo Thiên. Có vẻ mày chán sống rồi cho nên mới dám gây chuyện với bọn tao. Làm thế nào bây giờ? Cần gì phải sợ, cô là em gái của Ngự Ngạo Thiên cơ mà. Lúc đó tôi chỉ giả thế thôi mà. Anh của tôi thường xuyên ở Nhật Bản. Với lại anh ấy có rất nhiều thủ hạ, là chưa chắc họ đã biết tôi. Hay là anh gọi vài người bạn tới đây để dọa bọn chúng một chút? Tôi à? Mấy người bạn của tôi chỉ toàn bọn chân yếu tay mềm thôi. Mà cô vẫn mắng tôi là vô sĩ mà. Cô có thấy tên vô sĩ nào giúp người khác bao giờ chưa? Thì ra, hắn vừa cậu tức giận vì chuyện này thật nhỏ mọn. Thế thì anh cũng có thể là một tên vô sĩ biết giúp đỡ người khác. Cô gái này, nói cho mà biết, hắn là xã hội đen đấy. Trông đẹp trai thế thôi nhưng tàn nhẫn lắm, chứ không yếu ớt như mấy tên trai bao đâu. Lại còn trai bao nữa, cô chuẩn bị đón nhận sự trừng phạt của tôi đi là vừa. Bây giờ hắn đang gọi điện thoại gọi người tới đây. Hắn chỉ cần alo một phát là có hơn 200 người tới. Không muốn chết thì chạy ngay đi. Cô vừa bảo gọi vài người mà sao bây giờ lại tăng thành 200 người? Hả? Gọi tôi 200 người tới đây. Trong vòng 3 phút phải có mặt. Hả? Mày nổ quá nhỉ? 200 người cơ đấy, đừng nói 3 phút. Tao cho mày hẳn 10 phút. Nếu không đủ 200 người thì chưa qua hán tao rồi tao tha cho. Anh điên rồi à, gọi 200 người đến đây. Cô nói thế mà. Chẳng lẽ là anh cũng thấy là tôi đang cố hù dọa bọn họ à? Làm thế nào bây giờ? Nếu không được thì anh bỏ chạy đi. Thế còn cô? Không sao, dù sao thì chuyện này cũng không liên quan tới anh. Tôi không muốn anh bị liên lụy. Cô ta cũng nghĩa khí đấy chứ. Tiếng gì thế nhỉ? Hình như tiếng xe hơi. Ngự lão đại. Hắn chính là Ngự Ngạo Thiên. Ngự lão đại xin lỗi, bọn em có mắt không trồng, xin hãy tha cho bọn em. Xử với những kẻ giả mạo người của Ngự Long xã như thế nào thì các ngươi tự giải quyết đi. Đó. Ngự lão đại xin hãy tha cho bọn em. Ngự lão đại đi thông thả. Không hỏi xem tôi định đưa cô đi đâu à? Thì ra hắn chính là Ngự Ngạo Thiên, cũng chính là kẻ 2 năm trước. Tại sao mình lại có thể quên một người nguy hiểm như vậy? Ngự lão đại. Cô là em gái của Ngự Ngạo Thiên cơ mà. Chẳng lẽ cô không nhớ được khuôn mặt của anh trai mình? Anh đừng trêu chọc tôi nữa. Chuyện 2 năm trước là lỗi của tôi. Lúc ấy tôi không nên coi anh là trai bao. Anh hãy tha cho tôi đi. Tôi cũng không cố ý giả mạo là em gái của anh. Cầu xin anh hãy tha cho tôi đi. Cuối cùng thì cô cũng nhớ ra tôi. 2 năm trước cô coi tôi là tiếp viên nam, 2 năm sau lại thành nam nhân viên marketing. Anh nhận ra tôi từ lâu rồi à? Tại sao anh không nói sớm? Tôi sợ sẽ làm cô nhớ lại những ký ức không hay đó. Nhưng bây giờ anh lại tống thêm một đống ký ức không hay nữa rồi. À thì ra tôi lại làm cho cô nhớ thêm vài ký ức không hay à? Thế thì xin lỗi, tôi sẽ làm cô quên ngay bây giờ.
Rốt cuộc thì anh muốn làm gì? 2 năm trước tôi chỉ lỡ coi anh là tiếp viên nam, nhưng 2 năm sau anh lại cướp đi nụ hôn đầu tiên của tôi. Chẳng lẽ như vậy vẫn chưa đủ sao? Rốt cuộc thì anh muốn tôi làm gì thì anh mới tha cho tôi? Nụ hôn đầu tiên thì đã suốt 2 năm nay vẫn chưa có kẻ nào đến nếm trái táo xanh này. Cô muốn tôi tha cho cô? Được, nhắm mắt lại. Không có sự cho phép của tôi thì không được mở mắt. Tôi đã nói rồi cơ mà. Không có sự cho phép của tôi thì không được mở mắt ra. Cô muốn tôi trừng phạt cô như thế đây? Tại sao? Rõ này là mình bị ép hôn. Tại sao so với lần trước thì mình lại có cảm giác say mê? Người nam nhân này thật đẹp trai. Kỹ thuật hôn của cô vẫn kém như trước, nhưng bởi vì vẫn chưa có kẻ nào ném qua nên tôi sẽ không trừng phạt cô. Ý của anh là gì? Anh đưa tiền cho tôi làm gì? Nếu chỉ cần hôn là có tiền thì cô kiếm tiền quá dễ đấy. Số tiền ấy là để cô gọi taxi về nhà. Thế khúc mắc giữa chúng ta đã chấm dứt rồi phải không? Đến bao giờ tôi có cảm xúc khi hôn cô thì khúc mắc của chúng ta mới chấm dứt. Vô lại, ma quỷ ác ma. Có cảm xúc khi hôn là thế nào? Hắn nói muốn thế nào chẳng được. Hắn nói có cảm xúc là có cảm xúc, hắn nói không có cảm xúc chính là không có cảm xúc. Làm thế nào bây giờ? Lại sắp tới thời gian bộ phận marketing đi làm rồi. Lát nữa Ngự Ngạo Thiên vào thang máy thì mình có nên chào hắn không nhỉ? Thật phiền toái. Chào buổi sáng. Long Diệp, Long Kỳ với Ngự Ngạo Thiên là cùng một xuồng cơ mà. Tại sao 3 người bọn họ lại ở chung một chỗ thì lại thành thật như thế? Chẳng lẽ bởi vì có người khác trong thang máy? Ngự Ngạo Thiên. Thái Bình công chúa, hôm nay Ngạo Thiên không có trêu đùa cô thì cô lại tự đến gần hắn. Trả anh. Căng đúng giờ lắm. Gì thế Thư Tình à? Ta đã bảo với mày là cô ta coi mày là cha bao mà. Đừng có nói là mày trở thành anh trai. Anh cha bao thật nhá. Dịch vụ trả sao à? Mày có biết làm thế rất nguy hiểm không hả? Long Diệp, hôm nay mày đi gặp đại biểu của tập đoàn Phong Thị phải không? Người mà Phong Thị cử đi lần này có thể là người giúp đỡ có lợi cho chúng ta. Mày phải cố gắng mua chuỗi kẻ đó. Bề ngoài thì tập đoàn Phong Thị là đối tác kinh doanh với chúng ta, nhưng thực tế thì hai bên đều coi nhau là địch nhân. Ngạo Thiên, tại sao mày? Long Diệp, tin tao đi, người mà Phong Thị cử tới lần này thì càng nguyện ý hợp tác với chúng ta. Lạc Giao Giao, sáng hôm qua cô tới muộn 30 phút, chiều qua cô lại về sớm 30 phút. Rốt cuộc thì cô có muốn làm việc nữa hay không? Mới đi làm 2 ngày mà đã gây chú ý rồi. Có khi sau này cô lại trở thành phu nhân tổng giám đốc ấy chứ. Lạc Giao Giao, tôi nhắc cô một câu. Em... Đúng là xinh đẹp thì có thể câu dẫn nam nhân, nhưng chỉ có thể làm bộ nhí thôi. Cảm ơn giám đốc Trương đã nhắc nhở em xin phép. Có cho thì mình cũng không thèm câu dẫn bọn họ. Tại sao cô ấy nói khó nghe thế chứ? Mà chỉ tranh thủ làm thêm lúc nghỉ hè thôi mà. Giao Giao, mày không thể bị đánh bại bởi chút khó khăn ấy. Nếu không sau này tốt nghiệp thì sẽ càng khó hòa nhập với xã hội này. Ủa, chẳng lẽ mình ấn nhầm? Chứ mình lên tầng 41 để làm gì? Có lẽ là do cô nhớ tôi. Ngự Ngạo Thiên, anh đến đây từ bao giờ? Trong giờ làm việc phải chú ý một chút chứ. Xin lỗi, anh muốn lên tầng mấy, tôi sẽ đưa anh về Tây Thiên. Không, tôi sẽ đưa anh đến. Anh định làm gì? Tại sao lại dừng thang máy lại? Chết rồi, nếu giám đốc Trương mà biết thì tôi sẽ lại bị ăn mắng lần nữa. Thì ra là bị cấp trên mắng. Thảo nào hôm nay có vẻ là lạ. Anh thả tay ra, thang máy chạy ngay thì có lẽ sẽ không sao. Cậu xin tôi đi. Hả? Tôi xin anh đấy. Không đúng. Anh là gì mà tôi phải lại phải cậu xin anh? Anh chỉ là một nhân viên thì có tư cách gì mà dừng thang máy lại? Mau tránh ra. Ái chà, có vẻ cô đã quên mấy lần trước. Nếu cô tỏ ra như thế này từ trước thì có phải tốt hơn không? Nếu cô dám thôi việc thì tôi nhất định sẽ giết cả nhà cô. Anh cứ làm thế này thì dù tôi không xin thôi việc thì cũng sẽ bị đuổi việc. Yên tâm đi, tất cả mọi người có thể bị đuổi việc, nhưng cô sẽ không bị đuổi việc. Tôi không tin anh có giỏi đến mấy thì cũng chỉ là nhân viên PR mà thôi. Tại sao bỗng dưng hôm nay cô lại tỏ ra lễ phép vậy? Bởi vì trong thang máy ngoài hai anh em Long Diệp, Long Kỳ thì còn có người khác. Tôi không muốn làm anh gặp phải phiền toái. Quả nhiên là thế, xem ra mình không thể để vẻ bề ngoài của cô ta đánh lừa. Cô ta rất thông minh. Ngự Ngạo Thiên, tiệc taxi hôm qua, cảm ơn anh. Ôi, Person Công Hổ là một trong những tập đoàn lớn nhất Trung Quốc. Cơm trưa còn xa hơn cả khách sạn 5 sao nữa. Giao Giao, trưa nay cậu bị nữ ma đầu nách mắng phải không? Cậu đừng để ý tới cô ta.
Bạch Linh, mình không sao. Cậu không biết đấy thôi, cô ta ghen ghét với công việc của cậu đấy. Cô ta ép nhiều nữ nhân viên trực thang máy xinh đẹp phải nghỉ việc rồi. À, không có khả năng, cô ấy là giám đốc cơ mà. Mình chỉ là một nhân viên quèn thôi thì có gì mà ghen ghét. Ha ha, thế là cậu không hiểu rồi. Tập đoàn Person của chúng ta có mấy ngàn nhân viên, nhưng biện pháp duy nhất để tiếp xúc với các sếp chính là trực thang máy. Thảo nào, những người khác có nghĩ như thế không? Có lẽ giám đốc Trương nghĩ là mình muốn với cao. Thật khó chịu. Phải rồi, mấy hôm nay cậu có gặp chủ tịch không? Mình không để ý. Hả? Công việc tốt như thế mà cậu không biết tận dụng gì cả. Nghe nói chủ tịch của chúng ta đẹp trai lắm. Phó chủ tịch và tổng giám đốc cũng đẹp trai, chết đi được. Chỉ nhìn thôi là đã hạnh phúc lắm rồi. Cậu làm gì ở đây lâu rồi phải không? Cậu làm ở đây lâu rồi phải không? Cậu gặp chủ tịch bao giờ chưa? Không, chủ tịch và phó chủ tịch rất ít khi xuất hiện. Ngay cả trên danh sách thành viên của công ty cũng không có ảnh của bọn họ. Những nhân viên quen như chúng ta chỉ có gặp được chủ tịch lắm. Xin hỏi chỗ này đã có ai ngồi chưa? Em thuộc bộ phận phục vụ phải không? Tên của em là Lạc Giao Giao phải không? Bạch Linh, cậu ăn xong chưa? Chúng ta đi thôi. Hình như anh là người phụ trách bộ phận tiêu thụ. Đúng thế, tên của anh là Lý Văn Phong. Em rất đáng yêu, anh có thể gọi em là Giao Giao không? Tất nhiên là không. Giám đốc Long, có vẻ như bộ phận tiêu thụ của các anh nhàn nhã lắm nên mới có thời gian đi tán tỉnh nhỉ? Có cần tôi nói với giám đốc của các anh để các anh có thêm công việc làm thêm giờ không? Chúng tôi no rồi, chúng tôi đi làm việc ngay đây. Lát nữa đi ăn với tôi. Thái Bình công chúa. Thái Bình công chúa? Sao lại nói to thế? Mọi người đang nhìn kìa. Lý Văn Phong cái cốc khô gì dám tán tỉnh bạn gái của Ngạo Thi, đúng là chén sống rồi. Bạch Linh, chúng ta đi mau lên. Nhưng mà giám đốc Long, cậu và anh ta, mình mới gặp hắn có một lần thôi, nhưng rõ ràng anh ta rất quan tâm tới cậu. Theo mình thì chắc chắn là anh ta thích cậu. Cậu đừng ảo tưởng thái quá như thế. Phải rồi, anh ta họ Long, lại là giám đốc. Chẳng lẽ tên của anh ta là Long Kỳ? Đúng thế, sao vậy? Giao Giao, cậu sướng rồi nhé. Anh ta được coi là giám đốc trẻ tuổi nhất, có tương lai nhất trong công ty, cũng là một trong số những người đẹp trai nhất công ty. Hai người các cậu rất xứng đôi. Cậu suy nghĩ kỹ đi. Xem ra không thể giải thích rõ cho cậu được rồi. Mình làm việc đây. Giao Giao. Wow, anh chàng kia là ai? Rất phong cách cũng rất đẹp trai. So với Ngự chủ tịch của chúng ta thì đúng là kẻ tắm lạng người nửa cân. Rốt cuộc thì anh ta là ai? Anh ta là nhị công tử của tập đoàn Phong Thị, hiện đang giữ chức vụ tổng giám đốc. Cũng là người có khả năng lớn nhất sẽ kế thừa vị trí chủ tịch tập đoàn. Tổng giám đốc Phong, tổng giám đốc của chúng tôi đang chờ ngã phòng làm việc. Tại sao tổng giám đốc Long không tự mình tới đón tôi? Điều này tổng giám đốc Long đang rất bận rộn cho nên mới phải phái một giám đốc như anh tới để đuổi tôi đi phải không? Lisa, hủy bỏ hành trình ngày hôm nay cho tôi. Tổng giám đốc Phong, ngài đừng tức giận. Lạc Giao Giao, cô ấy về nước. Tổng giám đốc, tôi thay đổi chủ ý rồi. Phong, thần giật, mình thích cậu nhất. Giao Giao ngốc. Đến sinh nhật 18 tuổi của mình thì mình sẽ tặng cậu một món quà. Sinh nhật của cậu mà lại tặng quà cho mình, cậu thật là ngốc. Thần giật. Nặc Đình. Tại sao? Mình tưởng là có thể không còn nhớ lại, không còn lưu luyến. 2 năm sau gặp lại hắn, người mà mình từng yêu nhất cũng là người mà mình hận nhất, thì bỗng nhiên trái tim của mình lại nhói đau. Tầng 52, cảm ơn. Này, tôi đang nói chuyện với cô đấy. Xin lỗi. 2 năm rồi mà cô ấy vẫn còn mơ màng như vậy, thật bó tay với cô ấy. Lisa, hôm nay cô dùng nước hoa thì phải rất thơm. Là cô Mademoiselle. Lần sau cô thử dùng nước hoa mùi quả hoa cúc trắng thử xem, tôi cảm thấy mùi hương của nó rất hợp với cô hơn. Giao Giao, tặng em này. Thứ này không mua được đâu, anh mời người làm riêng cho em đấy. Mùi hương gì vậy? Cúc trắng. Mùi hương chỉ dành riêng cho em. Mình đúng là quá ngốc nghếch. Mình vẫn luôn cho rằng mùi nước hoa cúc trắng là mùi của riêng mình, nhưng thật ra đó chỉ là thủ đoạn để tán tỉnh phụ nữ thôi. Đối với ai cũng như thế phải không? Lisa, tối nay cô có rảnh không? Chúng ta cùng nhau đi ăn tối. Có rảnh. Ngây thơ. Cô đang nói ai thế? Tất nhiên là đang nói cái tên khốn kiếp chỉ biết trêu đùa các cô gái kia. Này, sao cô vậy? Dám nói chuyện như thế với tổng giám đốc của chúng tôi? Cô có biết mình đang nói gì không hả? Cô muốn nghỉ việc phải không? Phong thần giật, không ngờ 2 năm sau, thoạt nhìn thì anh thành thục rất nhiều nhưng bản tính thì không thay đổi chút nào.
chúng ta quen nhau à? Phong Thần Nhật giả vờ không nhận ra phải không? Có một bạn gái cũ như tôi làm anh mất thể diện, hay là anh không muốn liên quan tới tôi nữa? Cô mau xin lỗi tổng giám đốc Phong đi, nếu không tôi sẽ đuổi việc cô ngay bây giờ. Tôi không cần phải xin lỗi, nhưng tố chất của các nhân viên của Person còn kém lắm. Vâng, nhân viên trực thang máy kia chỉ là trường hợp cá biệt thôi, lát nữa tôi sẽ bảo giám đốc của cô ta đuổi việc cô ta. Anh lầm thì phải, nhân viên tố chất kém mà tôi nói chính là anh. Ngay trước mặt hộ khách mà lại quát mắng nhân viên cấp dưới, có lẽ lát nữa tôi sẽ đề nghị tổng giám đốc Long của các anh đổi lại một giám đốc khác. Tổng giám đốc Phong. Lạ quá, rõ ràng là lúc nãy tổng giám đốc Phong nói cô gái trực thang máy kia, tại sao bây giờ lại biến thành anh ta? Tổng giám đốc, nghe nói tổng giám đốc Phong của tập đoàn Person rất nham hiểm, tổng giám đốc thực sự muốn kết bạn với hắn sao? Đi sao? Cô đi theo tôi lâu như vậy mà không rõ trên thương trường thì cái thứ bạn bè này chỉ là giả dối thôi à. Nhưng mà đúng là tôi rất muốn nhận thực ngựa Ngạo Thiên một chút. Rõ ràng hắn chỉ là một trùm xã hội đen, nhưng rốt cuộc thì hắn có bản lĩnh gì mà lại có thể hoành hành trong giới kinh doanh như thế này. Tôi rất chờ mong được đối đầu với một đối thủ mạnh mẽ như vậy. Phải rồi, tổng giám đốc có biết mua nước hoa mùi cúc trắng ở đâu không? À không, mua không được đâu. Tôi nghĩ lại thì cảm thấy mùi nước hoa đó cũng không hợp với cô, bởi vì đó là mùi hương tuyệt nhất trên trần đời. Phải rồi, buổi hẹn ăn tối hôm nay hủy bỏ đi. À vâng. Lát nữa đàm phán xong thì cô đi chiếc thang máy khác rồi chờ tôi ở cửa. Vâng. Tổng giám đốc Long, tổng giám đốc Phong. Một tập đoàn lớn thế này mà thang máy lại chậm như rùa. Phong Thần Dực, này là tên hỗn đảng này. Tôi có nói muốn xuống tầng 1 à? Thế ngài muốn tới tầng mấy? Tầng 51. Đến rồi ạ? Tôi nhớ lầm tầng 50 mới đúng. Đến rồi ạ? Tôi lại nhớ lầm nữa rồi, hình như là tầng 49. Nhẫn, đã đến tầng 49. Ôi, hình như không phải tầng 49, tầng 48 đi. Có thật là tầng 48 không? Ngài không nhớ lầm nữa chứ? Tôi cũng không chắc là tầng bao nhiêu, cô cứ ấn đi. Phong Thần Dực, rốt cuộc thì anh đã định sở rồi đi. Ồ, nhân viên của Person tiếp đãi hộ khách vậy thế à? À, tổng giám đốc Phong, bởi vì tôi không có tố chất mà, nhưng cũng bởi vì không có tố chất nên năm đó mới thích một tên khốn kiếp như anh. Giao yêu quý của anh chỉ đùa em một chút thôi mà, đừng giận. Đùa? Phong Thần Dực, rốt cuộc thì tôi đã làm gì có lỗi với anh, mà vừa gặp lại sau 2 năm thì anh đã làm phiền tôi như vậy. Đáng ghét, mình đã thề không còn khóc trước mặt hắn nữa. Giao, chẳng lẽ em không biết sự ôn nhu và dịu dàng của anh chỉ dành cho ai? Em vẫn y như ngày trước, chỉ đùa một chút là sẽ khóc nhẹ. Người không thay đổi chính là anh mới đúng. Tổng giám đốc Phong, rốt cuộc thì ngài muốn đến tận mấy? Nếu muốn chơi đùa tiếp thì tôi cũng không có thời gian để đùa với ngài. Đúng là một chú mèo hoang. Nếu có thời gian như thế thì tối nay tới nhà anh đi. Tối nay anh có hẹn với cô gái vừa nãy cơ mà. Không sao, dù sao thì em cũng nói em là bạn gái cũ của anh mà, nên tất nhiên em phải được ưu tiên rồi. Thế thì được, chắc là anh không cảm thấy ngại nếu tôi dẫn chồng chưa cưới đi cùng chứ. Chồng chưa cưới? Đưa anh xuống tầng 1. Đây là danh thiếp của anh, có việc gì thì gọi điện cho anh. Được, bao giờ tôi kết hôn thì sẽ gọi cho anh. Vẫn không biết cách nói dối gì trước, nhưng mình vẫn rất tức giận. Giao, Bạch Linh, cảm ơn cậu đã hẹn mình đi dạo phố. Tại sao Lý Văn Phong lại ở đây? Thật ra thì lần ước hẹn này là đề nghị của anh ta nói muốn hẹn một mình cậu. Giao, làm nhân viên trực thang máy có mệt không? Bình thường. Giao à, một cô gái trẻ tuổi xinh đẹp như em thì không cần phải làm mấy công việc nặng nhọc như thế đâu. Phụ nữ ấy à, chỉ cần nó ngọt một chút là có thể ngồi nhà kiếm tiền thôi. Giao, em đi theo anh một chút. Phụ trách Lý. Chiếc áo này giá bao nhiêu? Sau khi giảm giá thì là 2.600. Mỗi 2.600, hàng hiệu mà rẻ thế à? Thế cũng được, dẫn cô ấy đi mặc thử đi. Giao, anh tặng em chiếc áo này. Khoan đã, phụ trách Lý, cảm ơn ý tốt của anh, nhưng em đã có rất nhiều quần áo rồi nên không cần mua chiếc nữa. Ôi Giao, em nhìn lại quần áo mà em đang mặc kìa, tốt nhất là vứt hết cả đi. Anh đã nói rồi mà, phụ nữ chỉ cần biết nó ngọt là được rồi, không cần phải khổ cực như vậy. Xin lỗi, đúng là bây giờ em không tiêu xài được những thứ xa xỉ như thế này. Nhưng ít nhất em biết phấn đấu bằng 2 bàn tay của mình, chứ không vì một chút vật chất mà đi nịnh nọt người nào. Trang phục nữ thì đúng là càng đắt lại càng đẹp. Biết cách thật tinh mắt, đây là kiểu dáng mới nhất của năm nay đấy. Phong Thần Dực, tại sao ở đây cũng gặp hắn? Tôi cảm thấy khí chất của cô gái này càng thích hợp với loại hàng đúng giá.
chứ không phải loại giảm giá hơn 2.000 kia. Anh cảm thấy thế nào? Thì đã chiếc áo kia là hàng giảm giá à? Thế chiếc này giá bao nhiêu? Mới có 10.300 thôi à. Cô bọc chiếc váy này lại cho tôi. Vâng. Tôi muốn mua chiếc túi xách này. Quý khách thực tinh mắt. Cả thế giới chỉ có mỗi chiếc túi như thế này thôi. Giá của nó là 15 vạn 3.000. Dốc con, ngươi muốn đỏ với ta phải không? Phục vụ viên, tôi muốn mua tất cả hàng ở đây. Có lẽ người không biết công ty này của ông chủ của ta. Tao muốn cái gì mà chẳng được. Thì ra Lý Văn Bác là chú của anh. Ngươi biết. Tôi nghĩ anh lầm rồi. Kể từ giây phút này thì đây là công ty của tôi. Về lên, gọi điện thoại cho Lý Văn Bác, nói với ông ta là tôi đồng ý thu mua công ty này. Chẳng lẽ anh là nhị công tử Phong Thần Dật của tập đoàn Phong Thị? Anh nghĩ bạn gái cũ của tôi cũng như mấy cô gái nhận quê lên tỉnh à? Chỉ với chút tiền của anh mà cũng muốn có được cô ấy. Ngu ngốc. Cô ấy là bạn gái cũ của anh? Cái thái độ gì thế? Anh coi tôi là mấy cô gái kém hiểu biết à? Phong Thần Dật vẫn bá đạo như vậy, những ai làm hắn tức giận thì không bao giờ có kết cục tốt lành gì. Giao Giao yêu quý của anh, em đừng nói hắn là chồng chưa cưới của em đó nhé. Nếu như thế thì anh sẽ cảm thấy mắt của em càng ngày càng có vấn đề rồi đấy. Đúng thế, đúng là có vấn đề nên 2 năm trước mới thích anh. Em so anh với cái loại nam nhân như thế. Anh cảm thấy trên thế giới này còn có người nam nhân nào có cấp bậc còn thấp hơn anh nè. Giao Giao, dù sao thì em cũng là bạn gái cũ của anh có thể tiếp nhận em bất kỳ lúc nào. Tôi nguyện ý với ai đó là quyền của tôi. Ai chỉ là bạn trai cũ của tôi thôi, chẳng liên quan gì tới anh cả. Lạc Giao Giao em. Tổng giám đốc Phong, chúc mừng anh lại mua được một công ty nữa, nhưng tôi tin rằng cả đời này tôi cũng không đến cửa hàng này nữa, bởi vì tôi cảm thấy nó thật buồn nôn. Hẹn gặp lại. Chết tiệt. Tổng giám đốc. Cút. Lạc Giao Giao, tôi biết cô có một đại nhân vật làm chỗ dựa, nhưng việc cô nhục mạ nhị công tử của Phong Thị đã đủ để tôi đuổi việc cô rồi. Mình có đại nhân vật làm chỗ dựa. Ai nhỉ? Vâng, giám đốc Trương, em biết là em có lỗi, nhưng xin chị hãy cho em một cơ hội nữa. Tôi đã cho cô bao nhiêu cơ hội rồi. Tôi thấy cô đến đây không phải để làm việc, cả ngày chỉ nghĩ đến quyến rũ người khác như thế nào. Tôi nghĩ cô nên ra đường mới đúng. Tôi nghĩ cô nên ra đường đứng mới đúng. Giám đốc Trương, đề nghị chị chú ý trong cách ăn nói, nếu không tôi sẽ tố cáo chị tội phỉ báng. Nếu chị đã muốn đuổi việc thì tôi cũng không có gì để nói nữa cả. Nhưng trong hợp đồng có ghi rõ, trong quá trình thử việc nếu không gây ra sai phạm gì lớn thì chị không có quyền sa thải tôi. Cô cũng nói đây là quá trình thử việc phải không? Thế thì tôi quyết định tất cả. Dựa theo luật lao động chương thứ 7, điều 182 thì nhân viên thử việc được hưởng các quyền lợi của nhân viên chính thức. Nếu chị muốn đuổi việc tôi thì xin hãy thanh toán tiền lương mấy ngày nay của tôi dựa theo mức lương của nhân viên chính thức. Rốt cuộc thì cô ta làm công việc gì mà thông thạo pháp luật như thế? Biết thế này thì mình đã xem sơ yếu lý lịch của cô ta. Không sao, chỉ là tiền mà thôi. Merson sẽ trả cho cô có thể đi được rồi. Chủ tịch Ngự. Long Diệp, cuộc đàm phán với Phong Thần Dật thế nào rồi? Rất thành công, nhưng mà tiểu tử đó còn giảo hoạt hơn so với lời đồn nhiều. Ngạo Thiên, có thật là mẹ muốn mượn sức hấp dẫn không? Mẹ muốn mượn sức hắn không? Cẩn thận dẫn gió vào nhà đấy. Đồng đội càng thường đại thì tương lai trở thành địch nhân sẽ càng thú vị hơn. Lạc Giao đâu rồi? Giao vừa mới bị giám đốc của chúng tôi đuổi việc. Có vấn đề gì à? Mày không thông báo trước với giám đốc của cô ta à? Thông báo rồi. Thế mà cô ta còn dám đuổi việc. Được rồi, ta sẽ cách chức giám đốc của cô ta. Long Diệp, mày trở nên nhân từ lúc nào vậy? Vì rồi, Ngạo Thiên có vẻ mặt này thì bão táp sắp nổi lên rồi. Ok, tao biết phải làm gì rồi. Long Kiệt, mày đi tìm Giao về đây, tao đi học. Biết rồi. Này Thái Bình công chúa, đứng lại. Tại sao anh lại gọi tôi như thế ngay giữa đường? Tôi hỏi cô lần trước tôi bảo cô đi ăn với tôi, tại sao không đến? Chuyện từ tuần trước rồi, nhớ làm sao được. Tôi không giải thích được phải không? Đi theo tôi. Làm gì? Anh có điên không thế? Trả tôi xuống. Buông tôi ra. Đó là giám đốc Long của bộ phận bảo vệ phải không? Rốt cuộc thì anh định làm gì? Anh có biết làm như thế làm tôi mất mặt lắm không hả? Không ngờ cô không chỉ là Thái Bình công chúa mà năng lực phản ứng cũng kém như thế. Đứng lại ngay cho tôi, hỗn đản. Hai người đùa đủ chưa? Em không liên quan. Đừng có coi nơi này như trường học. Anh không có thời gian đùa với em đâu đấy. Long Kỳ, nếu em còn ầm ĩ ở đây nữa thì cút ra ngoài đi.
Thật không hiểu nổi Ngạo Thiên nghĩ gì đùa đỡn. Nghĩ gì nữa, đùa giỡn với một cô gái như thế này không cảm thấy chán à? Cô lại đây. Anh định làm gì? Yên tâm, lần này không cần cô phục vụ. Vào đi. Giám đốc Trương. Xin lỗi, tôi biết tôi làm sai rồi, xin hãy tha thứ cho tôi. Tôi cam đoan sau này sẽ không nói những lời nói vô lý như thế nữa. Tôi đáng chết, tôi đê tiện, tôi có lỗi, xin hãy tha thứ cho tôi. Chuyện gì đang xảy ra thế này? Được rồi, giám đốc Trương, cô có thể ra ngoài. Vâng, tổng giám đốc. Tổng giám đốc? Anh là tổng giám đốc của Person, anh không phải là giám đốc của bộ phận PR. Tôi là ai cũng không quan trọng, chỉ cần cô đừng gọi tôi là dâm tặc là được. Tôi không có hứng thú với mấy cô gái ít tuổi như cô. Xong rồi, cô tiếp tục làm việc ở Person đi. Nếu tôi không muốn làm việc tiếp thì sao? Khó khăn lắm mới thoát khỏi cái tên ngượng Ngạo Thiên kia, mình có ngốc đâu mà tự chui đầu vào lưới. Không muốn làm việc tiếp, thế thì không biết Ngạo Thiên có xông đến tận nhà cô không nhỉ? Ha ha ha. Tổng giám đốc này trông nham hiểm quá. Chờ một chút, tôi nghe điện thoại. Ok. Alo. Cái gì? Vâng, con sẽ đến ngay. Tổng giám đốc, tôi sẽ quay lại làm việc, nhưng có thể bắt đầu từ ngày mai không? Được. Mẹ. Giao, ông nội thế nào rồi? Ổn định lại rồi, tốt quá. Ôi, tại sao lại là hội chứng tăng ure máu? Mẹ đừng lo lắng, cứ điều trị cho ông nội đi. Còn chi phí thì con sẽ nghĩ biện pháp. Giao, điều mà mẹ tự hào nhất là có một cô con gái nhu thuận, hiểu chuyện như con. Mẹ cảm thấy có lỗi với con. Không sao đâu, dù đến nào thì con cũng phải cố gắng kiếm nhiều tiền. Xem ra chỉ có thể tiếp tục làm việc ở Person. Giao, cậu biết chưa, giám đốc Trường bị chuyển công tác rồi đấy. Nghe nói tới bộ phận hậu cần quét vệ sinh. Ha, đáng đời. Giao, cậu có nghe mình nói gì không thế? Cậu làm sao vậy? Mình hơi mệt một chút, mình đi làm việc đây. Chăm sóc ông nội suốt cả ngày, chưa được ngủ nghỉ gì, bây giờ cảm thấy mệt mỏi quá. Đang là giờ nghỉ trưa nên chắc không có ai đi thang máy đâu. Hay là mình ngủ say quá đây. Ngượng Ngạo Thiên. Ngượng Ngạo Thiên, anh định làm gì? Buông tôi ra. Tôi nên hỏi cô định làm gì mới đúng. Quần áo hở hang cũng không biết, thế mà cô lại dám ngủ ở nơi kín đáo như thế này. Chẳng lẽ cô cố ý dụ dỗ người khác phạm tội? Ngoại trừ anh thì làm gì có ai dám làm như thế? Thế ý của cô là cô cố ý dụ dỗ tôi. Thế thì tôi nên sủng ái cô như thế nào bây giờ? Không được làm thế. Đủ rồi, dừng lại đi. Nhưng hình như thân thể này không hy vọng dừng lại. Sao thế nhỉ? Cứ thế bỏ đi. Rốt cuộc thì hắn đến đây để làm gì? Giao, Bạch Linh. Cậu không sao chứ? Mình không sao. Ôi, cậu không biết đâu, lúc nãy khi cậu đang ngủ trong thang máy thì có 2 nam nhân viên định sàm sỡ cậu. May mà anh chàng đẹp trai kia đuổi bọn họ đi. Cậu nên cảm ơn anh ta, nếu không có anh ta thì hậu quả không thể tưởng tượng. Hả? Thì ra là thế. Nếu Bạch Linh không nói cho mình thì có lẽ cả đời này mình cũng không biết việc này. Ngượng Ngạo Thiên. Nhưng anh cũng không cần phải dùng phương thức này để đánh thức tôi. Nếu anh không làm như thế với tôi thì chắc chắn là tôi sẽ cảm ơn anh. Giao, quan hệ giữa cậu và anh chàng đó là gì vậy? Thật ra mình cũng không quen anh ta lắm. Mình chỉ biết anh ta làm ở bộ phận PR. Thảo nào lại đẹp trai như thế. Giao, cậu nên cách xa anh ta ra. Mình nghe nói mấy anh chàng ở bộ phận PR thì được phú bà bao. Việc này thì chắc chắn là không có khả năng rồi. Hắn là trùm mafia mà. Nhưng mà thế thì tại sao anh ta lại đến đây làm việc? Tại sao lúc trước mình không nghĩ tới vấn đề này? Tạm thời làm nhân viên phục vụ bàn một thời gian vậy, hy vọng kiếm đủ tiền để chữa bệnh cho ông nội. Cô bé mới tới đây làm phải không? Lại đây uống vài chén với anh nào. Xin lỗi quý khách, tôi không biết uống rượu. Anh mời em uống rượu mà em không uống là khinh anh đấy. Tôi uống xong thì anh sẽ để tôi đi chứ. Cần phải xem biểu hiện của em như thế nào nữa. Ái chà, tuổi lượng khá đấy. Tôi đi được chưa? Nếu em uống được nhiều thế thì ở đây uống với anh đi. Buông tôi ra. Còn phản kháng nữa, đúng sở thích của anh. Không. Tổng thiếu gia, còn khốn, dám đánh tao. Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Tôi sẽ lột hết quần áo của cô rồi cho bọn đàn em chơi thỏa thích thì thôi. Không, xin các anh hãy tha cho tôi. Tiểu Tông, Ngự lão đại. Đó là Ngự Ngạo Thiên của Ngự Long xã à? Không, nhầm rồi, bây giờ hắn là chủ tịch của tập đoàn Person. Thế nào, bị tạt rượu? Ôi đừng nhắc lại nữa, đều tại cô ta mà ra cả. Em mà cô ta uống rượu mà cô ta lại đánh em. Lão đại thấy cô ta có đáng chết hay không? Đùa với mấy cô gái làm gì? Hay đặt chơi với tao đi. Hôm nay Ngự lão đại có hứng quá nhỉ? Lão đại muốn chơi gì?
Tiểu Tông sẽ chơi hết mình. Mày nói thế là tao an tâm rồi đó. Thế thì chúng ta chơi trò chặt tay đi. À! Thế nào, trò này có vui không? Ngự lão đại, dù sao thì tôi cũng là đầu lĩnh của Xích Long, thế mà anh lại chém tay của tôi. Tiểu tử, Ngạo Thiên không biết ngươi đã nể mặt ngươi, đã là nể mặt lão già nhà ngươi lắm rồi đấy, hay là chúng ta chơi thêm một cái tay nữa? Không, cảm ơn Ngự lão đại, cảm ơn Ngự lão đại. Đáng sợ quá, Ngự Ngạo Thiên còn tàn nhẫn hơn so với lời đồn. Ngự Ngạo Thiên, hãy đợi đấy, ta nhất định sẽ làm ngươi phải hối hận vì những hành vi này. Ngạo Thiên, hôm nay tao vui lắm, ước gì ngày nào cũng được như thế này. Không có chí tiến thủ gì cả, cứ đến lúc chặt chém là đợi xông lên trước nhất. Mỗi người đều có chí hướng riêng của mình. Từ lúc làm cho công ty của mày thì tao cảm thấy như bị thất nghiệp ấy. Ôi, phải rồi Ngạo Thiên, cô ấy phản lắm. Tao cõng từ nãy mà chẳng có tí cảm giác mềm mại nào. Ấy, Ngạo Thiên, cô ấy vừa nôn phải không? Ngự Ngạo Thiên, tại sao anh lại ở đây? Anh định đưa tôi đi đâu? Tôi biết rồi, anh định xử lý tôi phải không? Muốn xử lý lắm hả? Ngự Ngạo Thiên, anh đã nói nếu anh có cảm giác khi hôn tôi thì sẽ không quấy đố tôi nữa phải không? Không ngờ mình lại bị một cô gái ép hôn, quả thực là vô cùng nhục nhã. Từ trước tới giờ tôi chưa bao giờ làm chuyện đó với phụ nữ say rượu nhưng... Ủa? Tại sao mình lại không mặc gì thế này? Tại sao hắn cũng không mặc gì? Sáng nào cô cũng hăng hái như thế à? Anh mặc quần áo vào. Tại sao anh lại làm chuyện này? Anh có còn là con người nữa hay không? Không ngờ anh lại là loại người hèn hạ như thế. Tôi mới 19 tuổi rồi đấy. Tại sao anh lại làm như thế? Tôi hận anh. Xịt, nói nhỏ thôi. Có khi cô đã có bảo bảo rồi đấy chứ. Nếu động thai thì không hay đâu. Bảo bảo, tôi mới 19 tuổi. Tôi không muốn có bảo bảo. Không đúng, tối qua mình đang bị mấy người kia ức hiếp mà. Tại sao bây giờ mình đã ở đây với Ngự Ngạo Thiên? Chẳng lẽ hắn đã cứu mình? Tỉnh táo rồi. Xin lỗi. Cô nghĩ xin lỗi là được thôi à? Nếu anh thế anh muốn như thế nào nữa? Mặc dù anh đã mất cứu tôi, nhưng rõ ràng chính anh đã cởi quần áo của tôi. Chẳng lẽ cô đã quên hôm qua mình nôn như thế nào? Khi làm chuyện đó thì tất nhiên là phải cởi quần áo rồi. Chẳng lẽ thật sự là anh đã... 1 tháng nữa thì cô sẽ biết. Quần áo của tôi đâu? Bẩn quá nên đem đi giặt rồi. Thế phòng rửa tay ở đâu? Cô không biết tự đi tìm mà. Chẳng lẽ cô là kẻ ngốc? Anh mới ngu ngốc. Cô vừa nói gì? Phòng vệ sinh chỉ có một chiếc bàn chải đánh răng thì tôi dùng bằng cái gì? Cô phiền quá đấy. Nếu cảm thấy phiền thì đừng có đưa tôi về đây. Tôi còn cảm thấy phiền hơn anh đấy. Có giỏi thì cô nói lại lần nữa xem. Tôi thích thế đấy. Ai cần anh lo? Với lại chính anh nói trước đấy chứ. Cô phải sáng nay tôi đối xử quá tốt với cô nên cô to ghen hơn phải không? Đúng thế, mình cảm thấy sáng nay Ngự Ngạo Thiên không đáng sợ như mọi khi. Anh làm tất cả những món này à? Thế cô nghĩ chúng từ đâu ra? Không ngờ trùm xã hội đen lại tự mình nấu cơm, quá khó tin. Ngon quá. Cứ như một cô bé con, tại sao cô lại đi làm phục vụ bàn? Bởi vì kiếm tiền nhanh, trả lương hàng ngày nên rất tiện. Hay là cô làm nữ nhân của tôi, tiền lương trả theo giờ còn tiện lợi hơn nữa. Thế nào? Không thèm, với lại chính anh cũng được người khác bao thì lấy tiền đâu mà trả cho tôi. Sao cô biết được? Sao cô biết tôi được người khác bao? Chiếc đồng hồ của anh ít nhất cũng giá mấy chục vạn. Mấy chiếc chén đĩa này là thủy tinh Croatia, giá khoảng hơn 2 vạn. Còn xe của anh nữa chắc cũng là phú bà nào đó tặng cho anh. Cô tin mắt quá nhỉ. Một cô gái ở độ tuổi của cô thì đâu thể biết những thứ này. Bởi vì bạn trai của tôi là thần dật mà. Ngự Ngạo Thiên, tôi muốn hỏi anh một việc. Hôm qua anh có cảm giác gì khi hôn tôi không? Đừng nhắc tới chuyện đó nữa. Sao lại không nhắc? Anh đã hứa sẽ không quấy đố tôi nữa nếu anh có cảm giác khi hôn tôi mà. Đúng là ác mộng. Đang hôn dở thì nôn hết ra. Tôi bảo cô đừng nhắc tới nữa thì đừng nhắc nữa. Đến giờ đi làm rồi. Hả? Mấy giờ rồi? Không cần vội, vẫn chưa tới giờ đi làm đâu. Bộ phận PR của các anh làm việc lúc 10 giờ, nhưng bộ phận phục vụ của tôi làm việc từ 8 giờ. Chết chắc rồi. Đi làm cùng với tôi thì chắc chắn là cô sẽ không sao cả. Bốc phét, lần trước anh còn nói tôi sẽ không bị đuổi việc đấy. Ngạo Thiên, sao mày lại dẫn cô ta tới đây? Thái Bình công chúa, đi nhanh lên. Anh không cần tiễn anh đi làm mà. Anh không cần tiễn, anh đi làm đi.
ai tiễn cô Thái Bình công chúa tự kỷ quá đấy. Thế tại sao anh lại lên tầng 40 của bộ phận phục vụ? Giao Giao, cuối cùng thì cậu cũng tới. Cậu biết chưa, bộ phận của chúng ta đổi giám đốc rồi đấy. Giám đốc mới là ai? Chính là người đang đứng cạnh cậu đấy. Rạc Giao Giao, sáng nay cô đến muộn 2 giờ, đã tới lại còn đã trả lời cấp trên. Theo cô thì tôi nên xử phạt cô thế nào ấy nhỉ? Thì đã hắn đứng chờ từ nãy là để khoe việc này. Các sếp nghĩ thế nào mà lại để cái tên xấu xa này làm giám đốc? Xin lỗi giám đốc Long. Xin lỗi, cô nghĩ xin lỗi là xong? Tôi cõng cô mệt chết đi được mà cô lại nôn hết vào người tôi, làm tôi trở thành trò cười cho mọi người. Cô nghĩ chỉ cần xin lỗi là có thể đền bù những tổn thương về tâm linh mà tôi đã phải hứng chịu à? Ủa, anh cõng tôi nôn hết vào người anh. Ngạo Thiên không nói cho cô biết là tôi và hắn cũng cứu cô à? Sau đó thì sao? Sau đó tôi đưa cô cho Ngạo Thiên. Thêm qua cô để thế nọ thế kia với Ngạo Thiên rồi phải không? Tôi chẳng nhớ gì cả. Anh quen anh ta lâu như thế thì theo là anh, liệu anh ta có làm thế với một cô gái đang say rượu không? Tất nhiên là không. Nếu không cam tâm tình nguyện thì hắn sẽ không làm gì cả. Nhưng tôi sẽ không nói cho cô biết đâu. Tất nhiên là có. Chưa có cô gái nào đã rơi vào tay hắn mà vẫn còn nguyên vẹn cả. Hơn nữa, hắn đã ra tay và bách phát bách trúng. Tỷ lệ mang thai là 100%. Có lẽ cô đã có thai với hắn rồi. Nói thật, nhìn thì phẳng như LCD nhưng sợ lại khác hoàn toàn. Cô có nhát gì ở trong không thế? Sắp hết giờ rồi, hôm nay tồi tệ quá. Giao Giao, sao cậu lại ở đây? Hạ Như, không ngờ lại có thể gặp được bạn học cũ ở đây. Cậu làm nhân viên trực thang máy à? Không ngờ sau đi cậu bị phong thần giật đá thì lại nghèo khó như thế. Ngay cả công việc hạ cấp như thế này mà cũng làm. Cậu lên tầng mấy? Tầng 42. Phải rồi, bà sẽ tổ chức sinh nhật vào thứ Bảy này. Rất nhiều bạn học khác cũng tới, cậu cũng đến nhé. Không, mình bận rồi nên không đi được. Cậu không đến được à? Cung Tiểu Mạn cũng sẽ về từ Nhật Bản đấy. Chẳng lẽ cậu không muốn gặp người bạn thân nhất của mình? Cung Tiểu Mạn, có thật là Tiểu Mạn sẽ trở về không? Đó là người bạn thân nhất của mình. Cảm ơn cậu, nếu rảnh thì mình sẽ tới. Đây là thiệp mời của mình. Ngu ngốc, cô cứ chờ bị mọi người giễu cợt đi. Giao Giao, cháu vất vả quá, tại sao cháu không về nghỉ ngơi một lúc? Ông nghe mẹ cháu nói tuần này cháu về rất muộn, cháu đang làm gì thế? Nội không cần phải lo cho cháu, công ty tăng ca thêm giờ ấy mà. Ba bảo Giao Giao lại đi, Giao Giao mới du học từ Nhật Bản về nên nhất định mua cùng với chúng ta. Thế thì tốt quá. Giao Giao, con cầm lấy này. Đây là... Mẹ biết con chuẩn bị đi dự sinh nhật của bạn. Đi dự sinh nhật thì không thể đi tay không rồi. Mẹ biết con nhất định là sẽ tiết kiệm tiền nên không mua quà tặng gì quý giá. Nhưng chúng ta không thể thất lễ để phải làm cho người ta hiểu được tấm lòng của mình. Cho nên con hãy tặng thứ này cho người bạn đó đi. Cảm ơn mẹ. Con đi chơi đi, con đã trưởng thành rồi nên đừng có đi theo mẹ suốt thế. Mẹ, con thích ở cùng với mẹ mà. Lớn thế này rồi mà vẫn còn làm nũng. Sau này có bạn trai rồi cũng vẫn đi theo mẹ à? Con không cần bạn trai. Ngốc quá, nếu không có bạn trai thì con định sống với mẹ cả đời à? Mẹ biết con rất hiểu chuyện. Thôi không nói nữa, con đi chơi đi. Lớn mau lên. Như thế thì mình có thể chăm sóc mẹ cho đến lúc già. Hạ Như, chúc mừng sinh nhật. Đây là món quà của mình dành tặng cho cậu. Lạc Giao Giao. Hạ Như, tại sao cậu lại mời cô ta? Mình gặp trong thang máy nên tiện thể mời luôn. Thang máy của tập đoàn Person. Thang máy Cháp 39. Giao Giao, cậu làm việc ở tập đoàn Person à? Cậu làm gì? Mình làm nhân viên trực thang máy. What? Nhân viên trực thang máy? Ôi trời ơi, làm sao cậu lại làm công việc đê tiện như thế? Giao Giao, cậu có quà tặng gì thế? Là một bức tranh thiêu chữ thập do mẹ mình thiêu, hy vọng cậu thích. Oh my god, thiêu chữ thập, đây là hoa văn dành cho học sinh tiểu học phải không? Không thể tin được, không ngờ lại có người dùng cái thứ bủn xỉn này làm quà tặng. Ôi chao, dù sao thì cũng là tâm ý của Giao Giao mà. Giao Giao cảm ơn cậu. Mình phải đi tiếp khách đây, cậu cứ tự nhiên đi. Đúng là nó không đáng giá, nhưng nó chứa đầy tâm ý của mẹ. Hàng hiệu thì sao, đồ xa xỉ thì sao? Tất cả những thứ đó đều không bằng những gì mà mẹ đã tự tay làm. Những người giàu có nhìn người khác với ánh mắt đầy thành kiến nè. Mình có thể không quan tâm tới những lời nói đầy châm chọc của họ, nhưng mình không để tha thứ cho họ vì đã không tôn trọng mẹ. Hạ Như, cậu đứng lại đó. Có chuyện gì à? Mặc dù món quà này không đáng tiền, nhưng đó là tâm ý của mẹ mình. Nếu cậu không thích nó thì cứ việc nói thẳng ra đi, chứ tại sao lại đối xử với nó như vậy? Giao Giao à, cậu suy nghĩ quá nhiều rồi. Mình không thích
Mình không nói là mình không thích, chỉ là nó không hợp với nhà mình. Đúng thế, Lạc Giao Giao, cậu có nghèo thì nghèo, nhưng cần gì phải mang mấy thứ rác rưởi đến đây. Cậu nhìn cái món quà của Hạ Như đi, thứ nào cũng có giá trên 1 vạn, còn không cảm thấy xấu hổ khi tặng thứ rác rưởi đó à? Đành chịu thôi, ai bảo cô ta không biết lấy lòng Phong Thiếu nên mới bị đá. Bây giờ chỉ có thể làm nhân viên trực thang máy thôi. Mình nhớ trước kia cô ta ăn mặc sành điệu nhất trường, nhưng bây giờ thì ha ha ha. Thật nực cười. Trước khi mình chia tay với Phong Thần Dật thì dù mình mặc những bộ đồ mà bọn họ không thèm mặc, dù đó chỉ là những bộ quần áo rẻ tiền được bán trên lề đường thì họ cũng coi đó là thời trang, là sành điệu. Nhưng bây giờ sau khi chia tay với Phong Thần Dật thì những quần áo như thế lại trở thành rác rưởi. Những quần áo mà mình mặc lúc ấy giống hệt với những gì mình đang mặc bây giờ. Lạc Giao Giao, cậu không cần phải giải thích. Thật ra thì cậu rất muốn quay trở về với Phong Thiếu phải không? Không sao đâu, mấy hôm trước mình có gặp Phong Thiếu đấy. Hay là mình gọi điện để hỏi xem Phong Thiếu có còn muốn một cô gái như cậu hay không nhé. Tại sao? Tại sao trong mắt của mọi người thì người có tiền vĩnh viễn cao cao tại thượng, còn người nghèo thì vô cùng đê tiện? Tại sao trong mắt của bọn họ thì lại là loại người không thể sống nổi nếu rời khỏi Phong Thần Dật? Giáp 40. Không cần phải gọi cho hắn, mình đã có bạn trai rồi. Hả? Có thật không? Sao mình không thấy cậu nói? Bạn trai của cậu làm nghề gì? Bạn trai trước của cậu là nhị công tử của tập đoàn Phong Thị thế, mà bây giờ lại chọn một tên vô công đổi nghề nào đó là bạn trai. Mắt của cậu có bị mù không vậy? Ha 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 ha. Đúng là Phong Thần Dật rất ưu tú, nhưng hắn là một kẻ tồi tệ chỉ biết đùa bỡn với cảm tình của phụ nữ. Nếu mình có một bạn trai bình thường thì đã sao? Nếu hắn chỉ yêu mình, chỉ quan tâm đến một mình thì dù có tiền hay không cũng không sao cả. Ít nhất là trong con mắt của mình thì tiền không phải là thước đo để xác định xem một người nam nhân có ưu tú hay không. Những kẻ giàu có như bọn họ sẽ không bao giờ hiểu được điều này. Ở trong mắt bọn họ thì không có gì có thể sánh bằng địa vị, tiền tài và quyền lực. Phong Thần Dật cũng chỉ là tổng giám đốc của tập đoàn Phong Thị thôi. Thế nhưng bạn trai mới của mình thì lại là chủ tịch đấy. Chủ tịch gì thế? Thời buổi bây giờ có bán vé số, quán trà đá cũng có thể xưng là chủ tịch. Ít nhất thì cậu cũng phải nói tên của hắn ta chứ. Đúng thế, suýt chút nữa thì bị cô ta lừa gạt. Nghĩ kỹ thì nếu có bạn trai là chủ tịch thì tại sao cô ta lại làm nhân viên trực thang máy của tập đoàn Person? Bởi vì bạn trai của mình là chủ tịch của tập đoàn Person. Chủ tịch tập đoàn Person? Có thật không thế? Cha mẹ của chúng ta đều có quan hệ làm ăn với tập đoàn Person. Nếu cô ta thực sự là bạn gái của chủ tịch tập đoàn Person thì chúng ta... Đừng để cô ta lừa. Nếu bạn trai của cô ta là chủ tịch tập đoàn Person thì tại sao hôm nay hắn lại không đi cùng cô ta? Bởi vì anh ấy không thích phô trương. Chết rồi, bí quá nên mình mới nói dối thế này. Từ lúc về nước tới giờ thì mình chỉ biết hai tập đoàn là Phong Thị và Person. Các cậu cũng biết là anh ấy rất ít khi chụp ảnh, với lại không để ý tới mấy việc nhỏ nhặt trong công ty. Hầu hết các công việc đều được giao cho phó tổng giám đốc và tổng giám đốc Long Diệp, cho nên tất nhiên là anh ấy sẽ không tham dự mấy bữa tiệc sinh nhật như thế này. Ha, Hạ Như, cô ta nói đúng đấy. Lần nào ba của mình là bàn chuyện làm ăn với tập đoàn Person thì cũng đều là do tổng giám đốc Long Diệp tiếp. Phù, may mà Bạch Linh đã nói điều này với mình, nếu không sẽ bị lộ tẩy mất. Hừ, ái chà, không ngờ lại trùng hợp thế. Giao Giao à, có lẽ hôm nay cậu không biết bạn trai của cậu tới đây là bàn chuyện làm ăn với ba của mình. Bây giờ anh ta đang ở trong biệt thự này, đi chúng ta vào chào anh ta đi. Hả? Sao lại trùng hợp thế này? Chết chắc rồi. Khoan đã, mình không muốn quấy rầy công việc của anh ấy. Giao Giao, mày không nên nói dối thế chưa? Bây giờ thì giải quyết thế nào đây? Không sao đâu, mình chỉ cần nói là mình tìm ba là được. Ủa Giao Giao, tại sao cậu lại run rẩy vậy? Đúng vậy, tại sao mặt cậu lại tái nhợt như vậy? Chẳng lẽ Lạc Giao Giao, nếu không phải có Hạ Như thì bọn tôi đã bị cô lừa gạt rồi. Đúng thế, đã khoác lác thì cũng phải chọn người có khả năng một chút. Nghe nói chủ tịch của Person khoảng 27-28 tuổi, làm gì có chuyện anh ta lại thích một cô gái như cô. Đúng thế, anh ta muốn cô gái nào chẳng được. Ôi, suýt chút nữa thì bị cô ta lừa. Sao các cậu lại nói nặng lời thế? Có khi chủ tịch của Person lại thích những cô gái đáng yêu ngoan ngoãn như Giao Giao của chúng ta, đúng không Giao Giao? Mình... Như, các con nói gì mà ồn ào thế? Ba đang bàn chuyện làm ăn với khách đấy. Ba? À, vị này chính là chủ tịch của tập đoàn Person, chủ tịch Ngự. Bên cạnh anh ta là phó chủ tịch Hàn, còn đây là... Con biết rồi, là Long Kỳ. Long Kỳ, anh nói hôm nay bận như... nên không thể tới dự sinh nhật của em mà. Chẳng lẽ anh muốn làm em ngạc nhiên? Đúng là anh rất bận. Hôm nay anh đến đây với chủ tịch Ngự. Nhìn kìa, chủ tịch của Person giống như lời đồn. Nhìn vóc dáng, nhìn khuôn mặt của anh ấy kìa, không uổng công mình đến đây.
Sau này mình có thể khoe với người khác là mình đã gặp chủ tịch của Percy rồi. Chào chủ tịch Ngự. Chủ tịch Ngự, đây là con gái tôi, hôm nay là sinh nhật của con bé, không biết ngài có thể ở lại đây tham dự với chúng tôi không? Hạ tiểu thư, chúc cô sinh nhật vui vẻ, tiếc rằng tôi còn có việc phải làm. Wow, các cậu có nghe được anh ấy nói không? Được êm tai, mình cảm thấy dù có bị cự tuyệt thì cũng vẫn thấy thoải mái. Khoan đã chủ tịch Ngự, bạn gái của anh đang ở đây, chẳng lẽ anh không muốn gặp cô ấy? Bạn gái của tôi? Chủ tịch Ngự, ông anh đừng trách, bạn học của em rất thích đeo bám người khác, đã thế lại hay khoác lác và lừa gạt. Anh thử gặp cô ấy xem, nếu không phải bạn gái của anh thì cứ để em xử lý. Lạc Giao Giao, cô chết chắc rồi, để xem cô định xử lý việc này thế nào. Chủ tịch Ngự, cô ấy đây, cô ấy nói cô ấy là bạn gái của anh. Ngẩng đầu lên đi chứ, bạn trai của cậu đến rồi kìa. Ngự Ngạo Thiên, hắn là chủ tịch của tập đoàn Percy. Không ngờ lại là cô. Em yêu, em cũng ở đây à? Em yêu? Chủ tịch Ngự, anh vừa nói anh không có bạn gái mà. À, tôi chỉ cảm thấy tò mò tại sao bạn gái của tôi lại tới dự một bữa tiệc sinh nhật thấp kém như thế này. Em yêu, em cũng thật là sao em lại mặc như thế này. Nhưng mà cũng đúng, không cần phải ăn mặc sang trọng để tham dự những bữa tiệc thấp kém như thế này. Đây là mụ thiêu. À, đây là thứ anh thích nhất mà. Tại sao nó lại bị bẩn thế này? Chủ tịch Ngự, em xin lỗi là em làm bẩn. Xin lỗi, em không biết thứ quý giá đó là thứ mà anh thích nhất. Thật ra thì em cũng rất thích bức tranh thiêu chữ thập này. Giao Giao nhỉ, mình xin cậu đấy nói giúp mình với. Xin lỗi, mình cảm thấy không thỏa mãn nên thoải mái nên về trước đây. Long Kiệt, mau đuổi theo. Thái Bình công chúa, cô đứng lại cho tôi. Gọi cái gì mà gọi, tôi có nói là sẽ không đứng lại đâu. Đừng cáu kỉnh như thế mà, tôi biết là cô đang cảm thấy khó chịu. Nào cười lên nào. Long Kiệt, đưa cô ấy lên xe. Buông tôi ra. Lần trước giả vờ là em gái, bây giờ lại giả vờ là bạn gái, mất mặt quá. Mình không còn mặt mũi nào để gặp Ngự Ngạo Thiên. Lên xe. Tại sao anh lại lừa tôi? Em yêu, anh có lừa em bao giờ đâu. Tại sao anh không nói cho tôi biết anh là chủ tịch của tập đoàn Percy? Đã thế là còn giả vờ làm trai bao. Cô có hỏi tôi không? Quan trọng nhất là cô vẫn luôn cho rằng tôi là trai bao phải không? Thôi, có là gì thì cũng không liên quan tới tôi. Không liên quan, nhưng mà tôi lại thấy có liên quan. Anh định làm gì? 2 năm trước có một cô gái coi tôi là tiếp viên nam, 2 năm sau cô ta lại coi tôi là trai bao. Theo cô thì tôi phải trừng phạt cô ta như thế nào? Xin lỗi, nhưng đó là tại anh đẹp trai quá, giống như là cái gì? Xin lỗi. Cô càng ngày càng to gan đấy. Anh định làm gì? Cô muốn tôi làm gì? Đừng, chúng ta đang trên đường đấy. Thế thì càng kích thích. Đừng, có người đi qua. Shit, cô càng la to thì sẽ càng hấp dẫn sự chú ý của mọi người. Nếu bọn họ đòi tham gia cùng tôi thì tôi không từ chối được đâu đấy. Hỗn đản, sao anh lại nói những lời như thế? Cô luôn miệng mắng tôi, nhưng thực tế thì cô lại rất chào đón tôi. Cô xem này, cô cọ quậy liên tục, cô rất muốn phải không? Mình có phản kháng thôi. Mình chỉ cố phản kháng thôi, mình không hề muốn. Nào, hãy để cho tôi xem cô muốn tôi nhiều như thế nào nào. Không, phản ứng của cô kịch liệt quá đấy. Đừng nói nữa, tôi xin anh hãy dừng lại đi. Có thật là cô muốn dừng lại không? Nhưng tại sao tôi lại cảm thấy cô rất muốn tôi? Đừng. Tôi rất muốn thử xem cô sẽ phóng đãng như thế nào. Đừng cứ động. Ngự Ngạo Thiên, anh đừng quá đáng. Anh quá đáng quá rồi đấy. Cô cảm thấy rất thoải mái phải không? Cô cảm thấy làm giữa đường như thế này thì rất kích thích phải không? Anh đúng là một tên hỗn đản vô sĩ. Nếu tôi vô sĩ thì cô cảm thấy kích thích như vậy, có nghĩa là cô còn vô sĩ hơn. Mình thực sự rất vô sĩ sao? Rõ ràng là mình không tình nguyện, nhưng hình như có chút chào đón hắn. Rốt cuộc thì tại sao mà lại có cảm giác như thế? Bức tranh theo chữ thập này cũng đáng yêu đấy chứ. Mẹ của cô khéo tay lắm. Trả tôi. Sao lại khóc? Đừng tưởng mình tưởng nó đến cái này thì cô ta sẽ không khóc, thế mà lại khóc nhiều hơn. Mẹ của tôi mất rất nhiều thời gian mới theo được bức tranh này, thế mà bọn họ lại coi nó là rác rưởi. Nhưng anh nói đẹp là bọn họ đổ giọng ngay lập tức. Tôi không thể hiểu nổi tại sao tất cả mọi người lại như vậy. Lúc mình mới gặp Phong Thần Giật thì hắn cũng ra vẻ là học sinh nghèo để làm quen với mình. Phong Thần Giật, bọn họ nói cậu rất giàu có thật không? Cậu trong mình có điểm nào sống với con nhà giàu không? Bọn họ nói dối đấy. Phong Thần Giật, tại sao cậu lại gạt mình? Vì mình muốn ở gần cậu hơn.
Sau khi chia tay với hắn thì mọi người xem thường châm biếm khiêu khích mình, thì mình mới dần dần hiểu rõ được sự quan trọng của tiền bạc và địa vị. Nhưng mình vẫn không hiểu rõ vào như lúc này. Ngượng Ngạo Thiên, chỉ một câu nói của anh mà làm cho mọi người thay đổi thái độ hoàn toàn. Từ một thứ rác rưởi mà lại biến thành thứ quý giá đắt tiền chỉ trong nháy mắt, thật đáng buồn luôn. Điều đó là tất nhiên mà, nếu không tại sao cô lại nói mình là bạn gái của chủ tịch tập đoàn Person? Đó là bởi vì bọn họ nhắc tới Phong Thần Nhật. Mình biết nói dối là sai, nhưng khi bọn họ nhắc tới Phong Thần Nhật thì mình không nhịn được. Thôi, có nói thì anh ta cũng không hiểu. Rốt cuộc thì vẫn là tiền bạc và địa vị mà thôi. Đúng, chính là tiền bạc và địa vị. Tôi đến Trung Quốc để mua tập đoàn Person chính là vì có càng nhiều tiền, có địa vị càng cao. Hắc đạo chỉ là hoa nở sớm tàn, thương đạo mới là vĩnh cửu. Tất nhiên tôi vẫn thích chính giới nhất. Không ngờ Ngượng Ngạo Thiên lại có chí hướng cao xa như vậy. Có vẻ lời đồn là thật. Hắn không chỉ tàn nhẫn mà còn rất thông minh và nhìn xa trông rộng. Đến bao giờ mình mới có được sự ảnh hưởng to lớn và năng lực nhạy bén trong kinh doanh như anh ta. Cả giả thâm to lớn đó nữa. Cảm ơn anh đã không vạch trần tôi. Giao, cô ấy suy nghĩ kỹ về đề nghị mà tôi đã nói đi. Đề nghị? Hay là cô làm nữ nhân của tôi? Không. Có lẽ trước kia tôi đã phủ nhận sự quan trọng của tiền bạc và địa vị, nhưng thông qua cái thái độ của những người đó thì tôi đã hiểu rõ ràng. Nhưng cho dù khát vọng tiền bạc và địa vị thì tôi cũng sẽ không làm một người phụ nữ đứng đằng sau người khác. Thú vị lắm, tôi càng ngày càng muốn chinh phục cô. Ngượng Ngạo Thiên chết tiệt, nếu tôi mà có thai thì tôi sẽ ném anh xuống biển cho cá ăn. Anh không sao chứ? Đau quá, hình như tôi bị gãy tay rồi. Chẳng lẽ đây chính là ăn vạ mà mọi người thường nói? Đừng giả vờ nữa, trên mắt tôi thấy anh tự tông vào xe. Ủa? Đi xa, đưa cho hắn một ít tiền rồi đuổi hắn đi. Vâng, đó là xe của Phong Dật Thần. Lạc Giao. Khoan đã, đi xa, cô hãy nghĩ biện pháp vạch trần trò lừa đảo của hắn. Đừng cho hắn tiền, dù chỉ một đồng. Vâng, lạ thật. Mỗi khi anh ta không muốn lãng phí thời gian vào những chuyện cỏn con như thế này, tại sao hôm nay lại? Tôi sẽ đưa anh đến bệnh viện. Tới bệnh viện tôi không có thời gian. Thế thì chúng tôi đành phải bỏ anh ở lại đây. Không đi bệnh viện thì cô sẽ bỏ mặt anh ta lại đây à? Như thế là gây tai nạn rồi bỏ chạy. Tội này lớn lắm đấy. Ủa, cô ta trông quen. Ý của cô là gì? Rất đơn giản, nhìn kỹ đi, xe của cô đi ngược chiều, dựa theo luật giao thông đường bộ. Chương 54 điều 14 thì người lái xe sẽ bị treo bằng lái xe 12 ngày và bị tạm giam 3 ngày. Nếu gây tai nạn rồi bỏ chạy thì sẽ không phạt đơn giản như thế đâu. Gặp tai nạn mà không thông báo sẽ bị xử tội ngang với người gây tai nạn. Xúi giục gây tai nạn sẽ bị xử nặng thêm một bậc. Tôi tin chắc rằng cô và vị đại nhân vật trong xe kia sẽ bị tạm giam vài ngày. Anh biết ngay là em sẽ đối nghịch với anh, nhưng mà chỉ có những lúc như thế này thì em mới hấp dẫn anh nhất. Wow, đẹp trai quá. Hình như là nhị công tử của tập đoàn Phong Thị. Anh nhớ kỹ trước kia có người nào đó nói với anh. Đúng là mình từng nói như thế. Tốt như là anh mau rời khỏi đây. Ê, thế tay của tôi thì sao? Anh nhìn đi, ngón tay của tôi bị gãy đây này. Đúng là bọn họ đã vi phạm luật giao thông vì đi ngược chiều. Nhưng anh có chắc là chiếc xe này đụng vào tay làm gãy tay của anh không? Chết tiệt, rốt cuộc thì cô ta muốn giúp ai? Thứ nhất, xe rẽ từ bên trái sang bên phải nên sẽ đụng vào nửa người bên trái của anh. Như thế thì điểm tiếp đất của anh phải là nửa người bên phải. Thế nhưng anh lại ngã ngửa trên đất. Thứ hai, anh nói anh bị gãy tay trái, nhưng dựa theo độ cao của đầu xe thì xe không thể đụng tới tay của anh. Thế thì chỉ có một khả năng, đó là anh dùng tay để chống khi ngã xuống đất nên ngón tay mới bị gãy. Nhưng dựa theo điều thứ nhất thì tay trái của anh không thể chống xuống đất nên không thể có chuyện vì thế mà gãy xương. Cuối cùng, theo như tôi thấy thì vừa nãy chiếc xe này chạy không quá 40 km/h. Mà khi anh lao ra thì xe đã phanh xuống còn khoảng 10 km/h. Chúng ta có thể nhận ra điều ấy từ vết bánh xe. Mà dựa theo khoảng cách ngã của anh thì lúc đó chiếc xe này phải chạy trên 20 km/h. À, cô ấy giỏi quá, cô ấy là ai? Có lẽ là luật sư. Quả nhiên, anh luôn tin rằng em có thể làm được những điều mà rất ít người làm được. Trước kia cũng thế, có lẽ ngay chính bản thân em cũng không phát hiện được mình có một năng lực mạnh mẽ như thế nào. Đồ chết tiệt, đây không phải là việc của cô. Tốt nhất là anh hãy thu lại lời anh vừa nói, nếu không tôi sẽ báo chủ xe tố cáo anh sẽ phải đi bán nhà đất đi để định. Anh có tin hay không? Hành vi của anh là lừa đảo cộng thêm tội danh cản trở giao thông và nguy hại tới an toàn của người tham gia giao thông. Cô có chứng cứ gì không?
Chứng cứ, nếu anh muốn thì chúng ta có thể tới bệnh viện để kiểm tra, chỉ cần nhìn qua là biết tay anh bị gãy từ nửa tháng trước rồi. Anh đụng vào chiếc xe này làm đầu xe bị móp, chi phí để sửa chữa là khoảng 300 vạn. Anh định bán nhà bán đất để đền nè. Tại sao cái gì cô ta cũng hiểu, cái gì cô ta cũng biết? Mẹ kiếp, Giao Giao, bắt hắn lại cho tôi. Không cần, có lẽ là cuộc sống túng quẫn quá nên anh ta mới phải làm thế này. Với lại đúng là anh ta bị gãy tay thật. Em thật là có những lúc như biến thành một người khác hoàn toàn, nhưng mỗi khi bị ức hiếp thì em lại luôn nén giận. Chỉ số IQ rất cao nhưng chỉ số EQ thì gần bằng không. Tại sao anh lại đi ngược chiều? Anh có việc gấp. Có việc gấp thì có thể đi ngược chiều mà đồ ngốc. À, anh bị một cô nàng ngốc nghếch nói là đồ ngốc, thế thì các sẽ bị sỉ nhục. Đây là của em. Trả đây. Rốt cuộc thì em đã có quan hệ với ai? Nói. Rốt cuộc thì em đã có quan hệ với ai? Anh sao vậy? Chúng ta đang đứng giữa đường đấy. Lạc Giao Giao, cô nói cho tôi biết, rốt cuộc thì cô đang có quan hệ với ai? Tôi không cần anh phải quan tâm. Chết tiệt. Tổng giám đốc, ngài có sao không? Khi cô ấy nói mình có vị hôn phu thì vẻ mặt của cô ấy rõ ràng là đang nói dối. Nhưng tại sao cô ấy lại dùng bê thử thai? Mọi đi điều tra cho tôi biết là Giao Giao đã gặp những người đàn ông nào trong suốt 2 năm qua. Vâng. Cô đang đùa tôi phải không? Cô vẫn còn là xử nữ mà lại để kiểm tra xem có mang thai không? Bác sĩ chỉ kiểm tra xem có chính xác không? Thế tại sao gần đây em không có? Có rất nhiều nguyên nhân, có thể là do áp lực tâm lý, cũng có thể là do quá mệt nhọc. Không phải cứ không có thì có nghĩa là mang thai đâu. Chẳng lẽ cô không biết các kiến thức cơ bản về phụ nữ? Xin lỗi vì đã làm phiền, cảm ơn chị rất nhiều. Tình bại hoại, ngựa ngảo thiên dám trêu đùa mình. Như thế có nghĩa là mình vẫn chưa quan hệ với hắn. Đợi một chút. Có chuyện gì ạ? Tôi vừa mới thấy cuộc phiếu khám của cô. Chúng tôi đang cần những cô gái vừa xinh đẹp vừa trong sạch như cô. Nếu như cô quan tâm thì hãy gọi điện thoại cho tôi. Tiền lương là 100 vạn. 100 vạn? Rốt cuộc kỳ là làm gì? Chẳng lẽ là lừa đảo? Ngạo Thiên, em muốn có con. Mỹ Vân, em mà nói nữa thì anh sẽ tức giận đấy. Xin lỗi. Mỹ Vân, em là cô gái có thể ở bên anh lâu nhất từ trước tới giờ. Nhưng em có biết vì sao anh này giữa em lại lâu như thế không? Bởi vì em hiểu chuyện hơn những cô gái kia và càng hiểu suy nghĩ của anh hơn họ. Nếu em đã biết thì không cần phải nói nữa. Bạn bè của em rất hâm mộ em vì em có một người bạn trai như vậy, mà bọn họ chỉ có thể làm tình nhân của người khác. Em biết anh đối xử với em rất tốt và em cũng rất cảm kích những gì mà anh đã mang lại cho em. Em không có yêu cầu gì nhiều, nhưng mỗi người phụ nữ đều mong muốn có một gia đình. Em xin lỗi anh vì lần này em không uống thuốc tránh thai. Xin lỗi. Không sao, nếu có thì chỉ cần phá thai là được. Xe đã sẵn sàng rồi, chúng ta đi thôi. Chủ tịch Dương, Ngự Ngạo Thiên tới rồi. Chủ tịch Lưu, Chủ tịch Ngự tới rồi. Ha ha ha, Ngạo Thiên cậu vẫn hấp dẫn sự chú ý như mọi khi. Tất nhiên là phải thế rồi. Từ một cậu nhóc không có chút tiếng tăm gì mà 2 năm sau đã trở thành một nhân vật nổi tiếng trong thương giới. Một nhân vật như thế thì nhất định sẽ hấp dẫn sự chú ý. Quan trọng nhất là cậu ta và Phong Thần Dật của tập đoàn Phong Thị chính là 2 người đáng chú ý nhất trong thương giới trong 2 năm gần đây. Theo anh thì người nào sẽ đánh bại người kia? Khó đáng lắm. Phong Thần Dật còn ít tuổi hơn cả Ngự Ngạo Thiên, nhưng Phong Thần Dật được thừa hưởng từ gia đình, còn Ngự Ngạo Thiên là dụng nghiệp bằng 2 bàn tay trắng. Mỗi người có ưu điểm của riêng mình. Cô gái đi sau Ngự Ngạo Thiên là ai? À, đó là thư ký riêng của cậu ta. Tên của cô ta là Mạc Tuyết Đồng. Tôi hẹn cô ta mấy lần nhưng lần nào cũng bị từ chối, lạnh lùng lắm. Thư ký riêng, có mà là tình nhân riêng thì có. Ngự Ngạo Thiên nổi tiếng lăng nhăng, thế thì thư ký riêng của hắn cũng chỉ là cái mẹ một lứa thôi. Không cần cũng được, anh đang ghen tị phải không? Tiếp theo là món đấu giá thứ 3 trong ngày hôm nay, giá khởi điểm là 50 vạn. Ngạo Thiên có ra giá không? Để bọn họ ra giá chứ. Nếu như tỏ ra mình yêu thích thứ gì đó trước mặt đối thủ thì sẽ rất bất lợi. Ngự Ngạo Thiên mà nhất tay ra giá thì nhất định phải mua được thứ đó. Số 549 trả giá 210 vạn, có ai trả giá cao hơn không? Tuyết Động có thể ra giá. Số 003 chủ tịch Ngự đã ra giá 220 vạn, có ai ra giá cao hơn không? Nếu như không có thì số 005 tổng giám đốc Phong đã ra giá 230 vạn. Ngạo Thiên, rõ ràng là Phong Thần Dật muốn tranh đoạt với mày. Tuyết Động, ra giá nữa đi cho hắn biết thế này là lễ độ. Tuyết Động, không cần ra giá nữa, tôi không cần thứ đó. Tại sao?
em nên học thêm các kiến thức kinh doanh đi. Ngạo Thiên không cần những thứ vượt qua giá trị thực sự của nó. Tiếp theo là một bức tranh cổ, giá khởi điểm là 80 vạn. Nghe nói Tổng Giám đốc Phong rất thích tranh cổ, nhưng không ngờ Tổng Giám đốc Phong lại ra giá trực tiếp 140 vạn. Có vị nào ra giá cao hơn không? Tuyết Độc, nhất định phải mua được những thứ không thể tính toán giá cả như thế này. Vâng, tuyệt lắm. Thế mà là Ngạo Thiên chứ. Kẻ khác đạt của chúng ta thứ gì thì chúng ta sẽ đạt lại của hắn. Chủ tịch Ngự ra giá 400 vạn, thành sao? Tuyết Động, cô đưa bức tranh đó tặng cho Phong Thần Nhật. Ngạo Thiên, mày làm trò gì vậy? Tại sao lại tặng cho? Chào Chủ tịch Ngự, tôi là Lisa, thư ký của Tổng Giám đốc Phong. Đây là món quà của Tổng Giám đốc của chúng tôi dành tặng cho ngài. Đồng thời Tổng Giám đốc có việc bận phải đi trước nên sẽ không chờ cho đến khi đấu giá vật phẩm cuối cùng, cho nên Tổng Giám đốc muốn gửi lời chào của mình tới ngài. Đây là thứ mà lúc nãy Ngạo Thiên muốn mua mà. Sao lại thế này? Phong Thần Nhật cũng bày trò gì thế? Ngạo Thiên à, có vẻ tên Phong Thần Nhật này cũng có vài điểm giống với mày đấy. Cướp đoạt con mồi của người khác, sau đó đưa trở lại để Thụy Uy. Đúng là không thể hiểu nổi sở thích này của hai người. Phong Diệp, ý của mày là tao tìm đúng đối thủ phải không? Các vị, bây giờ sẽ là vật phẩm đấu giá cuối cùng trong ngày hôm nay. Như thường lệ đó là một cô gái. Thái Bình công chúa, cô gái đó là... Sao cô ấy lại ở đây? Giao, nguy rồi, ông nội của con đang trong tình trạng nguy kịch. 3 ngày trước, bác sĩ nói phải đổ thận ngay lập tức, nhưng chi phí là 120 vạn. Mẹ đừng hốt hoảng, con sẽ nghĩ biện pháp. Chúng ta làm thế nào bây giờ? 100 vạn. Như thường lệ đấu giá, hội của chúng tôi sẽ đấu giá một người vào cuối buổi đấu giá. Lần này tôi sẽ không giới thiệu thêm gì nữa. Hẳn là các vị đã thấy rõ rồi chứ. Người được đấu giá hôm nay là một nữ sinh ngây thơ trong sáng. Về thân thể thì chúng tôi đã kiểm tra và khẳng định cô ấy vẫn còn là xử nữ. Đồng thời tôi xin tiết lộ một bí mật, cô ấy là Bạch Hổ đấy. Bạch Hổ, chẳng lẽ chưa đến tuổi vị thành niên? Ha, chúng tôi cũng lo lắng về tuổi nên đã kiểm tra. Cô ấy trên 18 tuổi. Chúng tôi cam đoan quý vị sẽ không gặp phải bất kỳ vấn đề rắc rối nào về pháp luật. Nhưng quý vị cũng có thể coi như cô ấy một nữ sinh 14-15 tuổi. Tôi sẽ không làm mất thời giờ của quý vị nữa. Giá khởi điểm là 50 vạn. Mời quý vị ra giá. Ngạo Thiên, nhân viên đấu giá có nói thật không vậy? Đến giờ mà mày vẫn chưa ăn cô ấy. Long Kỳ, em biết Ngạo Thiên chỉ thích những cô gái thành thục gợi cảm mà. Đối với Ngạo Thiên thì cô ấy cũng chỉ như một món đồ chơi thôi, phải không Ngạo Thiên? Tuyết Độc, mua cô ấy bằng mọi giá. Bằng mọi giá? Ngạo Thiên, người mua cô đang chờ cô ấy trên kia. Tại sao lại là anh? Với tư cách là người đã mua cô thì cô nghĩ là tôi sẽ cảm thấy vui khi nghe những lời nói đó của cô à? Anh đã mua tôi? Dựa vào vẻ mặt của cô thì có vẻ cô rất thất vọng vì tôi là người đã mua cô. Không, đối với tôi thì ai mua cũng vậy. Cũng vậy. 2 năm trước tới quán bar tiệm trai bao, 2 năm sau tới đấu giá hội để bán mình. Giao, có vẻ tôi đã hiểu sai về cô. Cô không chỉ dâm đảng khi ở trên giường mà bình thường cô cũng dâm đảng như vậy. Hay là cô chỉ cố gắng giả vờ trong sáng, thuần khiết khi đứng trước mặt tôi. Giao, cậu có dự tính gì trong tương lai không? Sau khi tốt nghiệp đại học thì vừa làm nghiên cứu sinh vừa tìm một công ty lớn nào đó để thực tập. Sau khi mình hoàn thành nghiên cứu sinh thì có thể có cơ hội để xin vào làm trong một công ty lớn hơn nữa. Đến 25 tuổi thì kết hôn, 27 tuổi sinh con, đến năm 30 tuổi thì sự nghiệp phát triển đến đỉnh điểm. Nhưng bây giờ tất cả những dự tính đó đã tan thành mây khói. Trên đời này không có một nam nhân nào chấp nhận vợ của mình từng bán thân. Bây giờ mình không có tư cách để nói đến chuyện hôn nhân và gia đình. Giao, cô cởi váy áo ra để tôi xem cái vẻ dâm đảng đó của cô. Tắt đèn đi được không? Tôi là người đã mua cô nên cô không có tư cách đưa ra đề nghị, cô hiểu chưa? Thế này được chưa? Theo cô thì sao? Ngẩng đầu, bỏ tay ra, mở mắt ra và nhìn thẳng vào tôi. Lại đây, tôi nói lần cuối cùng, mở mắt ra nhìn tôi. Nói đi, trước khi bắt đầu đấu giá thì bọn họ đã kiểm tra cô như thế nào? Bọn họ có kiểm tra chỗ này không? Thế chỗ này? Không. Bọn họ cũng kiểm tra như tôi hay là dùng miệng? Đừng, hình như cô đã quên thân phận hiện tại của mình. Cô nghĩ cô có thể nói chuyện với tôi như thế sao? Cô vẫn chưa trả lời tôi, bọn họ đã kiểm tra cô như thế nào? Ai là bọn họ đã kiểm tra như thế này?
Bọn họ không kiểm tra hoàn toàn. À, thì ra vẫn chưa kiểm tra hoàn toàn. Nếu đã kiểm tra thì phải kiểm tra từ đầu đến cuối chứ. Dừng lại đi, họ không làm như anh. Hả? Cũng đúng, nếu là kiểm tra thì phải nằm mới đúng. Không. Ủa, tại sao lại khóc? Chẳng lẽ lúc họ kiểm tra cô thì cô cũng khóc sướt mướt như thế này? Tôi cầu xin anh hãy dừng lại đi. Giao Giao à, tôi rất muốn cho cô nhìn vẻ mặt hiện giờ của cô. Lát nữa sẽ có càng nhiều trò hay. Không, đây là lựa chọn của chính cô. Cô đã chấp nhận bán mình thì phải chuẩn bị tâm lý đối mặt với bất kỳ kẻ nào. Mới thế mà đã ngất đi rồi, thế thì chơi tiếp làm sao được. Ngạo Thiên à, xin lỗi vì đã làm phiền, nhưng tao nghĩ mày sẽ rất hứng thú khi nghe những gì tao sắp nói. Đã có tư liệu điều tra về Lạc Giao Giao, kết quả vượt ra ngoài dự đoán của mọi người. Tốt lắm, mày chờ một lát, tao sẽ tới đó ngay. Cô may mắn lắm đấy. Đây là chi phiếu 10 vạn. Tôi không cần tiền bo. Tiền bo? Cô lầm rồi, tôi vẫn chưa đạt được thứ tôi muốn, thì đây không thể gọi là tiền bo được. Tôi không hiểu ý anh là gì. Công ty mang cô tới đấu giá chỉ là một công ty giả, cho nên số tiền mà bọn họ hứa trả cho cô, nếu cô thực sự muốn có tiền thì hãy làm nữ nhân của tôi đi. Dù cô thật sự là thuần khiết hay là chỉ giả vờ thuần khiết thì cũng đừng hòng chạy khỏi tay tôi. Bọn mày không thể tin được đâu. Cô ta là hội viên của Calamon, là cái hiệp hội chỉ thu nạp những người có chỉ số IQ cực cao à. Đúng thế, hơn nữa chỉ số IQ của cô ta chỉ thấp hơn Ngạo Thiên 5 điểm. Thảo nào lần trước cô ấy chỉ mất 2 phút là phục hồi được dữ liệu đã bị xóa. Nhưng nếu cô ấy là một thiên tài thì tại sao lại làm nhân viên trực thang máy? Chẳng lẽ cô ấy bị ngớ ngẩn? Khi cô ta 12 tuổi thì bị đưa tới Nhật Bản du học với thân phận là học sinh trung học giỏi nhất Trung Quốc. Năm nào cũng đạt được học bổng toàn phần của các tổ chức thế giới. Năm 19 tuổi thì đỗ trường đại học hàng đầu Trung Quốc. Wow, trong cô ta chẳng có vẻ gì là một thiên tài cả, chẳng lẽ là một con mọt sách. Tao chỉ cần tư liệu trước khi cô ta đi Nhật Bản. Đấy chính là vấn đề thứ hai mà tao muốn nói. Cơ quan tình báo đã phong tỏa tất cả tư liệu trước 12 tuổi của cô ta. Không ai có thể điều tra ra các tư liệu sau 12 tuổi của cô ta cũng được lấy từ chính phủ Nhật Bản. Chỉ có 2 loại người chỉ có thể bị cơ quan tình báo phong tỏa tư liệu. Một là những nhân vật vô cùng nguy hiểm, hai là những nhân vật vô cùng cao quý. Tiền không được chuyển đến mà gọi điện thoại cũng không được. Xem ra Ngự Hạo Thiên đã đúng, công ty đó là giả. Tại sao ông trời lại bất công như vậy? Mình cũng đã túng quẫn thế này rồi mà còn gặp phải bọn lừa đảo. Nhưng mà bệnh của ông nội đành phải dùng số tiền của Ngự Ngạo Thiên. Mẹ, đây là 10 vạn, con sẽ cố gắng kiếm đủ số tiền còn lại. Giao Giao, con này nói gì thế? 100 vạn đấy, rốt cuộc thì con định làm gì? Mẹ cứ yên tâm, con sẽ không ăn trộm ăn cướp. Mẹ sợ cô sẽ làm chuyện gì đó không nên làm. Giao Giao yêu quý của anh không ngờ rằng em lại chủ động tới tìm anh. Em rất nhớ anh phải không? Phong Thần Dực, hình như em béo lên thì phải. Chẳng lẽ là do em sắp làm mẹ? Phong Thần Dực, hôm nay tôi đến đây không phải để cãi nhau với anh. Có chuyện gì thì nói đi. Anh có thể cho tôi vay 100 vạn không? 100 vạn? Giao Giao, em lại trở nên tham tiền từ lúc nào thế? Anh nhớ trước kia em chưa bao giờ xài của anh dù chỉ một xu. Có thể cho tôi vay không? Có thể, nhưng em định dùng thân phận gì để vay tiền của anh? Ý của anh là gì? Nếu là thân phận bạn gái cũ thì anh sẽ không cho vay. Nhưng nếu là tình nhân của anh thì anh sẽ cho em vay ngay lập tức. Hơn nữa không cần em phải trả. Phong Thần Dực, có lẽ tôi sẽ trở thành tình nhân của một người nào đó, nhưng người đó nhất định không phải là anh. Hãy coi như hôm nay tôi không tới đây. Tạm biệt. Lạc Giao Giao. Đi xa, chuyện mà tôi bảo cô điều tra đã có kết quả chưa? Tổng giám đốc, tôi đã cho thám tử đi điều tra, có lẽ vài hôm nữa sẽ có kết quả. Tôi rõ rồi, bây giờ cô ngừng tất cả các công việc đang làm, lập tức viết một tờ chi phiếu 100 vạn rồi đưa nó cho Lạc Giao Giao. Quên hắn đi, hắn có phải là Phong Thần Dực mà mình nói gặp lần đầu. Alo, tôi là Lạc Giao Giao, đề nghị mà anh đưa ra lần trước cần có hiệu không? Tất nhiên, tới biệt thự số 183 ở đường Long Hoa đi, tôi sẽ chờ cô ở đấy. Xin hỏi, có ai ở đây không? Tôi muốn tìm Ngự Ngạo Thiên. Hợp đồng tình nhân. Có lẽ cô đã đọc qua hợp đồng. Tôi đã đọc qua nội dung ghi trong này. Dù thế nào thì tôi cũng đồng ý, nhưng anh cũng phải đáp ứng tôi 3 điều kiện. 1. Không được để lộ quan hệ của chúng ta với người khác. 2. Trong thời gian làm việc thì tôi muốn chúng ta vẫn duy trì mối quan hệ cấp trên và nhân viên. Được, tôi cũng muốn thế. 3. Anh phải cho tôi nghỉ 2 ngày một tuần. Cô không cảm thấy cô càng ngày càng được voi đòi tiên à?
Thế thì một ngày được không? Được, ký đi. Đây là phòng của cô. Cần bao nhiêu người giúp việc thì bảo tôi. Không, tôi không cần người giúp việc. Cô còn yêu cầu gì nữa không? Cứ nói đi. Có, tôi hy vọng anh có thể đưa cho tôi 100. Alo mẹ à, có chuyện gì vậy? Giao Giao à, ông nội không sao rồi. Vừa nãy có người tới thanh toán hết tất cả chi phí điều trị. Ai đã thanh toán? Cô đồng ý làm tình nhân của tôi vì chi phí chữa trị cho ông nội của cô phải không? Thì ra anh đã thanh toán chi phí chữa trị. Không ngờ người nam nhân này lại biết tất cả mọi chuyện, cứ như mình là một con cừu trong lòng bàn tay của anh ta, mặc cho anh ta xếp đặt. Nghĩa là tất cả mọi chuyện nằm trong lòng bàn tay của anh ta. Bệnh tình của ông nội cô đã ổn định, 3 ngày sau sẽ phẫu thuật. Giao Giao, mẹ xin lỗi con, cho dù phải bán tất cả gia sản thì mẹ cũng sẽ cố gắng trả hết tiền cho tên nam nhân đó. Mẹ à, con không sao đâu. Dù sao thì chuyện của ông nội cũng đã được giải quyết. Lạc tiểu thư, tôi chờ cô lâu lắm rồi. Cô là thư ký của Phong Thần Dực. Đây là chi phí 100 vạn, tổng giám đốc bảo tôi đưa nó cho cô. Tổng giám đốc còn muốn xin lỗi cô về những gì đã xảy ra chiều hôm nay. Phong Thần Dực, rốt cuộc thì anh ta muốn làm gì? Nhưng mà đã quá muộn rồi. Nếu như anh ta không nói ra những lời đó thì có lẽ mình đã không chấp nhận làm tình nhân của Ngự Ngạo Thiên. Lại đây. Ngự Ngạo Thiên, anh đã thắng thì cần gì phải giễu cợt tôi như vậy? Giễu cợt cô? Tôi chỉ muốn cho cô biết nếu đã làm tình nhân thì phải làm tròn bổn phận của một tình nhân. Nếu cô muốn sống yên ổn trong suốt 3 năm này thì tốt nhất là tiếp nhận thân phận hiện tại của mình. Nếu không, tôi sẽ làm cho cô sống không bằng chết. Chẳng lẽ mình đã ký hợp đồng với ác ma? Cô cứ yên tâm, nếu cô không chủ động thì tôi sẽ không làm quá giới hạn. Anh nói thật chứ? Nhưng mà không tính những chuyện khi tôi không thể kiềm chế. Sao anh dậy sớm vậy? Hôm nay tôi không đến công ty, cô cũng đừng đến. Sao lại thế? Anh là chủ tịch thì phải có nhiều việc để làm chứ. Cô biết không, cô là người phụ nữ đầu tiên yêu cầu tôi đi làm vào buổi sáng. Ngạo Thiên có rắc rối rồi. Hôm nay cô về sớm một chút. Nhưng 6 giờ mới hết giờ làm việc mà. Bảo cô về thì cô cứ về. Không được, không thể có trường hợp đặc biệt. Cô có vẻ có trách nhiệm trong công việc quá nhỉ. Nhưng sao tôi không thấy cô có trách nhiệm như vậy trong việc làm tình nhân? Anh đã hứa với tôi là ở công ty thì chúng ta chỉ là quan hệ cấp trên và nhân viên mà. Cô cũng biết mình đang ở công ty. Cái công ty này chỉ có mỗi mình cô vẫn còn tươi cười dù bị người khác ức hiếp. Bộ dáng hiện tại của cô hấp dẫn hơn cô gái cứng nhắc khô khan tối hôm qua nhiều. Thì ra vành tay là điểm mẫn cảm của cô, thế còn bả vai thì sao? Ngay cả bả vai mà cũng mẫn cảm như vậy. Có vẻ cô có một thân thể rất mẫn cảm, tất cả mọi nơi đều mẫn cảm. Anh định làm gì? Tôi hỏi lần cuối cùng, cô có về sớm hay không? Không là không. Thế thì tùy cô. Nhưng đừng trách tôi không báo cho cô biết trước, hôm nay cô nhất định sẽ hối hận. Những người đi tới đây làm gì? Súng. Ngự Ngạo Thiên. Giết hết. Cô nhẫn tâm thật đấy, đây là cách cảm ơn của cô à. Ngạo Thiên à, mày càng ngày càng kém đấy, kém đến mức bị phụ nữ từ chối hôn. Ngự Ngạo Thiên, mau đưa tôi ra khỏi đây. Cô sợ, sau này tôi hôn cô thì cô có cự tuyệt như lúc nãy không? Đáp ứng, tôi đáp ứng tất cả mọi chuyện, mau đưa tôi ra khỏi đây. Được rồi, đừng khóc nữa, nước mũi của cô bôi lên áo tôi rồi kìa. Tôi đột nhiên cảm thấy một Ngự Ngạo Thiên luôn luôn vô tình vô ái, hình như trở nên có chút tình ái. Thật không? Nhưng mà có vẻ Ngạo Thiên không biết dỗ dành phụ nữ. Rồi, tôi thề sau này sẽ không bắt nạt cô. Wow, người này có thật là Ngạo Thiên không thế? Ngạo Thiên sẽ không mềm lòng với bất kỳ cô gái nào, cũng không khoan dung và ưu ái với bất cứ ai. Ngạo Thiên như thế này khiến cho chúng ta cảm thấy xa lạ. Ra ngoài rồi sao cô vẫn còn khóc? Cô phiền táo qua đây. Nếu không phải tại anh thì tôi đâu có khóc. Anh còn kêu ca phàn nàn gì nữa? Ha, đây là lần đầu tiên có người dám nói như thế với Ngạo Thiên. Ok, tôi thỏa hiệp là được chứ gì. Thế thì anh sao phải thề? Thế thì anh cũng phải thề sau này không bắt nạt tôi. Sau này tôi sẽ không dạ cô nữa. Hi, ha. Vừa nãy cô giả vờ khóc. Giỏi lắm. Ha, không ngờ có ngày Ngạo Thiên lại bị mắc lừa bởi một cô gái. Mày thích cười thế à? Thế thì đứng đấy cười cho chán rồi đi bộ về. Này, cho tao lên với. Hình như đây là xe của giám đốc Long. Thế nào?
Cô cảm thấy đau lòng vì thấy cậu ta phải đi bộ về nhà. Hả? Đừng. Cô muốn chơi trò giả vờ cự tuyệt phải không? Cô có nhớ lần trước tôi đã dạy cô hôn như thế nào không? Ôi, không biết đến bao giờ cô mới có thể hôn thuần thục hơn. Đây là lần đầu tiên tôi gặp một cô gái mẫn cảm như cô. Nếu tôi bỏ mặc cô thì có lẽ cô sẽ mất hết lý trí khi có bất kỳ một người đàn ông nào chạm vào cô. Tôi cậu xin anh hãy dừng lại đi. Thế thì cô hãy nói cho tôi biết, cô có nghĩ tới việc bỏ chạy khi nhìn thấy mấy tên kia giơ súng lên không? Đó là chuyện của xã hội đen các anh, không liên quan tới tôi. Với lại nếu bỏ chạy thì sẽ chết, càng dễ bị bắn chết phải không? Thoạt nhìn thì cô ta có vẻ khờ khạo, nhưng đến những thời khắc quan trọng thì cô ta lại phản ứng nhanh hơn tất cả mọi người. Không hổ là một thiên tài có chỉ số thông minh 205. Chỉ cần những người phụ nữ thông minh với những chuyện nên quan tâm, khờ khạo với những chuyện không nên quan tâm như thế này, thì như thế mới không làm cho mình cảm thấy nhàm chán. Cô thông minh như thế thì hôm nay tôi sẽ tặng cho cô một phần thưởng đặc biệt. Không ngờ. Anh cười gì? Đúng là một cô gái khờ khạo. Sau này tôi sẽ cho cô biết nhiều hơn nữa. Tại sao lại thế này? Tối nay là mình không thích hắn. Rốt cuộc thì tại sao mình có những phản ứng này? Lạc Giao Giao, cô bị đuổi việc. Hả? Ngưỡng Ngạo Thiên, tại sao anh lại đuổi việc tôi? Đuổi việc cô mà cũng cần phải có lý do à? Tôi không có sai sót trong công việc, cũng không vi phạm quy định của công ty. Nếu anh đuổi việc tôi không có lý do thì tôi sẽ kiện anh ra tòa. Ái chà, cô ta dám nói chuyện luật pháp với mình. Lại đây. Có chuyện gì? Cứ lại đây đi, để tôi nghĩ kỹ lại xem nào. Anh định làm gì? Tôi đang suy nghĩ biện pháp giải quyết. Ngưỡng Ngạo Thiên, đây là công ty anh đã hứa với tôi. Ở công ty thì quan hệ của chúng ta là... Nhưng cô vừa bị đuổi việc mà. Anh không được làm như thế. Lạc tiểu thư, Ngạo Thiên bảo tôi đưa cho cô thứ này. Thẻ tín dụng. Ý của hắn là gì? Hắn coi mình là gì? Mình sẽ trả tấm thẻ này để cho hắn. Thái Bình công chúa, tôi sắp đi họp nhưng lại quên không mang cà vạt. Cô mau đi mua cho tôi một chiếc. Sao lại vội vàng thế? Anh rắc rối thật đấy. Các người đang làm gì? Lạc Giao Giao đi mà. Chúng ta không gặp nhau nửa năm rồi ấy nhỉ? Giờ này cô thế nào? Sao thế? Cô cũng thích bộ váy nè. Cậu có định mua nó không? Tất nhiên là mua. Lạc Giao Giao, chẳng lẽ cô vẫn còn giận tôi? Đúng, tôi đang giận cô đấy. 2 năm trước chính cô đã cướp bạn trai của tôi. Lạc Giao Giao, chẳng lẽ cô không cảm thấy những bộ váy này không hợp với cô à? Tôi mua về làm rẻ lau nhà cũng được, không được à? Lạc Giao Giao, tôi nói thật, bộ váy này không phù hợp với cô đâu. Cũng giống như việc thần vật không phù hợp với cô. Nếu còn 2 năm trước anh ấy đã không lựa chọn tôi, anh thấy em nói có đúng không thần vật? Tất nhiên em mặc vào sẽ trông rất xinh đẹp. Tại sao? Tại sao chỉ cần liên can tới phong thần vật thì mình sẽ không thể kiềm chế được bản thân? Này, cô đóng gói tất cả những trang phục mới năm nay lại cho tôi. Giao Giao, theo tôi được biết thì tất cả chi tiêu của cô ở Nhật Bản đều dựa vào tiền học bổng, mà ngay cả phòng trọ cũng là loại rẻ tiền nhất. Tôi rất tò mò muốn biết cô lấy đâu ra tiền để thanh toán. 2 năm trước cô đã thua tôi, 2 năm sau cô vẫn sẽ thua tôi thôi. Không phải lần nào cô cũng chiếm ưu thế, có những lúc kiêu ngạo và tự mãn quá mức sẽ chỉ làm thất bại thảm hại hơn mà thôi. Tính tiền, thẻ dành cho khách quý siêu cấp. Cả nước chỉ có 10 tấm thẻ như thế này thôi, nó có thể thanh toán không có giới hạn. Tấm thẻ này tượng trưng cho quyền lực và địa vị. Rốt cuộc thì cô ta là ai? Ái chà, có vẻ không có ai có thể chống cự được sự hấp dẫn của tiền bạc. Chủ tịch, ngài đang nói gì vậy? Tôi đang chờ mong sự trầm luân của một cô gái. Tiêu rồi, thế là đi tông 30 vạn. Xúc động, đúng là ma quỷ. Ôi, tại sao cứ gặp chuyện gì liên quan tới phong thần Nhật là mình lại mất khống chế? Tôi có thể trả lại những thứ đã mua không? Quý khách đang đùa phải không? Thật sự rất xin lỗi. Thật là không ngờ trên đời lại có loại người như thế. Cầm loại thẻ cao quý như thế mà lại làm chuyện đáng xấu hổ như thế này. Đúng thế, có lẽ cô ta lấy tấm thẻ này của vị đại gia nào đó làm tình nhân mà mới tiêu 30 vạn. Đã rung tay rung chân rồi. Quý khách, tất cả số tiền đã được chuyển lại vào tài khoản, nhưng có 2 đôi giày không thể trả lại. Đây là quy định của chúng tôi. Tại sao? Tôi mua 2 đôi giày đó. Ý của quý khách là gì? Cô không nghe rõ sao? Trả lại tiền cho cô ấy rồi bán 2 đôi giày này cho tôi. Cũng là thẻ khách quý siêu cấp. Cũng tinh mắt đấy, em mua cà vạt cho ai vậy? Sao anh lại quay lại? Anh vẫn ở đây đấy chứ, với tính cách của em thì chắc chắn sẽ quay lại trả đồ. Phong thần Nhật, anh định nói gì? Giao Giao, dạo này em tiến bộ quá nhỉ. Lúc trước anh đưa cho em tấm thẻ này thì em thà chết cũng không chịu nhận cơ mà. Tại sao bây giờ lại cầm đồ của người khác?
Lạc Giao Giao, em đang có quan hệ với ai? Tổng giám đốc, thám tử Tư theo dõi Lạc Giao Giao mấy ngày gần đây đã phát hiện Lạc Giao Giao thường tiếp xúc thân mật với một nam nhân. Nam nhân đó rất giỏi trong việc chống theo dõi, đồng thời còn có vệ sĩ đi kèm, cho nên chỉ chụp được mấy tấm ảnh đằng sau lưng. Điều cho tôi xem những ai có thẻ khách quý siêu cấp, nhưng mà ngân hàng đã phong tỏa mọi tư liệu về những người ấy. Chỉ có 10 người có tấm thẻ đó, trong đó có 3 người của Phong gia, cho nên cô chỉ cần điều tra 7 người còn lại thôi. Nếu việc đơn giản như thế cũng không làm được thì ngày mai cô có thể nghỉ việc. Chết tiệt, rốt cuộc thì hắn là ai? Thế nào, hôm nay mua được rất nhiều thứ phải không? Tôi muốn trả lại anh tấm thẻ này. Nếu tôi đã đưa nó cho cô thì có nghĩa là cô có thể mua sắm tùy theo sở thích của mình. Tôi sẽ không để ý mấy chuyện con đó đâu. Nhưng mà tôi rất để ý. Cảm ơn anh, nhưng thực sự là tôi không cần tấm thẻ này. Thì đã chỉ là một chút hiểu lầm. Có vẻ mình đã đánh giá thấp sự kiềm chế bản thân của cô ta. Nhưng mà điều gì đã khiến cô ta dùng số tiền lớn như vậy? Kính chào quý khách muốn mua gì? Cảm ơn quý khách. Mặc dù lương của cửa hàng ăn nhanh này không cao nhưng cũng đủ để chi tiêu hàng ngày. Cho tôi một suất bình thường. Vâng, xin chờ một chút. Đừng cử động. Anh định làm gì? Đi theo tôi. Hả? Ngạo Thiên, tối thế này rồi mà đã xảy ra chuyện gì? Em trai của mày đâu? Sao thế? Bây giờ mày dẫn người tới Xích Long Bang. Khai chiến, mày định khai chiến với Xích Long Bang à? Mang theo bao nhiêu người? 500 có đủ không? Có lẽ chỉ cần 300 là được rồi. Lạc Giao Giao bị bắt cóc, mày hãy dẫn theo 5-6 người đi cứu cô ấy. Rõ rồi, tao đi ngay bây giờ. Khoan đã. Nếu chúng hỏi về Lạc Giao Giao thì mày nói Ok, hiểu rồi. Ngạo Thiên, tao có phải làm gì không? Thông báo cho Tuyết Đồng và Ly Thương. Kế hoạch bắt đầu. Tông lão đại, cô ta đi à? Có đúng là cô gái này không? Nhìn qua thì cũng chỉ 14-15 tuổi thôi. Chẳng lẽ Ngự Ngạo Thiên thích loli? Gọi con trai của ta ra đây. Là người ở quán bar hôm nọ. Bà, đúng là con quỷ cái này. Có thật cô ta là bạn gái của Ngự Ngạo Thiên không? Ngự Ngạo Thiên là ai? Tôi không biết người ấy. Không được nhận là quen biết với Ngự Ngạo Thiên. Chuyện của xã hội đen. Đồ quỷ cái, đừng có giả vờ giả vịt nữa. Nếu không phải tại cô thì Ngự Ngạo Thiên đâu có chặt tay của tôi. Ngự Ngạo Thiên nổi tiếng như thế thì làm gì có chuyện cô không biết hắn. Quả nhiên Ngự Ngạo Thiên đã chặt đứt tay của hắn. Thế thì mình càng không thể nhận là quen biết Ngự Ngạo Thiên. Tôi xin lỗi vì đã đập bình rượu vào đầu anh, nhưng thực sự là tôi không biết người anh vừa nói. Nếu anh ta nổi tiếng như anh nói thì làm gì có chuyện bạn gái của anh ta lại phải làm những công việc như thế này. Gọi điện thoại cho Ngự Ngạo Thiên. Tông lão đại phải không? Có chuyện gì? Ha, cũng không có chuyện gì quan trọng. Chỉ là bạn gái của mày đang làm khách của tao. Chết rồi. Bạn gái? Tông lão đang nói ai vậy? Lạc Giao Giao. Ngự Ngạo Thiên, anh đừng có mắc bẫy của hắn. Lạc Giao Giao đó là ai? Cô ta nói cô ta là bạn gái của mày. Nếu đúng là mày không quen biết cô ta thì tao sẽ giết cô ta ngay lập tức. Dám giả mạo bạn gái của tôi, cô ta to gan lắm. Thế thì cảm ơn Tông lão đại đã xử lý cô ta giùm tôi. Cô ấy nói là đã quen biết mày mà mày lại nói như thế thì lão già kia sẽ giết cô ấy mất. Quen biết, yên tâm, với trí thông minh của cô ta thì cô ta sẽ không nhận là quen biết tôi đâu. Tốt quá, có vẻ Ngự Ngạo Thiên cũng nghĩ giống như mình. Mặc dù cô ta luôn ngơ ngác nhưng khi gặp những chuyện quan trọng thì lại lanh lợi vô cùng. Nếu đúng là cô ta không có quan hệ gì với Ngự Ngạo Thiên thì lão đại bây giờ làm thế nào? Ba, dù cô ta không có quan hệ gì với Ngự Ngạo Thiên nhưng cô ta đã đập vào đầu con cho nên con muốn làm gì thì làm, dù sao thì cô ta cũng không có tác dụng gì. Cuối cùng thì cô cũng rơi vào tay tôi. Lão đại, một kẻ tự xưng là thủ hạ của Ngự Ngạo Thiên muốn gặp lão đại. Thủ hạ của Ngự Ngạo Thiên, cho hắn vào. Tông lão đại. Long Kỳ. Ba, chính hắn đã chặt đứt tay của con, hình như tên của hắn là Long Kỳ. Ta nghe nói Ngự lão đại có một thuộc hạ rất mạnh tên là Long Kỳ, nhưng không ngờ lại nhỏ tuổi thế này, đúng là sống sau đẻ sống trước. Không ngờ ta lại nổi tiếng như thế, ngay cả Tông lão đại cũng biết. Tất nhiên, ai chẳng biết Ngự lão đại có 4 mãnh tướng, một là Hàng Ly Thương có tài lãnh đạo siêu quần. Nghe nói cậu ta quản lý một nửa đế quốc tài chính của Ngự lão đại. Người thứ hai là người được mọi người gọi là Nham Hiểm Long Diệp, cũng chính là anh trai của cậu. Người thứ ba là Mạc Tuyết Đồng, một cô gái có vẻ đẹp tuyệt trần. Người thứ tư chính là cậu. Cậu có thể một mình đấu với 100 người, là người ít tuổi nhất nhưng cũng dũng mãnh nhất Ngự Long xã. Cảm ơn Tông lão đại đã khen ngợi, nhưng không biết hôm nay
Tông lão đại bắt nữ nhân của ta để làm gì? Mấy hôm trước, mấy con trai của lão đại sàm sỡ nữ nhân của ta, nên ta đã chặt đứt tay của cậu ta, đúng không, Tông thiếu gia? Thì ra cô gái này là nữ nhân của cậu, nếu đúng thế thì đúng là con trai ta đã làm sai. Ba, cảm ơn, Long Kỳ chỉ là hiểu lầm thôi, cậu đưa cô ta về đi. Bà định thả bọn chúng đi thật à? Đành phải làm thế thôi. Thứ nhất, cô ta không phải nữ nhân của Ngự Ngạo Thiên, nên chúng ta không thể uy hiếp được Ngự Ngạo Thiên. Thứ hai, Long Kỳ không phải là một kẻ đơn giản, đành phải chờ lần sau bắt được Ngự có quan hệ mật thiết với Ngự Ngạo Thiên, sau đó dùng người đó để uy hiếp Ngự Ngạo Thiên vào chỗ chết. Thế thì chỉ cần bắt được nữ nhân hoặc người nhà của hắn, chúng ta điều tra bao lâu nay, cứ tưởng con quỷ cái kia là nữ nhân của hắn, không ngờ vẫn lầm, không biết đến bao giờ mới có thể dùng hắn vào chỗ chết. Lão đại, Ngự Ngạo Thiên tới. Tại sao Long Kỳ vừa đi thì Ngự Ngạo Thiên lại tới? Hắn mang theo bao nhiêu người? Khoảng mười mấy người. Mới mười mấy người thì cần gì phải khẩn trương như thế? Cầm một, mời hắn vào. Ngự lão đại, hôm nay có chuyện gì mà Long Kỳ vừa đi thì cậu lại tới? À, tôi cố ý chờ cậu ta đi thì mới tới. Ý của cậu là gì? Thật ra hôm nay tôi tới đây là muốn nhờ Tông lão đại giúp một việc. Mấy hôm trước có mấy con ruồi bay vào trong công ty của tôi, cho nên tôi muốn Tông lão đại điều tra hộ xem ai đã nuôi mấy con ruồi đó có được không. Cho dù tôi điều tra ra thì cũng không có bằng chứng, cậu vẫn định trả thù mà. Cho dù tôi điều tra ra thì không có bằng chứng thì mà cậu vẫn định trả thù à? Bây giờ tôi là một thương nhân lương thiện nên sẽ không làm mấy trò trả thù đó. Nhưng nếu có bằng chứng có người bắt cóc nữ nhân của tôi mà không có động thái gì thì quá vô dụng phải không? Tông lão đại đừng quá nóng vội, còn có đoạn thu hình này nữa. Ngươi, đây là bẫy rập của ngươi, thì đã cô ta thực sự là nữ nhân của ngươi. Ngự Ngạo Thiên, không ngờ ngươi lại vô tình đến mức dùng nữ nhân của mình để làm mồi. Ha, nếu cô ấy không làm mồi thì ngươi đâu có mắc câu. Nguy rồi, Xích Long Bang của chúng ta đã bị người của Ngự Long xã bao vây. Cái gì? Ngự lão đại xin tha mạng. Ngự Ngạo Thiên, tôi xin cậu xin hãy tha cho con trai của tôi. Các ngươi chết hết thì cô ấy mới có thể giảm bớt rất nhiều rắc rối. Ngự lão đại, tôi thề sẽ không tiết lộ quan hệ của lão đại với Lạc Giao Giao cho người khác. Thật không? Thật. Thế thì ta chỉ tin tưởng người chết mới có thể giữ bí mật. Ngự Ngạo Thiên, ngươi không phải là ngươi. Ta Tông Khánh Thụy trà trộn trong giới xã hội đen hơn 40 năm, như chưa từng gặp ai lãnh huyết vô tình như ngươi. Nhưng ta rất bội phục ngươi có thể che giấu tình cảm của mình lâu như thế. Nhìn qua thì có vẻ như ngươi lợi dụng cô ta làm mồi, nhưng thật ra là ngươi muốn bảo vệ cô ta phải không? Ngự Ngạo Thiên, ngươi rất ngoan độc và gan dạ. Với thực lực của ngươi, việc thống trị xã hội đen chỉ là chuyện nhỏ. Thế nhưng ngươi cần gì phải ứng cử nghị viên của Thượng nghị viện, cần gì phải tham gia chính trị. Bởi vì chỉ có chính trị mới có thể một tay che trời. Xã hội đen có mạnh đến mấy cũng cần phải có tiền bạc để duy trì, mà kinh doanh có lớn đến đâu cũng cần có sự ủng hộ của chính trị. Nếu thành công thống trị giới chính trị thì chẳng khác nào có được cả thế giới. Ha, có thể chết trong tay một kẻ lòng dạ sâu đậm, giả tâm bành trướng như ngươi thực sự là vinh hạnh của ta. Ngạo Thiên, xử trí những kẻ còn lại như thế nào? Giết hết. Cảm ơn anh rất nhiều. Này, đừng vô tình như thế chứ, dù sao thì tôi cũng làm bạn trai của cô trong 1 giờ mà, cô không mời tôi vào trong nhà à? Chết tiệt, anh trai tôi mới nhắn tin cho tôi biết anh ấy mới về từ Xích Long Bang. Hôm nay Ngạo Thiên chỉ bảo tôi dẫn cô về, thế mà tôi vừa đi khỏi thì bọn họ lại xông vào diệt Xích Long Bang. Rõ ràng là coi tôi như kẻ ngốc, quá đáng quá. Tôi nghĩ Ngạo Thiên rất tín nhiệm anh nên mới bảo anh đưa tôi về. Tôi không hiểu rõ về chuyện của các bang phái các anh, nhưng ít nhất là tôi biết rằng bất kỳ kẻ nào cũng có thể tiêu diệt Xích Long Bang, nhưng chỉ có anh mới có thể đưa tôi ra khỏi nơi nguy hiểm đó. Ủa, ý của cô là gì? Anh thử nghĩ mà xem, lúc tôi bị bắt thì chỉ có anh và Ngạo Thiên ở đấy. So với việc nói tôi là nữ nhân của anh ta, thì nói tôi là nữ nhân của anh sẽ an toàn hơn. Chỉ khi nào anh đưa tôi ra khỏi đó thì Ngạo Thiên mới có thể làm những việc mà anh ta muốn làm mà không phải cố kỵ gì cả. Cho nên mặc dù anh không tham dự trận đánh, nhưng nếu không có anh thì anh ta sẽ không thể làm được như thế này. Như thế nghĩa là anh chính là người có công lao lớn nhất. Thái Bệnh công chúa, cô biết an ủi người khác được đấy. Sau khi nghe cô nói xong thì tôi cảm giác tâm trạng tốt hơn nhiều. Tôi quyết định thưởng cho cô một nụ hôn. Được. Long Kỳ,
Ngạo Thiên, sao mày lại tới đây? Chẳng lẽ tao không thể tới phòng của mình? Long Kỳ, mày về nhà đi. Hả? Về nhà? Không hiểu gì hả? À, về thì về. Cô có biết thân phận hiện tại của cô là gì không? Cô thích Long Kỳ. Không hề. Thế có nghĩa là cô có thể để cho bất kỳ một thằng đàn ông nào đè lên cô? Không phải, tôi vẫn chưa phản ứng kịp thì anh ta đã. Long Kỳ đã hôn cô phải không? Không, anh ta vẫn chưa hôn tôi. À, đau quá, anh buông tay ra. Đâu? Sau này ngoại trừ tôi ra thì cô có bảo nam nhân khác vào nhà không? Không bảo. Đừng khóc. Chỗ này xấu xí lắm phải không? Tại sao cô lại hỏi như vậy? Bởi vì giờ thể dục phải thay quần áo. Lần nào mọi người nhìn thấy vết sẹo này cũng cười nhạo tôi. Thế tại sao cô lại có vết sẹo này? Thật ra thì tôi cũng không nhớ rõ. Không nhớ rõ. Tôi bị tai nạn xe lúc 6 tuổi nên có rất nhiều chuyện không nhớ rõ. Sao vậy? Không có gì. Ngự Ngạo Thiên, cảm ơn anh. Cảm ơn anh vì đã giúp tôi trong quán bar lần trước. Nếu hôm nay không xảy ra những chuyện này thì tôi đã không biết cái tên đó đã có thế lực trong xã hội đen như thế. Nhắc lại chuyện ấy thì cô lại giấu tôi đi làm thêm phải không? Anh sai người theo dõi tôi. Bây giờ cô là tình nhân của tôi, cho nên cô ngoan ngoãn ở trong nhà là được rồi, đừng ra ngoài làm việc nữa. Đi ngủ thôi. Chẳng lẽ làm tình nhân của hắn thì sẽ bị tước đoạt tất cả quyền tự chủ? Nhưng mà mình có phải là một con rối đâu mà phải, hắn nói gì là phải nghe lấy. Hắn quả thật là quá chuyên quyền độc đoán. Lại đây, thắt cà vạt cho tôi. Tôi không biết thắt. Tôi không biết thật mà. Cô cảm thấy thắt như thế này là được à? Tôi đã nói là tôi không biết thắt mà, anh đang làm khó tôi đấy. Được rồi, đi dạy thì biết phải không? Đi dạy cho tôi. Cái gì? Hắn quá đáng quá. Tốt nhất là cô đừng có nói là cô không biết đi giày. Nếu không, tôi sẽ dạy cho cô biết phải hầu hạ nam nhân như thế nào. Tôi khuyên cô đừng lúc nào cũng nghĩ tới việc đi làm. Thời gian ấy cô nên học thắt cà vạt thì hơn. Người nam nhân này ngang ngược bá đạo, muốn biến mình thành một tình nhân chân chính sao? Hắn có quyền gì mà đòi tùy ý thay đổi tư tưởng của người khác? Hả? Sao lại thế này? Trên người cũng có. Đây chính là kiệt tác của hắn sao? Thảo nào hôm qua mình lại cảm thấy đau như thế. Xin chào Lục tiểu thư, chủ tịch Ngự bảo chúng tôi đưa tới những mẫu thời trang mới ra năm nay của Chanel, tổng cộng 25 bộ, xin cô hãy ký nhận, nếu cảm thấy không vừa thì tôi sẽ đổi lại cho cô. Ngự Ngạo Thiên định làm gì? Xin lỗi, tôi không cần những bộ trang phục này. Xin lỗi, chủ tịch Ngự có dặn nếu cô không muốn thì bảo cô gọi cho chủ tịch. Mấy hôm nay ngày nào cũng thế này, liên tục có nhân viên của các hãng thời trang nổi tiếng đưa các loại trang phục và trang sức tới. Trước kia Phong Thần Nhật cũng làm như thế. Hình như bất kỳ một nam nhân bá đạo nào cũng thích dùng chiêu này để sa đọa nữ nhân. Chẳng lẽ mình không tiêu tiền của hắn nên hắn đưa đến trực tiếp? Chẳng lẽ mình trở thành một cô gái chỉ biết hưởng thụ vật chất thì bọn họ mới hài lòng? Những nam nhân đó có thể sử dụng mọi thủ đoạn chỉ để thỏa mãn dục vọng chinh phục của họ. Những hoàng đế cổ đại cũng ban thưởng cho các phi tần của mình như thế này phải không? Tại sao mấy hôm nay cô không tiếp điện thoại của tôi? Anh vào đây bằng cách nào? Nhà của tôi thì tất nhiên là tôi có chìa khóa rồi. Cô ăn mì ăn liền. Tôi sắp hết tiền rồi. Đã thế anh lại không cho tôi đi làm. Cô ta quật cường hơn mình nghĩ. Tôi sẽ để tiền lại cho cô. Tôi cần phải nói với cô. Ha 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 ha, anh xem kìa buồn cười quá. Tưởng thế nào hóa ra là cô ta đang xem phim hoạt hình. Mình chịu thua. Khuôn mặt tươi cười này không nên tồn tại trong cái xã hội nhơ nhuốc này, càng không nên tồn tại trên khuôn mặt của một người trưởng thành như cô. Tôi đang xem tivi. Tôi biết cô có thể tiếp tục xem tivi của cô. Tôi đang xem tivi. Cô cứ xem đi. Anh làm thế thì tôi không thể tập trung xem tivi. Điện thoại của anh kìa, anh không nghe à? Thảo nào cô lại khẩn trương như thế thì đã là cô sợ tôi phát hiện cô không mặc áo lót. Cô mạnh dạn quá đấy. Có vẻ kỹ thuật của cô đã khá hơn trước. Tôi phải thử một lần mới được. Chết rồi, mì sắp nát rồi. Hình như vẫn ăn được. Đừng ăn, để tôi đưa cô đi ăn. Ra ngoài đi, tôi không cần các cô phục vụ. Vâng, đó là Ngự Ngạo Thiên của Person phải không? Đúng là phong độ như mọi người đồn đãi. Cô gái cạnh anh ta là ai? Không biết, mình chưa gặp bao giờ. Cô ăn nhiều thế mà không cảm thấy khó chịu à? Không cảm thấy. Tôi gọi thêm một đĩa bít tết có được không? Cô nhịn nó bao nhiêu ngày rồi mà. Ôi da, đau bụng quá, tôi đi toilet đi. Cô ta ăn được, ngủ được, vừa ăn xong là đã đi toilet. Quả thực là
có cảm giác như là mình đã xử một tên hệ ở bên cạnh. Chủ tịch Ngự, Tổng giám đốc Phong, hiếm khi chúng ta gặp nhau như thế này. Nếu cậu rảnh thì ngồi xuống nói chuyện một lúc đi. Tôi nghe nhân viên phục vụ nói anh đang ăn ở đây nên tới chào anh. Không biết cha của cậu có ý kiến gì về sự hợp tác của chúng ta không? Ha ha ha, hẳn là anh cũng biết là cha tôi đã giao tập đoàn cho tôi và anh trai tôi quản lý. Ý của anh là ý kiến của anh trai tôi như thế nào phải không? Nếu tôi là anh của cậu thì tôi sẽ không ngăn cản. Quyền quyết định vẫn đang nằm trong tay của cậu phải không? Tôi đoán là cậu biết quyết định nào có lợi hơn. Chủ tịch Ngự, tôi vẫn luôn tin rằng địch nhân của địch nhân chính là bằng hữu. Tôi thích câu nói đó của cậu. Hy vọng hai bằng hữu như chúng ta sẽ sớm đánh bại địch nhân. Chủ tịch Ngự, vẫn là câu nói đó. Tôi rất mong được hợp tác với anh. Tôi cũng thế. Cuối cùng cũng ăn xong. Cuối cùng cũng xong. Giao Giao. Ui da. Em đến đây ăn à? Chúng ta ăn cùng nhau nhé. Tôi đến với bạn. À thế à, đó là chồng sắp cưới của em phải không? Đúng lúc lắm, anh cũng đang muốn gặp mặt anh ta. Dẫn anh tới đó nào. Tránh ra. Tại sao lần nào gặp hắn thì hắn cũng nói chuyện với mình với giọng điệu như vậy? Đầu tiên là que thử thai, sau đó là thẻ tín dụng, bây giờ là kết hôn. Phong Thần Giật, anh định làm gì? Anh làm tôi đau quá. Em đau, nhưng anh còn đau hơn. Tại sao hắn ép mình phải hôn? Khi mình và hắn chưa chia tay thì hắn chưa bao giờ ép buộc mình như thế này. Chẳng lẽ bởi vì dấu hôn của Ngự Ngạo Thiên hắn quan tâm, nhưng mà mình và hắn đã chia tay cơ mà. Anh Phong Thần Giật. Đây là nụ hôn đầu tiên giữa mình và hắn, còn là sau khi đã chia tay. Dù đã trải qua một quãng thời gian dài, nhưng mình vẫn không thể làm cho bản thân không còn say mê khuôn mặt anh Tuấn này. Tiếc rằng bây giờ mình đã không có tư cách để yêu hắn. Anh quá đáng quá đấy, mau buông tôi ra. Rốt cuộc thì anh muốn gì? Giao Giao, đây là món quà mà em nói sẽ tặng cho anh khi 18 tuổi phải không? Không ngờ hắn vẫn còn nhớ lời hứa đó. Nhưng bây giờ món quà đó đã thay đổi sau những thử thách của thời gian. Anh đã lấy được điều mà em đã hứa sẽ tặng cho anh khi em 18 tuổi, kể cả em của 19 tuổi bây giờ. Anh không cần biết em đang sống với ai, anh không cần biết em và hắn đã làm những gì, hãy trở lại với anh ngay bây giờ. Hãy trở lại với anh. Phong Thần Giật, tôi không ngờ anh cũng sẽ có vẻ mặt như vậy. Tại sao anh không nói những lời thế lúc chúng ta chia tay? Tại sao lại phải chờ tới bây giờ? Bây giờ đã quá muộn rồi. Tôi đã ký hiệp nghị làm tình nhân của Ngự Ngạo Thiên, đến tận bây giờ anh mới nói thì đã quá muộn rồi. Phong Thần Giật, anh bảo tôi trở lại với anh để làm gì? Để nhìn anh lên giường với các cô gái khác, hay là để anh có thể tiếp tục làm tổn thương tôi? Anh biết không, tôi chỉ muốn một người nam nhân yêu tôi, chỉ thuộc về một mình tôi, mà không phải một nam nhân bác ái như anh. Tất cả chỉ là lấy cớ. Cho dù bây giờ hắn chỉ yêu một mình thì mình có thể trở lại với hắn sao? Tại sao mình không dám nói cho hắn biết rằng bây giờ mình đã trở thành tình nhân của người khác? Có lẽ là mình sợ hắn chán ghét mình. Thật đáng chăm chọc. Những tốt đẹp trong quá khứ đã không còn, những thường ký trong quá khứ cũng tan biến. Bây giờ mình đã không còn xứng với Phong Thần Giật. Đạt Giao Giao, em chắc chắn là người nam nhân đó chỉ yêu mình em, mà không phải là một nam nhân bác ái như em nói. Đúng thế, tôi biết rõ Ngự Ngạo Thiên là một nam nhân như thế nào. Có khả năng anh ta còn bác ái hơn anh gấp 100 lần, gấp 100.000 lần. Nhưng mà Phong Thần Giật, anh không biết rằng tôi không quan tâm Ngự Ngạo Thiên có bác ái hay không, bởi vì tôi không yêu anh ta. Tôi chỉ là tình nhân của anh ta mà thôi. Thế thì cần gì phải quan tâm xem anh ta có bao nhiêu người tình? Tôi thấy hết cả rồi. Lạc Giao Giao, lúc trước cô có tư cách gì mà nói tôi? Cô cũng giống như tôi thôi. Nặc Định, cô đang làm trò gì thế hả? Thần Giật em, cô nên phân rõ mối quan hệ của chúng ta. Mình không muốn nghe. Tại sao? Cô ta đi vệ sinh gì mà hơn nửa giờ rồi mà vẫn chưa trở về. Alo, cô đang ở đâu? Tôi không thoải mái nên muốn ở một mình một lúc, anh cứ về trước đi. Cô đang ở đâu? Tôi không muốn nhắc lại lần thứ 3. Anh cứ vườn hoa bên cạnh nhà hàng. Tổng giám đốc Phong, đây là tư liệu về chủ nhân của 7 tấm thẻ còn lại. Những người này mặc dù không phải là rất thân mật, nhưng cũng từng hợp tác với chúng ta. Trong đó Ngự Ngạo Thiên có 2 tấm thẻ. Ngoại trừ Ngự Ngạo Thiên ra thì phái 5 người đi điều tra 5 người còn lại, xem người nào có quan hệ với Lạc Giao Giao. Nhưng tại sao lại loại trừ Ngự Ngạo Thiên? Tôi hiểu rõ sở thích của Ngự Ngạo Thiên, hắn cũng có hứng thú với các cô gái còn quá trẻ. Dừng xe. Tổng giám đốc, Giao Giao, em có biết bây giờ anh rất muốn nhảy xuống xe rồi mang em đi không? Vĩnh viễn giữ em cho riêng anh. Đi thôi.
Xin lỗi. Làm thế nào bây giờ? Nếu hắn hỏi mình thì phải trả lời thế nào? Bị bạn trai cũ ép hôn, hay là cứ bị ra một lý do nào đó? Đi thôi. Hắn không hỏi han gì cả. Không ngờ người nam nhân bá đạo này cũng có lúc sẽ thông cảm cho người khác. Ôi da! Sẩy chân. Còn đi được không? Để tôi xuống. Để cô xuống thì đến bao giờ mới tới được bãi đổ xe? Nhưng anh cũng không thể ôm tôi như thế này, người khác mà nhìn thấy thì xấu hổ lắm. Cô có muốn tắm cùng với tôi không? Không, anh tắm một mình đi. Đây là những văn kiện của Ngự Ngạo Thiên. Không đúng, tại sao những văn kiện này lại như thế này? Ngự Ngạo Thiên, Ngự Ngạo Thiên. Ôi da! Cô vừa nói là không muốn tắm cùng với tôi cơ mà. Tại sao bây giờ lại vội vội vàng vàng ngay cả quần áo cũng không cởi? Cô to gan quá đi. Xin lỗi, tôi không cố ý. Lần sau đi tắm thì nhớ phải cởi quần áo ra trước đấy. Hay là cô quen mặc quần áo khi tắm? Không, tôi không tắm. Chúa ơi, người nam nhân này dù là khuôn mặt hay vóc người đều làm cho người ta say mê. Lại đây kỳ cọ nào. Không, tôi không muốn kỳ cọ. Thì ra cô là một con mèo lười tắm. Có vẻ tôi cần phải lau chùi cho cô từ A tới Z rồi. Tôi tự tắm được mà, tôi xin anh đấy, hãy để tôi tự mình tắm. Nếu cô còn ngọ ngoậy nữa thì có hậu quả gì cũng đừng có trách tôi. Tôi không ngọ ngoậy nữa, nhưng anh cũng đừng ngọ ngoậy có được không? Tại sao cô lại khóc? Tại sao anh lại làm như thế? Rõ ràng là anh đã hứa là sẽ không cưỡng ép tôi mà. Tôi không hề làm trái lời hứa, lần này là do cô chủ động đấy chứ. Trông giống như là bị cái gì đó làm bỏng, có vẻ rất nặng. Ngự Ngạo Thiên anh... Có việc gì? Trên lưng anh... Chẳng lẽ vết sẹo đó là cấm kỵ của Ngự Ngạo Thiên? Hơi nước nhiều quá nên tôi hoa cả mắt. Để tôi ôm cô ra. Không cần. Vừa nãy cô tìm tôi để làm gì? Phải rồi, anh đừng ký hợp đồng kia. Anh xem này, dựa vào câu từ này thì có vẻ anh là người có lợi, nhưng đây là những câu lặp lại nước đôi, dựa theo pháp luật thì bọn họ mới là người có lợi. Đây rõ ràng là lừa đảo, anh mà ký thì sẽ lỗ nặng đấy. Đúng là không nên nhốt cô ấy ở trong nhà. Ngạo Thiên, ta đã đuổi việc người phụ trách hiệp ước này rồi. Cô ta biết nhiều thực đấy, không hổ danh là thiên tài. Thế có ký hiệp ước này không? Cứ ký đi, dù sao hiệp ước này không phải là mục đích của tao. Sáng nay chủ tịch tập đoàn Ogilvy và tổng giám đốc Long Diệp của tập đoàn Pearson đã ký kết hiệp nghị. Theo các chuyên gia phân tích thì điều này cho thấy thực sự phát triển vượt bậc của Pearson, đồng thời vượt trội hơn so với tập đoàn Phong Thị. Ngự Ngạo Thiên biết hiệp ước đó có vấn đề mà, tại sao anh ta vẫn ký hiệp ước đó? Mục đích của anh ta là gì? Chủ tịch Ngự, hy vọng lần này chúng ta có thể hợp tác khoái trá. Nếu không khoái trá thì tôi tới đây làm gì? Quan trọng nhất là chủ tịch Trương, chỉ cần anh khoái trá là được rồi. Chủ tịch Ngự, ý của anh là gì? Ý gì? Từ trước tới giờ tôi chỉ muốn chiếm lấy toàn bộ lợi nhuận. Làm gì có chuyện tôi đồng ý vụ làm ăn chia lợi nhuận 64 như thế này. Cho nên chỉ cần anh biến mất khỏi thế giới này thì tôi sẽ có toàn quyền quyết định. Ogilvy, chủ tịch Ngự, tôi mà chết thì anh cũng đâu có quyền quyết định tập đoàn này. Anh biết tôi là người của Phó Thủ tướng Tần Giang Thụy mà. Đúng thế, ai chà anh có chỗ dựa là lão già Tần Giai Thụy, làm thế nào bây giờ? Nhưng mà nếu ông ta biết hiệp ước mà chúng ta ký là một hiệp ước lừa đảo thì liệu ông ấy có hiểu tại sao tôi lại giết anh không nhỉ? Nếu anh đã biết hiệp ước này có vấn đề thì tại sao vẫn ký? Tại sao? Bởi vì anh là tâm phúc của Tần Giai Thụy. Thì đã anh có thù án với Phó Thủ tướng Ngự Ngạo Thiên, mặc dù có ân oán thì anh cũng không cần phải đối đầu với tôi. Ha, Trương Chí Lành, bỗng nhiên tôi lại cảm thấy rằng mình đã đánh giá quá cao anh. Tin thời sự, chiều hôm nay chủ tịch của Ogilvy đã nhảy lầu tự sát. Mất 2 năm mới giải quyết được. Ngạo Thiên, đừng nóng vội. Đúng thế, đừng nóng vội. Chúng ta vẫn còn trẻ, cho dù không làm gì thì cũng có thể chờ đến khi lão súc vật Tần Giai Thụy chết già. Chúng ta đi thôi. Cô mở cửa như thế rất nguy hiểm đấy. Nếu không phải là tôi mà là kẻ xấu nào đó lẻn vào thì sao? Trương Chí Viễn không tự sát phải không? Tôi giết hắn. Tại sao hắn lại có thể nói những lời như thế, thản nhiên như vậy? Tại sao anh lại làm thế? Lúc đầu tôi rất khó hiểu tại sao anh biết rõ là hiệp ước đó có vấn đề mà vẫn ký. Nhưng đến khi nghe Trương Chí Viễn tự sát thì tôi mới hiểu được tại sao anh biết hiệp ước có vấn đề mà vẫn ký. Thế thì theo cô là tại sao? Sau khi ký hợp đồng đó thì anh sẽ có
50% cổ phần của Ogilvy, Trương Chí Viễn có 60%. Nhưng nếu anh tung tin hiệp ước có vấn đề cho mọi người biết, đồng thời tung tin rằng vì lý do này nên Trương Chí Viễn mới tự sát, thì cổ phiếu của Ogilvy sẽ tụt dốc không phanh. Sau đó anh có thể mua tất cả cổ phiếu của Ogilvy với giá thấp rồi dùng danh tiếng của tập đoàn Pearson để nâng giá cổ phiếu lên. Chỉ cần giết chết một người là anh có thể kiếm vài tỷ, phải không? Lần này tôi lại hy vọng cô ngốc một chút thì tốt biết mấy. Ít nhất suy nghĩ giống với Trương Chí Viễn cũng được. Mặc dù mình có thù oán với phó thủ tướng nhưng vẫn không muốn làm ảnh hưởng tới công việc kinh doanh của mình. Cho đến khi chết thì Trương Chí Viễn vẫn cho mình là một kẻ vì cừu hận mà dám hy sinh tất cả mọi thứ. Nhưng không ngờ cô ta chưa bao giờ tham gia vào công việc kinh doanh để hiểu rõ kế hoạch của mình. Không biết phải nói là Trương Chí Viễn quá ngu ngốc hay là nói cô quá thông minh. Ngay cả cô cũng nói là tôi chỉ cần giết một người là có thể kiếm được vài tỷ, rất đáng để làm như thế, phải không? Ngượng ngạo đi, tại sao anh lại có thể có suy nghĩ như thế? Tính mạng là vô giá, anh làm như thế thì các gì lũ súc vật. Mấy hôm nay tôi nuông chiều cô là do tôi cảm thấy cô rất thông minh, nhưng cô đừng để trí thông minh của mình đánh lừa bản thân, cô đừng quên thân phận của mình. Bây giờ tôi mới nhớ ra cô là người có công lao lớn nhất trong chuyện này. Nếu cô không nói hiệp ước đó có vấn đề thì có lẽ tôi vẫn chưa tìm được lý do để giết hắn. Nếu sống một cách đơn thuần như thế trong thế giới này thì sớm muộn gì cũng sẽ bị kẻ khác làm hại. Cô hãy từ từ mà thích ứng với cái xã hội tàn khốc này đi. Anh đừng uống rượu một mình nữa, uống thế thì chán lắm. Từ hôm qua cậu luôn có vẻ là lạ, đã xảy ra chuyện gì? Khá đáng yêu nhưng tiếc rằng lại là một người què. Tự Hiên, cậu nói ai thế? Giao Giao. Cậu biết cô ta? Tự Hiên giúp tôi một việc. Buông tôi ra, anh là ai? Buông tôi ra. Phong Thần Dực. Giao Giao, khi rồi mà em còn đi đâu thế? Có chuyện gì vậy? Chẳng lẽ hôm qua anh mới nói chồng chưa cưới của em còn bác ái hơn anh, thì hôm nay hắn đã chứng minh điều đó cho em thấy. Anh nói xong chưa? Xong rồi thì tôi đi đây. Em bị trật khớp à? Không cần anh quan tâm. Em bị lúc nào? Hắn đánh em. Không hề. Cảm ơn anh đã bôi thuốc cho tôi đi đây. Giao Giao, hãy nói cho anh biết hắn đánh em phải không? Có lẽ lời nói dối của em có thể lừa gạt bất kỳ ai, nhưng em nghĩ rằng em có thể lừa được anh sao? Giao Giao, hắn là ai? Đừng hỏi được không? Hắn như thế mà em vẫn còn nghĩ cho hắn. Nếu không có hắn thì ông nội đã qua đời rồi. Nếu không có hắn thì có lẽ mình đã bị bán đi rồi. Nếu không có hắn thì không biết mình sẽ gặp phải những chuyện gì trong quán bar đêm đó. Tôi sẽ không phản bội anh ta. Giao Giao, em rất thích khi bị nam nhân đối xử như vậy phải không? Phong Trần Dực, buông tôi ra, buông tôi ra. Mọi khi hắn cũng đối xử với em như thế à? Hắn đã huấn luyện em thế nào? Chỉ một chút như thế thôi mà em đã có phản ứng rồi. Thật khốn kiếp. Chúng ta yêu nhau suốt 3 năm nhưng không hề có hành vi nào vượt quá giới hạn. Thế nhưng bây giờ là bị kẻ khác giành trước. Không, dừng tay. Đừng nói nữa. Giao Giao, đừng cố kìm nén nữa, hãy rên rỉ cho anh nghe. Anh muốn biết em trở nên như thế nào rồi. Cho dù em đau nhưng em vẫn có phản ứng kịch liệt như thế. Giao Giao, em thích bị đối xử thô bạo như thế này phải không? Đủ rồi, mau chấm dứt đi. Mình hy vọng đây chỉ là một giấc mộng. Em có cảm giác gì khi hắn ôm em lần đầu tiên? Em cũng run rẩy như bây giờ. Giao Giao, há miệng ra. Dù có phải tự mình hại mình thì em cũng không chấp nhận làm chuyện đó với anh sao? Thật đáng châm chọc. Giao Giao, anh hỏi em lần cuối cùng, em có nguyện ý trở lại với anh không? Xin lỗi, tôi không thể. Lạc Giao Giao, kể từ giờ phút này, nếu anh còn nhìn thấy em khóc thì anh sẽ làm cho em khóc thảm thiết hơn nữa. Nếu người khác ức hiếp em thì anh sẽ ức hiếp em trước kẻ đó. Nếu em không vui thì anh sẽ làm em càng không vui. Anh sẽ trở thành nỗi ám ảnh lớn nhất, người nam nhân đáng ghét nhất trong những giấc mộng của em. Nếu không có được tình yêu của em thì hãy để cho anh trở thành người em hận nhất trên đời. Thần Dực, có lẽ anh vĩnh viễn không biết rằng hận anh còn có hơn cả yêu anh. Thế thì hãy chứng minh cho tôi xem đi. Nếu anh có thể làm cho tôi hận anh thì đối với tôi đó là sự giải thoát của cuộc đời tôi. Là Giao Giao, kể từ ngày mai cô hãy tới làm việc ở bộ tài chính của tập đoàn Pearson. Giao Giao, nhìn mấy anh chàng kia kìa, đẹp trai quá. Sao ngày hôm đó thì Ngượng Ngạo Thiên không tới nữa, nhưng tại sao mình lại có cảm giác như bị đưa vào lãnh cung? Giao Giao, có cả Long Kỳ kìa, chúng ta đi gọi bọn họ ăn cùng đi. Không, đừng. Chết rồi, đó là chủ tịch tập đoàn Lâm Độ mà. Nhất định là bọn họ đang bàn công việc làm ăn. Bạch Linh xui xẻo rồi.
Là bạn của anh à, thế thì cùng đi đi. Chủ tịch Ngự cô ấy là... Chủ tịch Ngự. Tiêu rồi. Xin chào Hạ tiên sinh. Tên của tôi là Lạc Giao Giao. Khi lưu học ở Anh thì tôi thường đọc các bài phỏng vấn của ngài trên tạp chí Kinh tế và Tài chính. Không ngờ hôm nay lại được gặp ngài trực tiếp. Tôi cảm thấy rất vinh hạnh. Tôi đã đọc đi đọc lại 3 lần bộ sách phân tích kinh tế và tài chính của ngài. Tôi cũng trích một số quan điểm của ngài trong luận văn của tôi và đã đạt được rất nhiều khen ngợi. Nếu có cơ hội thì tôi rất muốn học hỏi thêm từ ngài những tri thức về phương diện kinh tế và tài chính. Tôi nghĩ những điều đó sẽ rất ích rất nhiều cho công việc của tôi trong tương lai. Không ngờ một cô gái trẻ như cô lại hứng thú với kinh tế và tài chính như vậy. Chủ tịch Ngự, tôi không ngờ lại gặp được fan của mình ở đây. Giao, cảm ơn cậu đã nói giúp mình. Nếu không thì mình chết chắc rồi. Mình nghe nói chủ tịch của chúng ta rất đẹp trai, nhưng không ngờ lại đẹp trai như thế. Mình vẫn tưởng anh ta thuộc bộ phận PR chứ. Giao, cậu biết người vừa nãy à? Hình như là cậu du học ở Nhật Bản mà sao bây giờ lại thành nước Anh? Thật ra thì mình cũng chỉ thấy anh ta trên tư liệu thôi. Nghe nói anh ta rất thích nước Anh nên mình mới tới nói là du học ở Anh để tỏ ra thân mật hơn. Thế tại sao sau khi cậu nói những câu đó thì hắn đang tức giận lại trở thành vui vẻ? Mình chỉ đánh cuộc thôi. Theo những phân tích mà mình sưu tầm được thì có vẻ là hắn rất thích được khen. Hơn nữa hắn thường xuyên viết sách. Điều đó chỉ thấy hắn tin tưởng những nội dung mà hắn viết ra. Nhưng mà dựa theo những gì mình tra được thì mọi người không tán thành những nội dung đó, cho nên cậu nói cậu thích những quyển sách này và khen ngợi hắn hết lời. Hoa Giao, cậu lợi hại thật đấy. Trong một thời gian ngắn như thế mà cậu đã hiểu rõ hắn. Cậu giỏi thật đó. Mình mà lợi hại như thế thì mình đã hiểu rõ được con người của Ngự Ngạo Thiên. Bạch Linh, cậu có định thôi việc không? Tại sao mình lại phải thôi việc? Mình ở trong nông thôn lên thành phố khó khăn lắm mới xin được vào làm cho một tập đoàn lớn như thế này, cho nên tất nhiên là phải làm cả đời rồi. Sợ là với tính cách của Ngự Ngạo Thiên thì nhất định là hắn sẽ đuổi việc Bạch Linh. Mình nên giúp cậu ấy như thế nào? Cô ấy thật lợi hại. Chỉ nói mấy câu mà đã làm cho Hạ Du không biết trời trăng đất sao là gì. Ngạo Thiên, mày nên điều cô ấy đến bộ phận PR mới đúng. Mua dây buộc mình. Có lẽ là không sao đâu. Dù sao thì cũng chỉ là đồn đãi thôi mà. Hạ Du mới chỉ gặp cô ấy một lần thôi, làm gì đến nỗi có ý nghĩa xấu với cô ấy. Có vẻ cô ấy sắp gặp nguy hiểm. Nếu cô ấy tới tìm tao thì mày cứ nói là tao bận cả chiều nay. Z đang chờ anh. Không ngờ Ngạo Thiên đã mời thám tử quốc tế Z tới điều tra Giao, xem ra cô ấy rất quan trọng đối với Ngạo Thiên. Mẹ của cô ấy là Đặng Huệ Hồng, thất nghiệp dựa vào các công việc vặt để sinh sống. Ông nội là Lạc Sương, lúc còn trẻ là bộ đội, do bị thương nên chuyển công tác, sống dựa vào tiền trợ cấp. Cha của cô ấy là Lạc Thiên Minh, là thư ký của Phó Thủ tướng Tần Giai Thụy, cũng là một trong những tâm phúc của ông ta. Cha của Giao là thư ký của Tần Giai Thụy. Năm ngoái tôi bảo anh tra những tâm phúc của Tần Giai Thụy, nhưng tại sao lúc đó lại không có Lạc Thiên Minh? Bởi vì Lạc Thiên Minh đã chết vì tai nạn xe cách đây 13 năm. Tai nạn xe? Ngạo Thiên, mày điều tra Giao bởi vì mày nghi ngờ cô ấy là con gái của Lạc Thiên Minh. Ngạo Thiên, mày nghi ngờ việc này từ trước nên mới điều tra Lạc Giao à? Không phải, ngay cả mình cũng cảm thấy chuyện này quá bất ngờ, quá trùng hợp. Vẫn chưa giải mã được tư liệu về Lạc Giao bị cơ quan tình báo quốc gia mã hóa à? Xin lỗi vì tôi không thể làm được việc này, nhưng có lẽ có một người có thể giải mã. Trước khi nói chuyện này thì tôi xin phép nói một chuyện bên lề. Hiện giờ cả thế giới mới ghi nhận có 5 người có chỉ số thông minh cao hơn 200 trên toàn thế giới. Nhưng theo như tôi biết thì phải là 6 người mới đúng. 14 năm trước tôi vô tình phát hiện người thứ 6 mà chưa ai biết đến. Nhưng khi tôi muốn tìm đọc tư liệu của người này thì tất cả tư liệu đã bị xóa bỏ. Địa chỉ IP đã xóa bỏ tư liệu của người này bắt nguồn từ Nhật Bản. Cũng trong năm đó, trong kho tư liệu của Nhật Bản bỗng nhiên có thêm tư liệu của ngài Ngự Ngạo Thiên. Không biết Ngự tiên sinh có phải là người thứ 6 đó không? Tôi cả gan phỏng đoán một chút, tư liệu của ngài ở Nhật Bản là giả phải không? Nếu có thể thành công đột nhập mạng lưới tình báo của cả Trung Quốc và Nhật Bản, đồng thời còn xóa bỏ được tư liệu của người khác, thì quá dễ dàng để giải mã tư liệu của Lạc Giao. Ngự tiên sinh ngài hiểu tôi nói gì phải không? Z, chúng ta hợp tác rất nhiều lần rồi, nên anh phải hiểu rõ tính cách của tôi phải không? Ok, xin lỗi, tôi xin nói câu cuối cùng. Ngự tiên sinh, trong mắt tất cả mọi người trên thế giới thì ngài là trùm xã hội đen Nhật Bản, bây giờ là chủ tịch tập đoàn Pearson, nhưng trong mắt của những thám tử như tôi thì ngài vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải đáp. Nếu vẫn chưa giải đáp được thì hãy đến đó vĩnh viễn không giải đáp được. Cái tình Z này lợi hại thật, không ngờ hắn lại tra được nhiều chuyện về mày như vậy. Nhưng mà sao mày không bảo hắn điều tra thêm, xem Lạc Thiên Minh có liên quan tới sự kiện đó không? Ta sẽ hỏi vợ của Lạc Thiên Minh để hỏi rõ chuyện này. Còn về con gái của hắn thì... Ngạo Thiên,
Mày định tự mình giải mã tư liệu về Lạc Giao Giao à? Bây giờ không nhất thiết phải làm thế, vẫn chưa đến lúc. Mày nói đúng, tao cần phải bình tĩnh. Ngạo Thiên luôn bình tĩnh trong công việc, nhưng hôm nay lại cực kỳ không bình tĩnh. Rốt cuộc thì điều gì đã khiến Ngạo Thiên trở nên như thế? Hôm nay mình ngồi chờ mòn cả cửa phòng chủ tịch mà vẫn không gặp được Ngự Ngạo Thiên, không biết hắn bận thật hay cố ý không gặp mình. Chủ tịch hả? Tên của cô là gì? Lạc Giao Giao. Tên của cô thật đáng yêu như bộ đáng yêu của cô vậy. Nhà cô ở đâu để tôi đưa cô về? Không cần đâu, cảm ơn ý tốt của ngài. Giao Giao, cô không cần phải khẩn trương như thế. Tôi không phải là người xấu, con gái của tôi cũng tầm tuổi của cô. Nếu như có thể thì cô không biết tôi có vinh hạnh được mời cô một bữa cơm hay không? À, không hả chủ tịch, không được đâu. Giao Giao, cô vẫn độc thân phải không? Tôi có bạn trai. Thế à, bạn trai của cô làm gì? Cũng là nhân viên văn phòng như tôi. Làm gì, mình biết làm sao được, nên phải bịa ra vậy. Thế thì mệt mỏi quá nhỉ. Với áp lực của xã hội ngày càng lớn như bây giờ thì cậu ta có kiếm đủ tiền để nuôi cô không? Tôi cảm thấy một cô gái như cô thì nên tìm một người có thể bảo vệ cô, chăm sóc cô mới đúng. Giao Giao, tôi rất thích cô đã hiểu chưa? Cũng không hiểu, cũng chẳng muốn hiểu. Ông có vợ rồi mà, tại sao còn nói những lời như vậy? Tại sao tất cả nam nhân trên đời đều không thể chung tình với một người phụ nữ? Giao Giao, Long Kỳ. Ủa, chủ tịch Hạ, sao ngài lại ngồi cùng với bạn gái của tôi? Giao Giao là bạn gái của cậu. Tôi sẽ không quấy rầy hai người nữa, tôi đi đây. Long Kỳ, tại sao anh lại ở đây? Ngạo Thiên bảo tôi đi theo cô. Hả? Ngự Ngạo Thiên đã đoán được rằng sẽ xảy ra chuyện này à? Phải rồi, nếu Ngạo Thiên hỏi cô thì cô cứ nói là Hạ Du sàm sỡ cô nên cô mới ra tay, nhất định phải nói như thế đấy. Tại sao, có gì khác nhau à? Tất nhiên Ngạo Thiên nó phải nhìn thấy cô gặp nạn mới được ra tay. Ý Ngự Ngạo Thiên là bảo mình vấp ngã một lần thì phải biết nhìn xa trông rộng. À, thật nghiêm khắc. Nhưng mà nhìn thấy lão già đó ôm cô thì tôi cũng cảm thấy khó chịu một chút. Long Kỳ, anh có cảm thấy tôi thích hợp làm tình nhân của người khác không? Thế giới này là thế, dù là người có tiền hay không có tiền thì chỉ cần thấy cô có một chút sắc đẹp là họ sẽ có ý nghĩ xấu với cô. Đó không phải là lỗi của họ, có trách thì trách họ có mắt như mù nên mới chọn một Thái Bình công chúa cho cô làm tình nhân. Lên xe đi. Ngự Ngạo Thiên, nếu cô muốn nói giúp cô gái kia thì không cần phải nói nữa. Chẳng lẽ cô đã quên lời tôi nói, đừng nghĩ mình thông minh để rồi bị chính trí thông minh của mình hại. Cô muốn giúp cô gái kia nhưng phạm lỗi chính là phạm lỗi. Tôi sẽ khen ngợi cô nhưng vẫn sẽ đuổi việc cô ta. Cô nghĩ như thế là xong mà. Tôi nói cho cô biết, cô nghĩ một nam nhân sẽ cảm thấy gì khi đột nhiên có một cô gái tỏ ra sùng bái mình. Thịt đưa đến miệng thì làm gì có ai không ăn. Cũng giống như 2 năm trước khi cô quyến rũ tôi. Tôi không cố ý. Cô không thích hợp làm việc, cô chỉ thích hợp làm tình nhân thôi. Như thế thì chỉ cần phục vụ một mình tôi là đủ rồi. Tổ trưởng Tôn, tôi đã xem xong những văn kiện này rồi. Hả? Sao nhanh thế? Thế thì cô sửa sang lại những thứ này cho tôi. Đây là những hạng mục mà quỹ bút tính muốn đầu tư à? Đúng thế, lần này chọn đầu tư cổ phiếu. Hạng mục đầu tư hơn tỷ như thế này thì tại sao không mua luồng cổ phiếu B của Bảo Lệ Hoa để an toàn và ổn định hơn? Không thể mua luồng cổ phiếu B của Bảo Lệ Hoa được. Thời gian gần đây luồng cổ phiếu này thường xuyên tụt giảm. Nếu đầu tư thời gian dài thì cũng được. Nhưng yêu cầu của quỹ bút tính là đầu tư thời gian ngắn, cũng có nghĩa là phải có hiệu quả trong vòng 2 tháng. Cái gì? Đầu tư trong thời gian ngắn? Thế thì kẻ không thể mua luồng cổ phiếu A của Bảo Vệ Lệ Hoa, như thế sẽ lỗ vốn nặng. Cô không sao chứ, giám đốc Lâm đã phê chuẩn Bảo Lệ Hoa rồi. Cô nghĩ cô nói không mua thì sẽ không mua. Có thể tới phòng họp không? Không thì gọi điện thoại cho họ cũng được. Họ sẽ tắt điện thoại khi họp. Với lại tôi không dám xông vào đấy đâu. Cô muốn đi thì tự đi một mình đi. Chủ tịch Ngự, đây là phương hướng đầu tư và số liệu phân tích của quỹ bút tính. Luồng cổ phiếu A Bảo Lệ Hoa. Vân vân. Tại sao không có ai thông báo là chủ tịch Ngự sẽ tham gia hội nghị, làm tôi sợ đến tát mồ hôi hột. Tôi cũng thế, thật sự là tôi không muốn tham gia buổi hội nghị nào có mặt chủ tịch Ngự. Lần này không được mua luồng cổ phiếu A của Bảo Lệ Hoa. Cô là ai? Dám quấy rối hội nghị? Cô có biết chúng tôi đang làm gì không? Ra ngoài ngay lập tức, nếu không có chuẩn bị thôi việc đi. Giao, cô có chuyện khẩn cấp gì nên mới xông vào hội nghị phải không? Chết tiệt, tại sao Ngự Ngạo Thiên ở đây? Rõ ràng là những hội nghị như thế này thì chỉ có Long Diệp thôi chứ. Có lẽ là tôi không nên nói những lời này nhưng đúng là lần này quỹ bút tính không nên đầu tư vào luồng cổ phiếu A của Bảo Lệ Hoa. Cô thì biết gì, cô chỉ là một nhân viên mới mà thôi. Cô có tư cách gì để nói những lời hay? Tại sao? Bởi vì luồng cổ phiếu A của Bảo Lệ Hoa không phù hợp để đầu tư ngắn hạn. Thế cô cho rằng quỹ bút tính nên đầu tư vào cổ phiếu nào?
nên đầu tư cổ phiếu A của Trường Hồng. Cô có điên không thế? Đó là loại cổ phiếu bỏ đi. Đây là công ty chứ không phải vườn hoa nhà cô. Đây không phải là nơi cô muốn làm gì thì làm. Công ty không thể mạo hiểm chỉ vì những câu nói bừa của cô. Không, tôi không nói bừa. Cổ phiếu A của Trường Hồng là loại cổ phiếu bỏ đi mới được đưa ra thị trường. Thế mà cô lại dám nói đầu tư số tài chính lớn như thế trên loại cổ phiếu này. Thật ngờ nghệch. Được rồi, thế thì mua cổ phiếu A của Trường Hồng đi. Tan họp. Hả? Chúng ta cố gắng cả tuần cũng không bằng một câu nói của người ta. Có một số người rất thích thể hiện, nhưng làm không tốt thì rất dễ gặp phiền toái. Đúng thế, không biết cô ta nghĩ thế nào mà lại chọn cổ phiếu A của Trường Hồng. Không biết gì cả lại còn làm như mình là chuyên gia. Báo cáo phân tích đầu tư cổ phiếu của Trường Hồng. Ngạo Thiên, có cần báo cáo này nữa không? Tiêu hủy đi. Ngạo Thiên, mày tinh mắt thật đấy. Cô ta mới chuyển tới bộ phận tài chính vài ngày mà đã nhạy bén như thế. Thật lợi hại. Không phải tao cố ý ăn bài cô ta ở bộ phận tài chính. Cô ta muốn đi làm mà bộ phận tài chính lại đang thiếu người, nên tao mới ăn bài cô ta đến đấy. Cô ta có thiên phú đầu tư thật đấy. Không phải là cô ta có thiên phú đầu tư. Những người có chỉ số IQ trên 200 thì dù làm gì cũng sẽ nhạy bén hơn người bình thường. Phán đoán chuẩn xác cũng cao hơn người bình thường hơn 10 lần. Về chuyện này thì tất nhiên là mày phải hiểu rõ hơn tao rồi. Nhưng mà nếu cô ta lợi hại như thế thì tại sao mày lại không giữ cô ta bên mình và trọng dụng cô ta một chút? Bây giờ cô ta còn quá đơn thuần. Nếu bên cạnh tao thì khác gì nuôi hổ gây họa. Thì ra là thế. Thảo nào một người ái tài như Ngạo Thiên lại không giữ cô ta bên mình. Tôi đang ở phía bên kia đường, mau lại đây. Có bị các nhân viên nhìn thấy không? Đây là câu đầu tiên khi nhìn thấy tôi à? Không nói thế thì nói cái gì? Chẳng lẽ nói em nhớ anh chết đi được. Đóng nóc xe lại đi, để thế này chói mắt lắm. Cô quen với chiếc xe này quá nhỉ? Mình càng ngày càng tò mò muốn biết cô ta đã từng quen biết những ai. Tại sao cô ta lại không có chút xa lạ gì với cuộc sống của xã hội thượng lưu? Chúng ta ăn ở nơi nào đó bình thường một chút có được không? Với tướng mạo của Ngự Ngạo Thiên thì đi đến đâu cũng sẽ bị mọi người chú ý. Như hoàng đế giá lâm. Với lại ở những nơi cao cấp như thế này thì rất dễ gặp phải phong thần dực. Cô không thích à? Hôm nay hắn ta bị sao thế nhỉ? Không ngờ lại đồng ý tới chợ đêm. Hắn thay đổi thất thường quá. Có khi một giây trước không sao cả, một giây sau lại... Anh định làm gì? Chúng ta đang ở trên đường phố đấy. Tôi rất muốn biết xem trong đầu của cô đang nghĩ những gì. Cô không cảm thấy đến chợ đêm mà ăn mặc như thế thì rất kỳ quái à? Tôi không muốn bị mọi người coi là kẻ thần kinh. Chỉ trong nháy mắt thôi mà một chủ tịch tập đoàn trong giới thượng lưu đã biến thành một tên côn đồ. Ngay cả dáng đi cũng bắt chước y hệt. Anh giả vờ đi đứng như mấy tên du côn như thế mà không cảm thấy mệt à? Mệt? Trước kia tôi toàn đi như thế này. Trước kia anh là trùm xã hội đen cơ mà. Còn trước cả khi đó. Đúng thế, hắn đâu thể vừa sinh ra thì đã là trùm xã hội đen được. Nhất định là hắn đã phải phấn đấu rất nhiều. Điều đó cũng có nghĩa là xuất thân của Ngự Ngạo Thiên không giống như phong thần dực, vừa sinh ra đã có thân phận hiển hách. Mình rất muốn biết rốt cuộc thì hắn phấn đấu từ một người dân bình thường trở thành trùm xã hội đen, bây giờ lại là một thương nhân như thế nào. Bởi vì không có gì có thể chứng tỏ thực lực bằng việc trải qua gian khổ để đạt tới thành công. Cô chờ đây để tôi đi mua thức ăn. Cô bé, người đi cùng với em là anh trai hay là chú của em thế? Cô bé, đó là chú của em. À, trông anh ấy trẻ thế cơ mà. Mình yêu mất rồi. Bạn của cô à? Chú à, bọn cháu không quen cháu gái của chú, nhưng cô bé đáng yêu quá nên bọn cháu rất muốn làm quen với cô bé. Tôi cũng cảm thấy cháu gái của mình rất đáng yêu, cho nên tối nào tôi cũng bị cô bé làm cho kiệt sức. Phải không em yêu? Tại sao anh lại làm thế? Thế tại sao cô lại nói với họ rằng chúng ta là chú cháu? Bởi vì chẳng may bọn họ bị anh dụ dỗ thì sẽ rất đáng thương. Không biết trong lòng cô ta thì mình tồi tệ đến mức nào. Cô nghĩ tôi là loại người hễ cứ gặp phụ nữ là sẽ lên giường với họ à? Kẹo bông. Muốn ăn không? Muốn. Rõ ràng trong nhà có nhiều hàng hiệu như thế mà cô ta liếc cũng không thèm liếc một cái. Nhưng chỉ một que kẹo bông thôi là làm cô ta vui quên cả trời đất. Có lẽ đây chính là sự hồn nhiên của một thiếu nữ. Anh ăn không? Cô cứ ăn đi. Ngọt lắm đấy. Đúng thế, rất ngọt. Đúng là một con mèo ham ăn nhếch nhác. Ngự Hạo Thiên, chạy mau. Nhất định anh là mục tiêu của họ. Cô đi trước đi. Không được, có đi thì cùng đi. Trải qua nhiều chuyện như vậy mà cô ta vẫn không học được cách để sống sót trong xã hội nè. Nhưng mà nhắm mắt lại rồi ôm chặt tôi.
Sao bảo Long Kỳ mới là người lợi hại nhất trong Ngự Long xã? Tại sao Ngự Ngạo Thiên cũng cứ tưởng chỉ có một mình hắn thì có thể xử lý hắn dễ dàng, không ngờ dù mang theo một cô gái nữ nhưng thân thủ của hắn vẫn nhanh nhẹn vô cùng. Con trai của Triệu Chí Thành sai các ngươi tới giết ta phải không? Hắn quá xem thường ta rồi đấy. Làm thế nào bây giờ? Ngự Ngạo Thiên còn lợi hại hơn dự tính của chúng ta. Ta sẽ tấn công cô gái kia, còn bọn mày nhận cơ hội tấn công hắn. Đánh lén. Ngự lão đại, Ngự Ngạo Thiên, anh bị thương rồi kìa. Tôi đã bảo cô nhắm mắt lại cơ mà. Xin hãy thà chạy mau. Ngự Ngạo Thiên, xin lỗi vì tôi mà anh bị thương. Tôi cứ tưởng rằng cô sẽ lại chỉ thẳng vào mắt tôi mà mắng đấy. Phải mau sơ cứu vết thương của anh. Thật ngạc nhiên, cô tận mắt thấy tôi giết người thế mà. Lần này khác. Xã hội đen có phương pháp xử lý của xã hội đen, thương giới có phương pháp xử lý của thương giới. Lần trước anh dùng thủ đoạn của xã hội đen để xử lý chuyện của thương giới nên tôi mới... Cô hãy nhớ cho kỹ, trên đời này có một loại màu sắc, gọi là màu xám. Trong thế giới quan của Giao Giao, trắng là trắng, đen là đen. Mà Ngự Ngạo Thiên lại là người đứng ở khu vực màu xám, ranh giới giữa trắng và đen. Tôi sẽ làm cho cô từ từ tiếp nhận điều này. Ngạo Thiên, bọn ta đã theo dõi con trai của Triệu Chí Thành rất cẩn thận nhưng mà vẫn bị chúng phát hiện sơ hở, sơ nổi. Không sao đâu, Ly Thương. Mày bị thương? Cái gì? Ngạo Thiên bị thương? Ta cứ tưởng máu trên người mày là của người khác. Ngạo Thiên, với thân thủ của mày thì tại sao lại bị thương được? Do cô ta phải không? Vì cô nên Ngạo Thiên mới bị thương phải không? Ly Thương, mày buông Giao Giao ra, mày làm cô ấy sợ đấy. Buông tay. Tao đi về trước đây. Thái Bình công chúa, cô không sao chứ? Cô đừng để ý Ly Thương với Tuyết Đồng, họ không có ác ý đâu. Họ chỉ quá quan tâm tới Ngạo Thiên nên mới như thế. Phó tổng giám đốc Hàn và thư ký trưởng Mạc đều là những người bạn rất quan trọng đối với Ngự Ngạo Thiên phải không? Không chỉ bọn họ, còn có cả tôi và anh trai của tôi nữa. Ly Thương quen Ngạo Thiên đầu tiên, sau đó là tôi và anh trai. Sau khi chúng tôi đi Nhật Bản thì mới quen biết với Tuyết Đồng. Chúng tôi coi nhau như người một nhà kể từ đó. Người một nhà thì đâu quan hệ của họ thân thiết như thế. Thảo nào thư ký trưởng sở và phó tổng giám đốc Hàn lại nhìn mình như thế. Nếu có người làm người nhà của mình bị thương thì có lẽ mình cũng sẽ như bọn họ. Ngự Ngạo Thiên từ Trung Quốc tới Nhật Bản. Ngự Ngạo Thiên và bọn tôi tới Nhật Bản lúc 12 tuổi. Không đúng, theo những gì tôi được biết thì Ngự Ngạo Thiên là một cô nhi ở Nhật Bản. Tất cả mọi người đều nói mẹ của Ngự Ngạo Thiên là một người phụ nữ độc thân Nhật Bản. Sau khi sinh anh ta thì qua đời. Đấy là do Ngạo Thiên tự bịa. Suýt lỡ miệng. Nếu cô muốn biết thì đi mà hỏi Ngạo Thiên ấy. Nhưng mà cũng đừng trách tôi không nhắc nhở cô. Ngạo Thiên rất ghét ai nhắc tới quá khứ của cậu ta. Không có ai rời bỏ nơi mình sinh ra và tự nhận mình là cô nhi mà không có lý do cả. Cho nên có lẽ Ngự Ngạo Thiên có rất nhiều bí mật khi đến Nhật Bản. Rốt cuộc thì điều gì khiến cho Ngự Ngạo Thiên phải che giấu việc mình đã từng ở Trung Quốc? Nói thật, kể từ khi Ngạo Thiên nắm giữ tất cả thế lực xã hội đen của Nhật Bản thì vẫn chưa bị thương lần nào. Thế mà hôm nay cậu ta lại bị thương chỉ vì bảo vệ cô. Điều này thật đáng bất ngờ. Là lỗi của tôi đã làm liên lụy Ngự Ngạo Thiên. Không sao đâu, chỉ cần cậu ta không tức giận thì sẽ không sao cả. Nhưng mà trước khi bị tập kích thì cô và Ngạo Thiên đã làm gì mà cậu ta lại bảo vệ cô? Hả? Có lẽ cô vẫn chưa hiểu rõ về Ngạo Thiên. Ngạo Thiên là một người rất coi trọng tình nghĩa, huynh đệ nhưng lại coi rẻ phụ nữ. Tính cách của Ngạo Thiên rất hợp với câu nói huynh đệ như tay chân, nữ nhân như quần áo. Tôi chưa bao giờ thấy Ngạo Thiên lại chịu bị thương chỉ vì bảo vệ một cô gái. Long Kỳ, đây là đâu? Đây là một chỗ ở khác của Ngạo Thiên. Cả ngọn núi này cũng là của anh ta à? Đúng thế, rất bình thường mà. Bình thường cái con khỉ. Tất cả ra ngoài đi. Có gì mà khóc? Rất đau phải không? Xin lỗi, nếu tôi nghe lời anh chạy đi trước thì anh đã không bị thương. Lại đây. Nếu lúc đó cô quay lại thì đúng là tôi sẽ không bị thương, nhưng như thế thì trong mắt của tôi, cô sẽ giống như những nữ nhân khác, không có gì khác biệt. Nhìn cô kìa, sợ đến run cả tay. Không phải. Chủ nhân tiểu thư Ly Mỹ Vân tới. Ly Mỹ Vân tiểu thư. Ly Mỹ Vân. Quy rồi, Giao Giao vẫn chưa biết cô ấy là. Mọi người nói cho Ly Mỹ Vân biết Ngạo Thiên bị thương à? Ly Mỹ Vân? Cô ấy là Ly Mỹ Vân trên TV phải không? Em là fan của chị, em rất thích chị. Mặc dù em không mua được vé xem chuyến lưu diễn tuần sau của chị, nhưng em sẽ ủng hộ chị qua TV, chị cố gắng lên. Cô ta có hiểu quan hệ giữa cô ta với Ly Mỹ Vân là gì không thế? Ngạo Thiên, em nghe nói anh bị thương. Anh có sao không? Tại sao anh lại bị thương thế này? Không sao.
Anh lại còn nói không sao, anh nhìn lại mình đi, áo của anh dính đầy máu đây này. Đi Mỹ Vân và Ngượng Ngạo Thiên thì đã họ. Tôi chưa gặp cô bao giờ, cô là ai? Tại sao cô lại ở đây? Tôi... Anh ta đưa tôi tới đây. Tôi là bạn gái của Long Kỳ. Thế là hết, mình chết chắc rồi. Long Kỳ, mau đưa em đi. Ngạo Thiên, chị dâu, tôi mang bạn gái của tôi mình đi trước đây, không quấy rầy hai người nữa. Nông Diệp, Tuyết Đồng, hai người cũng đi đi. Ngạo Thiên, anh có cảm thấy Long Kỳ và bạn gái của cậu ấy rất đẹp đôi không? Cả hai đều rất đáng yêu. Thế em cảm thấy anh với cô ta có đẹp đôi không? Anh tưởng em không biết sở thích của anh à? Làm gì có chuyện anh thích mấy cô gái mới lớn như thế. Chẳng lẽ tên thám tử Tư mà cô thuê không nói cho cô biết cô gái kia là tình nhân của tôi? Anh đã biết em thuê người điều tra anh thì tại sao vừa nãy anh còn giả vờ với em? Cô ấy thích cô như thế thì tôi đâu thể để cho cô ấy biết sự thật được. Mỹ Vân, cô có nhớ tôi từng hỏi cô có biết tại sao cô lại là phụ nữ ở bên cạnh tôi lâu nhất không? Em biết. Nếu đã biết thì tại sao cô vẫn làm chuyện mà tôi găm ghét nhất? Xin lỗi, em cam đoan sẽ không mắc lỗi như thế nữa, tuyệt đối. Cút. Ngạo Thiên. Mỹ Vân, tôi không muốn gặp lại cô nữa. Cô muốn chơi trò chơi giả vờ không có nhà với tôi à? Tại sao anh lại đến đây? Anh ta không ở cùng với Mỹ Vân à? Tôi tới đưa cho cô vé xem buổi biểu diễn của Mỹ Vân. Cô rất muốn đi xem phải không? Anh đừng trêu chọc tôi nữa. Sau này tôi sẽ không làm fan của cô ấy, cũng không xem cô ấy biểu diễn nữa. Cô ghét cô ấy. Không, tôi không xứng làm fan của cô ấy. Anh rất quá đáng, nhưng tôi càng quá đáng hơn. Tôi ghét nhất những kẻ thứ ba, nhưng không ngờ bây giờ tôi lại làm kẻ thứ ba. Thế thì tôi còn mặt mũi nào để làm fan của Mỹ Vân nữa? Không ngờ cô ta lại khóc vì tự trách bản thân mình. Mình cứ tưởng rằng cô ta khóc bởi vì chết đi, không ngờ mình cũng có lúc tưởng bở như thế này. Kể từ khi tôi để cô làm tình nhân của tôi thì cô cần phải chuẩn bị tâm lý rằng tôi đã có bạn gái rồi. Nhưng mà tôi không ngờ rằng anh cũng là loại người như thế. Cũng có ai cũng giống như thế à? Chẳng lẽ là bạn trai trước của cô? Anh biết rồi cơ mà, tôi đã nói với anh 2 năm trước. Nếu đúng là thế thì cô càng phải thích ứng với chuyện này mới đúng. Tất cả nam nhân đều như vậy. Ngự Ngạo Thiên, nếu có một ngày tôi có thể trả hết số tiền đó cho anh thì anh có thể giải trừ quan hệ tình nhân trước thời hạn không? Không thể, trừ khi tôi chơi chán cô, nếu không cô không thể thoát khỏi tay của tôi. Tiêu rồi, sắp đến giờ đóng cửa thị trường chứng khoán, nhưng số tiền đầu tư của quỹ bút tính vào luồng cổ phiếu A của trường học vẫn không có khởi sắc gì. Thất bại này là sỉ nhục cho bộ phận tài chính của chúng ta. Mọi người không cần khẩn trương, tôi nghĩ nếu có sơ sẩy gì thì chủ tịch cũng sẽ không trách phạt chúng ta đâu. Giao. Bạch Linh, mình sợ hết rồi. Giám đốc Long bắt mình nghỉ mấy ngày, hôm qua mới cho phép mình đi làm lại, mình tưởng là bị đuổi việc rồi chứ. Ngượng Ngạo Thiên không thật sự đuổi việc cậu ấy, tính cách của anh ta thật sáng nắng chiều mưa. Sao lại thế này, mọi người nhìn kia, cổ phiếu A của Trường Hồng tăng 100 điểm. Kỳ tích, đúng là kỳ tích, chỉ là một cổ phiếu đắt rửa thế mà bỗng nhiên lại trở thành cổ phiếu đắt giá nhất. Theo mọi người thì cổ phiếu A của Trường Hồng có sụt giá trở lại vào phiên giao dịch sáng thứ Hai không? Bây giờ tăng mạnh như thế thì sẽ có rất nhiều nhà đầu tư chú ý tới cổ phiếu này. Nếu như không có việc gì ngoài ý muốn thì phiên giao dịch sáng thứ Hai sẽ tăng ít nhất 1.000 điểm. Wow, Giao, cậu thật lợi hại thật đấy. Theo cô thì cổ phiếu này sẽ tăng nhiều nhất là bao nhiêu? Có thể tăng 3.000 điểm. 3.000 điểm? Nếu tăng 3.000 điểm thì Virgin sẽ kiếm được bao nhiêu? Ít nhất là 200 triệu. 200 triệu? Trời ạ, xem ra tổng kết cuối năm nay chúng ta sẽ được thưởng nhiều lắm đấy. Giao, cô đúng là thần đồng chứng khoán. Thần đồng gì chứ, theo tôi thì cô ta chỉ gặp may mà thôi. Chỉ gặp may thôi, trừ khi chỉ số thông minh của cô ta trên 200. Mọi người, chủ tịch đã thấy được thành tích của chúng ta trên thị trường chứng khoán lần này, cho nên chủ tịch nó sẽ tổ chức tiệc chiêu đãi chúng ta ở câu lạc bộ tư nhân của chủ tịch vào thứ Bảy này. Có thật không? Đây là vinh hạnh lớn nhất của chúng ta. Câu lạc bộ tư nhân của chủ tịch, không biết chuyện đó như thế nào, mình phải đi mua lễ phục mới được. Giao, mai cậu sẽ mặc thật đẹp để đến đó phải không? Không, mình có thể là ngày mai mình sẽ không đi. Tại sao? Cậu là người có công lớn nhất trong lần đầu tư này cho nên nhất định là chủ tịch sẽ thưởng cho cậu. Mình phải đi thăm ông nội. Thưởng? Đối với mình thì phần thưởng tốt nhất là cả năm này hắn được có đến đây. Lạc Giao. Giám đốc Lâm, chủ tịch dặn tôi nhất định phải bảo cô đến. Chủ tịch còn nói cô sẽ biết hậu quả như thế nào nếu không đến. Cô mà không đến thì cô sẽ biết hậu quả như thế nào rồi đấy. Tôi biết rồi, tôi sẽ đến. Giao à, quả nhiên là khi yêu đương thì sẽ khác với bình thường. Tại sao tự nhiên mẹ và ông lại nói thế? Mẹ và ông rất hài lòng với bạn trai của con.
Ngưỡng Ngạo Thiên đã tới đây à? Mẹ và ông đã nói gì vậy? Thần Giật nói dạo này công việc của con rất bận rộn, nhưng mà ít nhất cũng phải dành một chút thời gian cho cậu ta chứ. Thần Giật, Phong Thần Giật đã tới đây. Hắn nói hắn là bạn trai của mình, tại sao hắn lại nói như vậy? Mẹ vừa thấy cậu ta thì đã cảm thấy yên tâm rất nhiều. Tuổi còn trẻ nhưng cũng chững chạc, lễ phép hiếu thuận. Cứ cách 2 ngày là cậu ta lại đến đây một lần, mỗi lần ngồi nói chuyện 1-2 giờ. Mẹ thấy công việc của cậu ta rất bận rộn, điện thoại của cậu ta kêu liên tục, nhưng mà cậu ta vẫn kiên trì tới đây. Mẹ à, mẹ hiểu sai hắn rồi. Mẹ hiểu sai về hắn rồi. Phong Thần Giật rốt cuộc thì anh muốn gì? Nhất định là hắn muốn làm mẹ và ông coi hắn là con rể, làm mình muốn giải thích thì cũng không được. Lạc Giao, công trận của chúng ta đây mà. Tổ trưởng Hạ, tại sao anh lại tới bệnh viện? Mẹ của tôi bị bệnh nên tôi tới đây thăm. Tôi cũng tới đây thăm ông nội của tôi. Tôi cũng tới thăm ông của tôi. Thật trùng hợp. Cô đang định đến câu lạc bộ tư nhân của chủ tịch Ngự phải không? Tôi cũng đang định đến đấy, để tôi chở cô đi. Cảm ơn anh. Anh chàng Hạ Lương này rõ ràng cũng chỉ là một nhân viên bộ phận tài chính, nhưng mà nhìn trang phục của anh ta thì ít nhất cũng phải 20 vạn. Anh ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Chẳng lẽ... Chào ông và cô. Cháu là bạn tốt của Giao Giao, còn đây là bạn trai của cháu. Tên của anh ấy là Ngưỡng Ngạo Thiên. Người này thật đáng sợ. Cháu nghe nói ông bị bệnh nên hôm nay tranh thủ tới đây thăm ông. Cháu khách khí quá. Có thể nói là cháu và Giao Giao có duyên phận với nhau nên mới quen biết nhau. Cha của Giao Giao đồng thời cũng là chồng của cô, là ân nhân cứu mạng của cháu. Thì Minh là ân nhân cứu mạng của cháu. Đúng thế, nếu không phải cha của Giao Giao đã cứu cháu trong trận hỏa hoạn 14 năm trước ở khu biệt thự Hoa Mỹ thì có lẽ cháu đã chết trong trận hỏa hoạn đó rồi. Cháu nhớ lúc ấy chú ấy là thư ký của Phó Thủ tướng, đồng thời cũng là người mà Phó Thủ tướng tin cậy nhất. Cháu không ngờ rằng chú ấy là bệnh viện gần gũi đến thế, không ngờ chú ấy lại xả thân cho những nhân thường như cháu. Nhưng tiếc rằng 13 năm trước chú ấy đã... Bà có sao không? Nếu ông không khỏe thì bọn cháu về trước vậy. Rõ ràng là bọn họ không muốn tôi nói hết lời, làm thế nào bây giờ? Không sao, dù sao thì mục đích cơ bản của tôi đã đạt được, phần còn lại, nếu bọn họ không chịu phối hợp thì làm thế nào? Mềm không được thì phải cứng. Chờ một chút, tôi đi theo bộ đồ khác. Giao, tại sao cô không trang điểm đẹp một chút? Đây là cơ hội tiếp xúc với những nhân vật cấp cao trong công ty mà. Không cần thiết chứ. Mình biết hết bọn họ rồi, mà cần gì phải trang điểm đẹp để lấy lòng bọn họ. Ngạo Thiên, Tuyết Động, người kia là Hạ Nhâm Lương. Thì đây là hắn, thú vị lắm. Ha, quả nhiên là cô khác với những cô gái khác. Khác gì? Cô nhìn những cô gái khác mà xem, người nào cũng mặc lễ phục sang trọng. Tại sao Phó Tổng Giám đốc Hàn không tới? Cũng đúng, đừng ngóng trông anh ta nữa, ai chẳng biết Phó Tổng Giám đốc Hàn rất ít khi tham gia những bữa tiệc như thế này. Cũng đúng, anh ta lạnh lùng thế kia mà. Giao, cô có thích một nam nhân khí phách như chủ tịch Ngự không? Không thích. Tại sao? Anh ta rất chững chạc lại đem đến cảm giác an toàn. Chẳng phải tất cả những cô gái đều thích anh chàng cao phú soái như anh ta à? Không, anh ta sao không lường được, vì thế làm tôi cảm thấy sợ hãi. Tổng giám đốc Uông, tôi rất tin tưởng vào ánh mắt của anh, nhưng mà như mấy cô gái đó còn quá trẻ thì không được rồi. Theo như tôi được biết thì cô ta đang là sinh viên, mấy tháng nữa là cô ta sẽ quay về trường học. Thì ra là thế, đáng tiếc thật đấy. Ái chà, Giao của chúng ta được nhiều người yêu thích quá nhỉ. Mới tới công ty có 2 ngày mà đã có người theo đuổi rồi. Nếu cô ta mà biết thân phận thực sự của cái tên đó thì có lẽ cô ta sẽ phải khóc thét lên đấy chứ. Hay là bảo cô ta đi lấy cà vạt của chủ tịch Ngự. Bảo cô ta làm gì cho mạo hiểm nhỉ? Anh điên rồi, tôi nghe nói có người ở bộ phận khác đã làm thế và suýt chút nữa thì bị chủ tịch Ngự giết chết. Được rồi Giao, cô đi lấy thắt lưng của chủ tịch Ngự về đây, trộm cướp hay dùng phương pháp gì cũng được, chỉ cần mang thắt lưng về đây là được. Ngự Ngạo Thiên hả? Đưa cà vạt của anh cho tôi. Đừng có nói với tôi là cô đang chơi trò True or Dare nhé. Tại sao cô không chọn True? Bởi vì bọn họ hỏi tôi nụ hôn đầu tiên của tôi dành cho ai. Mau giúp cô ấy đi chứ, trông cô ấy đáng thương thế kia mà. Nếu cô muốn cà vạt thì tự mình tháo ra đi. Hả? Cái gì? Cô ta phối hợp thế mà cô còn không mau tháo cà vạt của cậu ta ra. Cô nên biết rằng nếu là người khác thì cậu ta đã đập cho kẻ đó một trận rồi. Hai người này đúng là cám này một lứa. Cả đời này mình không thể quên được lần bọn họ thông đồng với nhau lừa mình trong thang máy. Sao lại thế này? Tại sao chủ tịch Ngự không tức giận? Thật khó tin. Quan trọng nhất là các cô không thấy cô ta tự mình tháo cà vạt của chủ tịch Ngự à?
Tôi hoàn thành nhiệm vụ rồi. Giao Giao, cô thật lợi hại. Vừa nãy cô đã nói gì với chủ tịch Ngự mà chủ tịch Ngự lại đồng ý cho cô tháo cà vạt vậy? Mọi người vui vẻ quá nhỉ, chúng tôi có thể tham gia không? Chủ tịch Ngự, tổng giám đốc Long. Không cờ cứng trương, mọi người không cảm thấy phiền nếu chúng tôi tham gia chứ? Tất nhiên là không. Chủ tịch Ngự, tổng giám đốc Long, mời ngồi. Tại sao bọn họ lại muốn chơi trò chơi này? Nhất định là có ý đồ xấu xa gì đó. Bây giờ đến lượt Hạ Nhậm Lương bị phạt, nhất định là cậu ta sẽ chọn Truth. Chúng ta hỏi cậu ta có thích Giao Giao không đi. Tôi cảm thấy mình chọn Dre thì hơn. Wow, chủ tịch Ngự thua rồi. Chủ tịch, anh chọn Truth hay Dre? Truth. Chủ tịch, anh có bạn gái không? Có. Quả nhiên là thế, một người ưu tú như người Ngạo Thiên thì tất nhiên là phải có bạn gái rồi. Thế bây giờ anh muốn làm chuyện gì nhất? Tôi muốn lạc Giao Giao. Trả lời tôi chiếc cà vạt vừa nãy. Thì ra là thế. Mọi người đừng để bộ dáng ưu nhã của người Ngạo Thiên lừa. Hắn ta là một kẻ xấu xa và rất nguy hiểm. À Giao Giao, cô còn trẻ nhưng tháo cà vạt thuần thục quá nhỉ? À, bởi vì tôi có một ông chú, ông ấy nói con gái nên học mấy việc vặt này. Mặc dù tôi rất ghét ông chú đó, nhưng dù sao thì ông ấy cũng là bậc cha chú mà. Thế nhưng tại sao tôi lại cảm thấy cô rất yêu thương ông chú ấy? Bởi vì nếu không phải như thế thì tại sao cô lại nghe theo những gì ông chú đó nói? Giao Giao, cô ngồi cạnh tôi đi. Hôm nay là ngày nghỉ của tôi. Thế à, tôi sẽ chút nữa thì quên mất. Thôi thì cô cứ coi như là thủ trưởng quấy rối nhân viên cũng được. Anh không biết xấu hổ mà lại nói thản nhiên như thế. Giao Giao, cô lại thua rồi. True hay Dare? True. Ok, cô hãy kể tên một người mà cô từng yêu, có thể là quá khứ hoặc hiện tại. Nhất định phải là tình yêu nhé, không được nói ba hay công chúa vừa nãy đâu đấy. Thế thì tôi lại chọn Dare như vừa nãy vậy. Cô nên nói tên bạn trai cũ của cô thì hơn. Tôi rất muốn biết hắn là ai để còn cảm ơn hắn. Nếu cô chọn Dare thì cô hãy hôn môi một anh chàng ở đây đi. Đừng có làm khó nhau như vậy chứ. Nếu như làm theo Ngưỡng Ngạo Thiên nói thì đúng là tốt. Nhưng mà như thế thì người khác sẽ biết mối quan hệ mà mình muốn giấu kín kia. Còn nếu hôn người khác thì chưa cần biết Ngưỡng Ngạo Thiên sẽ làm gì mình. Chỉ riêng tâm lý của mình cũng đã cảm thấy khó chịu rồi. Giao Giao, cô chọn đi chứ, hôn má cũng được mà. Cô cũng có thể chọn hôn Tiểu Hạ, dù sao thì cậu ấy cũng bao che cho cô từ nãy tới giờ. Các vị, pháo hoa mà chủ tịch Ngự chuẩn bị để chúc mừng các vị chuẩn bị đốt, cho nên trò chơi này tạm dừng ở đây đi. Thật không? Thế thì chúng ta đi xem pháo hoa đi. Tuyệt cứu rồi. Cảm ơn các vị đã cố gắng làm việc trong cả tuần này. Nhờ có các vị nên lần hợp tác đầu tiên giữa Person và tập đoàn Phong Thủy mới thành công như thế. Tập đoàn Phong Thủy? Giao Giao, cô không biết Phong Thần giật ủy thác quỹ bút tính cho chúng ta à? Tại sao trên đời lại có chuyện trùng hợp thế này? Thật ra thì người có công lớn nhất là Giao Giao phải không? Đúng thế. Chúng ta nên cổ vũ cho cô ấy như thế nào nhỉ? Tôi... Ngạo Thiên, hình như cô ta không biết bơi. Giao Giao, cô không sao chứ? Hắn ta tích cực quá nhỉ. Tiểu Hạ, mau hô hấp nhân tạo đi, đây là cơ hội tốt đấy. Các cô im đi. Những kẻ lắm lời như các cô đang ghen tị nên mới đẩy cô ấy xuống bể bơi phải không? Ngạo Thiên, có vẻ hắn thích Giao Giao thật đấy. Chủ tịch Ngự, anh có rảnh không? Chúng ta nói chuyện với nhau một chút. Ai gọi vậy? Phong Thần giật. Thế còn Giao Giao, cô ta tự biết xử lý như thế nào? Chủ tịch Ngự, mời anh ngồi. Cậu muốn nói chuyện với tôi về chuyện gì? Tổng giám đốc Phong, trong số 5 người mà ngài bảo tôi điều tra thì chỉ có chủ tịch Hạ Du của tập đoàn quốc tế Lâm Độ từng có tiếp xúc thân mật với Lạc tiểu thư. Mau kiểm tra xem sắp tới Hạ Du sẽ có những hạng mục gì. Tổng giám đốc Phong, tôi thấy bức ảnh này cũng bình thường mà, với lại cũng chỉ có một lần cho nên ngài không cần phải. Tôi bảo cô đi kiểm tra thì cô phải đi kiểm tra. Vâng. Hạ Du. Lần này tôi mời anh ra đây là việc đầu tiên là để cảm ơn anh đã giúp tập đoàn Phong Thị kiếm được một số tiền lớn. Như thế thì anh trai của cậu đã bắt đầu cảm thấy lo lắng rồi phải không? Đó chính là mục đích của anh mà phải không? Tôi tin rằng sau lần hợp tác này thì anh trai của tôi sẽ không ngăn cản như hợp tác trong tương lai của chúng ta nữa. Việc thứ hai là... Gì? Tôi nghe nói anh đang có một hạng mục hợp tác với tập đoàn quốc tế Lâm Độ. Nếu được thì tôi hy vọng rằng anh sẽ nhượng hạng mục này lại cho tôi. Điều kiện trao đổi là mảnh đất ở Oma mà tập đoàn Phong Thị mới mua được. Anh cảm thấy thế nào? Hạng mục mà tôi hợp tác với Lâm Độ có giá trị cao nhất là 800 triệu mà thôi. Nhưng mảnh đất kia lại có giá trị thấp nhất là 1,5 tỷ. Cho nên tôi rất muốn biết
Tại sao cậu lại làm một vụ trao đổi lỗ vốn lớn như vậy? Chủ tịch Ngự, Thần Dực làm thế là vì Hạ Du tiếp xúc thân mật với bạn gái cũ của cậu ta nên cậu ta mới... Tử Hiên. Chủ tịch Ngự, nếu anh đã tính được giá trị của hai giao dịch này thì tôi nghĩ chắc là anh sẽ không từ chối đề nghị của tôi phải không? Đúng thế, đúng là tôi không thể cự tuyệt một trao đổi hấp dẫn như thế. Còn mảnh đất kia thì cậu không cần phải đưa nó cho tôi. Không ngờ Phong Thần Dực lại si tình như thế, dám bỏ ra một số tiền lớn chỉ vì bạn gái cũ. Ngạo Thiên, tại sao mày không nhận mảnh đất đó? Mày cũng rất muốn mảnh đất đó mà. Thuận nước dòng thuyền thôi, cho dù Phong Thần Dực không ra tay thì tao cũng ra tay. Nếu hắn diệt trừ được Hạ Du thì tao cũng bớt lo hơn, cho nên dù thế nào thì tao cũng là người có lợi. Tao không ngờ là mày lại quan tâm tới việc Hạ Du muốn giao giao làm tình nhân. Rất quan tâm. Ngự Ngạo Thiên thật phóng kháng, nhưng tôi cảm thấy cậu không cần phải đối nghịch với Hạ gia chỉ vì một cô gái. Đã thế cô ta lại chỉ là bạn gái cũ của cậu mà thôi. Nếu cậu thích mấy cô gái trẻ trung thần khiết thì tôi sẽ giới thiệu cho cậu mấy cô. Có nhiều thứ tưởng chừng giống nhau nhưng chưa chắc bên trong đã giống nhau. Thế hả? Thế thì tôi sẽ tặng cho cậu một món quà. Cậu mau về nhà xem là biết. Cậu lại giở trò gì nữa? Giao Giao, em làm sao vậy? Tại sao người em lại ẩm ướt vậy? Thần Dực, em khó chịu quá. Chết tiệt, bị tên hỗn đảng Tử Hiên kia cho uống thuốc. Khó chịu quá Thần Dực. Thần Dực, em khó chịu quá, mà ôm lấy em. Giao Giao. Thần Dực, em yêu anh. Giao Giao, lần này là em chủ động đấy nhé. Ngạo Thiên, sao lại thế này? Cậu không phải cánh tay của người này trắng hơn Ngự Ngạo Thiên một chút. Đêm qua sau khi Hạ Nhâm Lương đưa mình về đến nhà thì anh ta rời đi. Sau đó khi mình muốn mở cửa thì có một người đã đánh ngất mình từ đằng sau. Sau đó thì rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chẳng lẽ Hạ Nhâm Lương đã đánh ngất mình? Không phải, rốt cuộc thì người đó là ai? Phong Thần Dực. Dậy sớm vậy? Tại sao lại là Phong Thần Dực? Trên cái thế giới này ngoại trừ người nhà thì Phong Thần Dực là người mà mình tin tưởng nhất. Mình và anh ta yêu nhau suốt 3 năm, nhưng anh ta chưa bao giờ làm gì sằng bậy và vẫn luôn luôn tôn trọng mình. Nhưng bây giờ, Phong Thần Dực, anh thật quá đáng. Tôi không ngờ là anh lại làm chuyện xấu xa như thế. Bây giờ anh đã trở thành một tên khốn nạn. Trong thâm tâm của em thì anh đã khốn nạn đến thế à? Anh cảm thấy đêm qua rất tuyệt nên muốn làm thêm một lần nữa. Đủ tôi. Giao Giao yêu quý của anh, chẳng lẽ em thà làm chuyện đó với tên nam nhân kia cũng không muốn làm chuyện đó với anh? Như thế nghĩa là hắn cũng không biết mình vẫn là xử nữ. Vậy có nghĩa là đêm qua đã không có chuyện gì xảy ra. Hắn cho em bao nhiêu tiền, anh sẽ cho em 2 lần để em làm tình nhân của anh. Em thấy thế nào? Phong Thần Dực, khi chúng ta ở bên nhau thì anh lại lén lút với Nặc Đình. Bây giờ anh ở cùng với Nặc Đình thì anh lại tìm tôi. Anh thích cảm giác đùa bỡn với tình cảm như thế à? Anh đến với Nặc Đình bởi vì anh đã yêu tên nam nhân kia. Em đã yêu tên nam nhân kia. Không yêu, sự ràng buộc giữa Ngự Ngạo Thiên và tôi chỉ là tờ giấy giao ước đó. Nhưng đúng, tôi không muốn nói cho anh biết chỉ vì tiền mà tôi chấp nhận ở cùng với người tôi không yêu. Tôi muốn anh tin rằng tôi thật lòng yêu người đó. Em yêu hắn, em thật sự yêu hắn. Đúng, anh có hỏi 100 lần thì câu trả lời của tôi vẫn như cũ. Tôi yêu anh ấy. Thần Dực, em yêu anh. Thần Dực, em thực sự rất yêu anh. Chẳng lẽ lúc ấy mình đã hiểu sai ý của cô ấy? Đêm qua mặc dù bị thuốc mê làm cho đầu óc hỗn loạn, nhưng vẻ mặt khi cô ấy nói yêu mình rất chân thật. Em yêu hắn. Như thế thì nếu như anh đăng tấm ảnh này lên báo thì không biết hắn có còn muốn yêu, hắn có còn muốn em nữa không? Phong Thần Dực, anh bây giờ anh đã biến thành một người tồi tệ như thế rồi sao? Giao anh nói rồi, anh sẽ làm người đàn ông tà ác nhất trong đời em. Anh muốn nhìn thấy em khóc. Anh muốn xem hắn sẽ đối xử với em như thế nào. Không, tôi không tin. Nếu anh muốn làm thế thì tại sao anh lại thường xuyên tới thăm người nhà của tôi? Nếu thực sự là anh muốn hành hạ tôi thì tại sao anh lại có kiên nhẫn ngồi nói chuyện cùng người nhà của tôi? Thần Dực, đừng như thế nữa được không? Em muốn biết tại sao phải không? Bởi vì anh biết người mà em quan tâm nhất chính là người nhà của em. Nếu không đối xử tốt với người nhà của em thì em đâu thể vĩnh viễn nhớ tới anh. Quan trọng nhất là em có biết mẹ của em đã cảm kích anh vì anh đã thanh toán tiền điều trị cho ông của em như thế nào không? Nếu đã có người thanh toán rồi thì tại sao anh lại không đóng giả làm người đó để tỏ ấn tượng tốt? Anh ta thay đổi rồi, thật sự thay đổi rồi. Nhưng mà như thế cũng tốt. Tối thiểu là mình không cần phải gánh chịu tâm trạng nặng nề như trước nữa. Nếu đây mới là nguyên nhân thật thì tôi phải cảm ơn anh đã nói cho tôi biết điều đó. Anh đã thành công trong việc làm tôi chán ghét anh. Chẳng lẽ mình đã điên rồi? Tại sao mình đã nói như thế với cô ấy? Điều làm anh hối hận nhất trong cuộc đời này là khi em đến vay tiền thì
Anh không ngờ rằng vì kiếm được tiền thanh toán điện điều trị cho ông nội mà em. Giao Giao, chỉ có làm em hận anh thì anh mới có thể giảm bớt nỗi thống khổ trong lòng anh. Thần Giật, ba, anh hai, sao hai người lại tới đây? Thần Giật à, em có thời gian chơi gái mà không có thời gian về nhà. Anh đừng có nói là anh chưa bao giờ chơi gái. Với lại, em cũng không biết cô ta là ai. Em không biết cô ta là ai, chẳng lẽ cô ta tự cởi hết quần áo rồi nhảy lên giường của em? Có vô số người muốn trèo lên giường của Phong gia chúng ta. Em say rượu đến khi tỉnh lại thì thấy cô ta nằm ở đây. Trần Duệ, Thần Duệ, đừng làm khó em trai của con. Sau này bảo Thần Giật cẩn thận một chút là được. Bảo cô ta đi đi, ba có chuyện muốn nói với con. Cô nghe thấy ba của tôi nói chưa? Thần Giật, ba nghe anh con nói dạo này con đang hợp tác với Ngự Ngạo Thiên của tập đoàn Person phải không? Anh hai thật hiếu thượng, có chuyện gì cũng báo cáo với bà. Thần Giật à, con đừng trách anh của con. Anh con rất quan tâm con nên mới nói cho ba biết chuyện con hợp tác với Person. Thế thì cảm ơn anh nhiều lắm. Nếu anh không nói thì em cũng đang định nói cho ba biết. Dù sao thì chủ tịch Ngự cũng giúp chúng ta lợi nhuận mấy tỷ. Đó là một chuyện đáng để ăn mừng. Thần Giật, con biết xuất thân của Ngự Ngạo Thiên như thế nào rồi đấy. Con hợp tác với hắn thì khác gì dẫn sói vào nhà. Ba, kể từ 2 năm trước sau khi ba giao tập đoàn Phong Thị cho con và anh hai thì có lẽ ba không biết tập đoàn Person đã phát triển nhanh như thế nào. Còn không quan tâm Ngự Ngạo Thiên đã làm gì. Nhưng dưới sự điều hành của Ngự Ngạo Thiên thì tập đoàn Person đã sánh ngang với tập đoàn Phong Thị của chúng ta. Nếu như chúng ta tiếp tục biệt lập tự thủ thì nhất định tập đoàn Person sẽ được vượt qua chúng ta. Chẳng lẽ anh rất sợ Ngự Ngạo Thiên cho nên không muốn em hợp tác với hắn? Hừ, anh mà sợ Ngự Ngạo Thiên, anh chỉ là... Nếu anh nói thế thì có nghĩa là anh ủng hộ em hợp tác với Ngự Ngạo Thiên phải không? Thần Giật, ba tin tưởng năng lực của con, chỉ cần con biết làm việc có chừng mực là được. Ba, cảm ơn ba đã tín nhiệm con. Được rồi, ba đi đây. Vâng, con còn có muốn nói chuyện với Thần Giật một lúc, ba cứ đi trước đi. Thần Giật à, chẳng lẽ em sợ anh sẽ làm gì cô gái kia nên mới giới thiệu cô ta như thế? Lúc nãy anh thấy khi em nói cô ta chủ động trèo lên giường của em thì cô ta suýt chút nữa thì khóc đấy. Trông cô ta ủy khuất lắm. Em làm thế có quá đáng quá không? Cô ta rất yêu em phải không? Đó là việc của cô ta. Em không có hứng thú với loại nữ nhân chủ động trèo lên giường của em. Thật không? Chà, em đừng vì đề phòng anh mà làm tình cảm của cô ta bị tổn thương. Thật ra thì cho dù em nói cô ta là bạn gái của em thì cùng lắm là anh chỉ ngủ với cô ta một đêm mà thôi. Chẳng có gì to tát đâu. Dù sao thì chúng ta là anh em ruột, cho nên cần phải chia sẻ tất cả mọi thứ đúng không? Phong Thần Giật, tại sao hắn lại giới thiệu mình bằng những lời dơ bẩn như thế? Chẳng lẽ giới thiệu mình như một cô gái bình thường thì khó khăn lắm mà. Thôi, dù sao đã chẳng còn gì giữa mình và hắn, cho nên cần gì phải để ý xem người nhà hắn nhìn mình với ánh mắt như thế nào. Ngự Ngạo Thiên, anh đến đây từ bao giờ? Tại sao nhìn thấy tôi mà cô lại khẩn trương như thế? Cô cả đêm không về nhà, cô đã đi đâu? Tôi đã chờ cô suốt từ đêm qua. Anh chờ tôi cả đêm? Đúng thế. Xin lỗi vì đã bắt anh chờ cả đêm. Hôm qua tôi ở cùng với mẹ của tôi. Ha, cô không cần phải xin lỗi tôi. Đúng là cô nên dành thời gian cho mẹ của mình nhiều hơn. Lại đây. Tôi nhớ không lầm thì cô không biết bơi phải không? Tôi hy vọng rằng kiếp sau cô sẽ biết bơi. Tôi quên mất chưa nói cho cô biết, đêm qua tôi đã sai người tới chỗ mẹ của cô và ta nói cô không về nhà. Cứu tôi với. Xin hãy cứu tôi. Cô cứ yên tâm, lát nữa ông nội và mẹ của cô sẽ tới cứu cô. Cái gì? Không được, Ngự Ngạo Thiên, tôi không làm bất kỳ chuyện gì có lỗi với anh. Tôi vẫn là xử nữ. Không được để Ngự Ngạo Thiên giết mẹ và ông nội. Giao, mẹ, ông nội, mấy người làm gì thế hả? Cô đừng cử động, Ngự tiên sinh bảo chúng tôi tới đây để kiểm tra cho cô. Kiểm tra cái gì? Ngự tiên sinh bảo chúng tôi kiểm tra xem cô có phải xử nữ hay không. Cô lại vừa được cấp cứu xong, cho nên tốt nhất là cô nên nghỉ ngơi tĩnh dưỡng một chút. Ngự Ngạo Thiên thật là nguy hiểm. Rốt cuộc thì anh ta là một người như thế nào? Bình thường anh ta là một người lạnh lùng lịch sự, nhưng anh ta cũng lại là một kẻ giết người không chớp mắt. Nhất định là tâm trí của anh ta phức tạp hơn nhiều so với người bình thường. Cô có thể dẫn tôi đi gặp anh ta không? Cô ấy vẫn là xử nữ, đồng thời không có bất cứ dấu vết cọ sát nào. Ngự tiên sinh đã có kết quả kiểm tra. Nếu cô muốn nói gì thì cứ nói đi. Ngự tiên sinh tôi... Hả? Mỗi khi cô vẫn gọi tôi là Ngự Ngạo Thiên cơ mà. Tại sao bây giờ lại đổi thành Ngự tiên sinh?
Ngự tiên sinh, trước kia tôi không hiểu chuyện nên đã có nhiều lần mạo phạm ngài. Mong ngài hãy tha thứ cho những sai lầm trước kia của tôi. Xin ngài hãy tha cho người nhà của tôi. Đêm qua cô đã ở cả đêm với Hạ Nhâm Lương phải không? Không hề. Thế thì đêm qua cô đã ở cùng với ai? Xin lỗi vì đã lừa anh, nhưng thực sự là tôi cũng không biết đã xảy ra chuyện gì. Hôm qua tôi sợ Hạ Nhâm Lương biết mối quan hệ của chúng ta nên tôi bảo anh ta đưa tôi đến chỗ mẹ tôi. Nhưng khi tôi đang mở cửa thì bị người nào đó đánh ngất xỉu. Mình không thể nói là mình ở cùng với Phong Thần Dật cả đêm, như thế sẽ làm hại Phong Thần Dật. Bây giờ mình có nói là mình ở cùng với một người nào đó thì cũng là hại người đó. Đến khi tỉnh lại thì tôi phát hiện mình đang ngủ trong một hẻm nhỏ ở phố Phúc Yên. Nếu đã có người tập kích cô thì cô nên nói thật. Như thế thì sáng nay cô đã không bị như thế. Cô thấy tôi nói có đúng không? Xin lỗi, tôi sợ anh lo lắng cho nên mới nói dối. Xin lỗi. Tới mà ngoan chứ. Là một cô gái tốt thì không nên nói dối người khác, biết chưa? Tôi biết rồi. Cô định đền bù cho việc bắt tôi phải chờ cả đêm như thế nào? Tôi biết phải làm thế nào rồi. Giao sao lại dừng lại? Chẳng lẽ cô không muốn thể hiện bản tính phóng đãng của mình cho kẻ thích mình thấy à? Cậu là đồng nghiệp của Giao phải không? Có vẻ Giao vẫn chưa nói cho cậu biết việc cô ấy đang là tình nhân của tôi. Chủ tịch Ngự, anh trót tôi tới đây là để tôi chứng kiến cảnh tượng này, hay là để cho tôi biết cô gái mà tôi thích là tình nhân của ai? Nếu đúng như thế thì có lẽ anh phải thất vọng rồi. Nếu tôi đã thích ai thì rất khó để thay đổi tình cảm của tôi dành cho cô ấy. Không được, Hạ Nhâm Lương, anh không được nói với Ngự Hạo Thiên như thế. Anh ta sẽ giết anh. Có vẻ cậu nặng tình với tình nhân của tôi quá nhỉ. Nhưng mà không biết nếu ba của cậu mà nghe được những câu này thì ông ta sẽ có cảm tưởng gì. Chuyện này thì liên quan gì tới ba của tôi? Em yêu, em nhìn kìa, hai cha con họ đều thích em. Thế này phải làm thế nào bây giờ? Ngự Hạo Thiên, ý của anh là gì? Ủa, chẳng lẽ Giao vẫn chưa nói cho cậu biết chuyện Hạ Du, cũng tức là ba của cậu, từng đề nghị Giao làm tình nhân của ông ta? Thì ra ba của Hạ Nhâm Lương là ba của tôi muốn Giao làm tình nhân của ông ta. Ái chà, sở thích của hai cha con cậu giống nhau thật đấy. Nếu có ai nói hai cha con cậu không phải là cha con ruột thì tôi cũng không tin đâu. Em thấy anh nói có đúng không em yêu? Tiễn Hạ cậu ta về nào. Kiêu ngạo. Ngự Hạo Thiên, tại sao anh lại làm như vậy? Lúc nào tôi cũng nhớ kỹ thân phận hiện tại của mình, cho nên anh cần gì phải dùng biện pháp như thế này để nhắc nhở tôi? Hình như cô hiểu sai rồi. Nếu tôi làm thế muộn một chút thì người sau này sẽ phải đau khổ chính là cô. Tôi hiểu, nhưng thủ đoạn của anh quá cực đoan. Tôi rất vui vì cô đã tự chấp nhận thân phận của mình. Nhưng nếu như sau này còn có chuyện gì giống như Hạ Nhâm Lương lần này nữa thì tôi sẽ không chỉ gọi hắn đến nói chuyện như thế này đâu, cô rõ chưa? Tôi rõ rồi. Tốt lắm, cô sẽ chuyển đến ở cùng với tôi kể từ ngày hôm nay trở đi. Tổng giám đốc Phong, tôi quyết định thay đổi quyết định về việc đã đáp ứng cậu ngày hôm qua. Có vẻ anh muốn tự mình động thủ, nhưng tại sao anh lại không lựa chọn mượn đao giết người? Hay là anh cảm thấy tôi sẽ làm không tốt? Ha, Thần Dật à, tôi phát hiện rằng tôi càng ngày càng muốn trở thành bằng hữu của cậu. Cảm ơn câu nói đó của anh. Lần này tôi sẽ thay mặt cho cả hai chúng ta để dạy cho Hạ Du một bài học. Cái gì? Hạ Nhâm Lương từ chức? Tại sao anh ấy tự nhiên lại từ chức? Các cô không xem bản tin ngày hôm nay à? Hôm nay, chủ tịch Hạ Du của tập đoàn Lam Độ Quốc tế, tập đoàn hiện đang đứng thứ 4 trong nước, đã chính thức giao vị trí chủ tịch tập đoàn lại cho con trai của mình, và người đó cũng chính là Hạ Nhâm Lương. Không biết anh ta có thể làm cho tập đoàn Lam Độ phát triển ngang hàng với tập đoàn Person hay không? Hả? Nếu biết anh ta giàu như thế thì tôi đã lấy lòng anh ta từ lâu rồi. Theo các cô thì liệu có phải là Hạ Nhâm Lương tỏ tình với Lạc Giao, sau đó bị cự tuyệt, thế là anh ta tức giận quá nên mới bộc lộ thân phận thực sự của mình? Ha, nếu cô ta mà biết thì có lẽ cô ta sẽ hối hận chết mất. Lắm chuyện quá. Hạ Nhâm Lương. Giao, xin lỗi, thật ra thì tối ngày hôm đó anh đã muốn nói với em một chuyện, nhưng lúc ấy anh cảm thấy mình không xứng với em, cho nên anh định lấy thân phận này để nói với em. Lần này, theo các cô thì Hạ Nhâm Lương sẽ báo thù việc Giao cự tuyệt anh ta như thế nào? Nếu là tôi thì chắc là khóc đến chết vì tiếc mất. Giao, anh yêu em. Xin lỗi, anh không biết Ngự Hạo Thiên là một con người đáng sợ như thế nào đâu. Thật đáng tiếc tôi không thể mang lại cho anh bất kỳ điều gì. Điều đó là tình cảm hay là chỉ là một câu nói? Lạc tiểu thư, tôi sẽ giới thiệu cho cô các bố trí trong căn nhà này. Tôi đã làm việc ở đây mấy tháng, nhưng cô là người đầu tiên được Ngự tiên sinh mang về nhà. Ngự tiên sinh chỉ ở đây 3 đến 4 ngày mỗi tuần. Căn phòng này là phòng đọc sách của Ngự tiên sinh. Cô nhớ kỹ, nếu không được Ngự tiên sinh cho phép thì cô không được vào trong căn phòng này. Ngự tiên sinh? Cách xưng hô của cô đối với tôi càng ngày càng xa lạ đấy.
Tôi chỉ hàn huyên với Hạ Nhâm Lương 5 phút và chỉ nói vài lời từ biệt mà thôi, không có điều gì khác. Cô nói chuyện đó với tôi để làm gì? Nếu anh ta không quan tâm chuyện đó thì tại sao lại ném mình vào bể bơi? Ngượng Ngạo Thiên quá đáng sợ, mình không thể hiểu nổi trong đầu của anh ta đang nghĩ những gì. Ngạo Thiên, em là Tình không? Em biết anh ở trong đó. Anh đang gặp em một chút được không? Có chuyện gì ngoài đó? Tại sao các người không cho tôi vào? Cô gái kia là ai? Tại sao cô ta có thể tùy ý ra vào nhà của Ngạo Thiên? Đó là Triệu Tiểu Thư. Hôm nay Triệu Tiểu Thư đã tới một lần, nhưng tôi không cho cô ấy vào. Nhưng không ngờ cô ấy lại tới lần nữa. Bảo cô ấy vào đi. Tôi về phòng trước đây. Mình rất ít khi gặp được cô gái nào hiểu chuyện như thế này. Chỉ là một người hầu mà thôi. Ở đây không có chuyện của cô, đi ra đi. Ngạo Thiên, em biết bây giờ chúng ta đã là như đứa bé là con của anh. Phá thai là được. Tại sao anh ta lại có thể nói những lời lạnh lùng như thế? Ngạo Thiên, anh nói gì vậy? Đứa bé là con của anh cơ mà. Tại sao anh lại nhẫn tâm như vậy? Tình không, từ trước đến giờ cô đều biết mẫu quan hệ của chúng ta như thế nào. Cô cũng biết rằng tôi có thể làm cho bất kỳ một cô gái nào có thai với tôi. Nhưng quan trọng nhất là cô là con gái của kẻ thù của tôi. Ba của em? Ngạo Thiên, anh chính là người đã hại chết ba của em. Triệu Tình không? Chẳng lẽ Triệu Chí Thành, chủ tịch tập đoàn Ome, chính là ba của cô ta? Thì ra Ngượng Ngạo Thiên giết Triệu Chí Thành không phải vì tranh chấp trong thương trường, mà là vì bọn họ có cừu hận từ trước rồi. Ngượng Ngạo Thiên vì báo thù nên mới giết chết Triệu Chí Thành. Chẳng lẽ anh trai của cô không nói cho cô biết? À, cô nghĩ rằng nếu như cô không phải là con gái của Triệu Chí Thành thì tôi sẽ thích cô phải không? Ngạo Thiên, em không biết anh có cừu hận gì với ba của em, nhưng chẳng lẽ những tình cảm trước kia của chúng ta chỉ là giả hay sao? Anh tiếp cận em chỉ để báo thù ba của em. Tại sao lại như vậy? Nhưng mà đứa bé trong bụng em là con của anh, nó hoàn toàn vô tội. Không, đứa bé này nó có giá trị. Ít nhất là sau khi nó chết đi thì nó có thể xuống địa ngục gặp ba của cô. Giao Giao, xin lỗi tôi rất mệt. Tôi có thể ngủ một lúc được không? Tại sao anh ta lại vô tình lại lạnh lùng như vậy? Mặc dù cô ấy là con gái của cựu nhân của anh ta, nhưng tại sao anh ta lại tâm ngoan thủ lạc đến thế? Có thật là cô rất mệt không? Tôi không thích những cô gái hay nói dối đâu đây. Cô sợ tôi đến thế à? Tôi không biết anh có cựu hận gì với Triệu Chí Thành, nhưng con gái của ông ta vô tội, đứa bé trong bụng của cô ấy lại càng vô tội. Cô cảm thấy con gái của hắn là vô tội, nhưng tại sao tôi lại cảm thấy cả nhà hắn đều đáng chết? Rốt cuộc thì đó là cừu hận như thế nào mà làm cho Ngượng Ngạo Thiên cảm thấy giết cả nhà cũng không đáng tiếc? Với lại tôi đã nói không được mang thai, nhưng cô ta đã không nghe lời tôi, lại còn lén lút giữ cái thai lại. Nhưng mang thai không phải là việc của một người. Nếu anh không làm chuyện đó thì cô ấy đã không mang thai. Cô am hiểu quá nhỉ? Cô có muốn tự mình thử một lần không? Không, tôi không muốn thử. Tôi thấy cô có vẻ tò mò như thế thì nhất định là sâu trong nội tâm của mình thì cô rất muốn phải không? Yên tâm, tôi sẽ cố gắng làm cho cô hưởng thụ quá trình đó. Không. Cô nói gì? Tôi nghe không rõ. Cô có thể gặp lại một lần nữa được không? Tôi chưa nói gì cả. Cô tắm xong chưa? Tắm xong thì ra đây đi. Tôi chưa tắm xong, anh ra ngoài đi. Lại đây để tôi ôm cô ra. Không. Tại sao anh lại cởi quần áo? Đi ngủ thì tất nhiên là phải cởi quần áo rồi. Nhưng mà anh cũng không cần phải cởi hết sạch như thế chứ. Chẳng lẽ cô không thích? Hả? Tiêu rồi. Sao lại vào lúc này cơ chứ? Sao vậy? Xin lỗi, tôi đến ngày rồi. Với lại tôi cũng không có băng vệ sinh. Thế thì làm thế nào bây giờ? Anh có thể xin mấy cô giúp việc hộ tôi được không? Mình đi xin băng vệ sinh. Tôi sẽ mua cho cô cứ nằm yên ở đây chờ tôi. Xấu hổ chết đi được. Tổng cộng là 59 tệ. Chớ tiệt, mình để ví tiền trong chiếc áo khác rồi. Xin lỗi, tôi quên mang theo tiền rồi, để một lát nữa. Chủ tịch Ngự, thần Nhật. Trùng hợp thật đấy. Đúng lúc đám Nhật thần tôi quên mang theo tiền. Cậu có thể cho tôi vay một chút được không? Không sao, để tôi thanh toán cho anh cứ đi đi. Cảm ơn cậu. Đây là tả giấy của trẻ con mà, tôi không dùng loại này. Cô nói câu nữa thử xem. Tất nhiên là mình biết đây là tả giấy dành cho trẻ con rồi, nhưng mà trong cửa hàng có nhiều người như thế thì mình có mặt mũi nào mà mua băng vệ sinh. Đã tới đây còn là lần đầu tiên mình phải vay tiền người khác. Nếu Phong Thần Nhật mà mình nhìn thấy mình mua băng vệ sinh thì sau này mình chẳng còn mặt mũi nào để hợp tác với cậu ta. Cô dùng tạm đi. Anh không có lại à? Tôi sẽ ngủ ở phòng khác.
Chẳng may cô ta lại có yêu cầu gì nữa thì chắc mình phát điên lên mất. Mình có cảm giác hình như tối nay Ngự Ngạo Thiên không đáng sợ như mọi khi. Giặt quần áo mua đồ lại còn lần làm cơm sáng lần trước nữa. Anh ta đúng là toàn năng, khác với tưởng tượng của mình. Không, phải nói đây là một mặt khác của anh ta mới đúng. Không biết đến khi nào bộ mặt lãnh huyết vô tình kia của anh ta sẽ bộc phát, còn bộ mặt tà mị ân cần này khi nào sẽ mất đi. Hạ Nhâm Lương và cậu thế nào rồi? Cậu và anh ta có đến với nhau không? Chẳng có chuyện gì giữa mình và anh ta cả. Moi xem tin tức. Tập đoàn Lâm Độ Quốc tế đã trở thành nhà cung cấp vật liệu xây dựng cho các hạng mục xây dựng tại NS của tập đoàn Phong Thị. Hôm qua, sau quá trình kiểm tra của nhân viên giám định của tập đoàn Phong Thị, thì tập đoàn Quốc tế Lam Độ đã cung cấp vật liệu hạng B. Điều này làm cho uy tín của tập đoàn Lam Độ, một tập đoàn nổi tiếng với các vật liệu xây dựng hạng A, đã bị ảnh hưởng lớn nhất từ trước tới nay. Hôm nay khi thị trường chứng khoán mở cửa thì giá cổ phiếu của Lam Độ đã giảm 200 điểm. Tập đoàn Quốc tế Lam Độ đang phải đối mặt với nguy cơ phá sản. Không thể nào, lần này tập đoàn Quốc tế Lam Độ chết chắc rồi. Người phụ trách của tập đoàn Phong Thị là ai? Hình như là tổng giám đốc Phong Thần Dật của bọn họ. Tại sao lại trùng hợp như vậy? Lam Độ là một tập đoàn thường dùng uy tín của mình để chèn ép đối thủ, nhưng tại sao gặp phải Phong Thần Dật thì lại biến thành một tập đoàn không có uy tín? Đó là thư ký của Phong Thần Dật. Lại tiểu thư, xin lỗi. Tôi đến Person để lấy một số văn kiện hợp tác, để tôi nhặt lên cho cô. Đây là... Tại sao lại có ảnh mình ăn cùng với Hạ Du ở đây? Lisa, tôi muốn gặp Phong Thần Dật. Giao yêu quý của anh, có vẻ lúc nào em cũng kích động khi nhìn thấy anh nhỉ? Phong Thần Dật, thế này là thế nào? Anh phái người theo dõi tôi. Em không chịu nói nên tất nhiên là anh đành phải chủ động điều tra rồi. Đây chính là lý do tại sao đột nhiên anh lại hợp tác với tập đoàn Quốc tế Lam Độ phải không? Chỉ vì một bức ảnh mà anh đối phó với cả tập đoàn người ta. Anh cảm thấy mình làm thế có đáng hay không? Em sai rồi, bất kỳ nam nhân nào có mối quan hệ mập mờ với em đều là địch nhân của anh. Em hãy nhớ kỹ điều đó. Phong Thần Dật, giữa hai chúng ta cũng có bất kỳ mối quan hệ tình cảm gì, cho nên tôi muốn ở cùng với ai thì đó là quyền của tôi. Anh muốn đối phó với ai thì đó cũng là quyền của anh. Tôi ghét anh, Phong Thần Dật, tôi ghét anh. Anh không biết rằng có thể như hành động vô lý của anh sẽ hại chết người khác sao? Nếu không phải lần trước anh sai người đưa tới nhà anh thì sao? Cái tên đó đã đánh em phải không? Nếu chỉ đánh tôi thì tốt biết mấy. Không hề, anh ấy không đánh tôi, anh ấy chỉ rất tức giận. Ôi thật đáng thất vọng, anh cứ tưởng rằng hắn sẽ dựa vào chuyện đó để hành hạ em. Phong Thần Dật, anh đúng là một tên khốn. Tại sao rõ ràng là hắn ngủ với cô gái khác nên mình mới chia tay với hắn, thế mà bây giờ hắn làm như là mình có lỗi với hắn vậy? Anh ta là anh trai của Phong Thần Dật, Phong Thần Duệ. Cô tới đây gặp em trai của tôi. Quan hệ giữa cô và em trai tôi như thế nào? Quan hệ như thế nào? Không phải Phong Thần Dật đã nói với anh rằng chính tôi đã chủ động bò lên giường của hắn à? Quan hệ giữa chúng tôi đúng như những gì anh ta đã nói. Hả? Nếu là các cô gái khác thì họ sẽ cố gắng giải thích, nhưng tôi không ngờ cô lại thừa nhận trực tiếp như vậy. Ôi, Thần Dật rất đa tình cho nên có rất nhiều phụ nữ. Nếu cô thực sự thích Thần Dật thì tôi có thể giúp cô. Tại sao hắn ta lại nhiệt tình như vậy? Cảm ơn ý tốt của anh nhưng tiếc rằng là tôi không cần. Thú vị lắm, không ngờ cô ta lại bao che cho Thần Dật như vậy. Phái người đi điều tra cô gái đó. Tôi có cảm giác cô ta rất có giá trị lợi dụng. Hôm qua anh ta đã về rồi mà tại sao hôm nay lại về lần nữa? Chỉ giúp việc đó anh ta rất ít khi về đây cơ mà. Tôi nghe nói trưa nay cô không ăn cơm. Cô cảm thấy khó chịu như thế à? Anh định làm gì? Tôi đau bụng. Như thế có cảm thấy dễ chịu hơn chút nào không? Vào thời khắc này mình không cảm thấy Ngự Ngạo Thiên đáng sợ chút nào. Anh ta khiến cho mình cảm thấy muốn ỷ lại, muốn dựa dẫm vào anh ta. Nhưng mà mình cũng biết đến cách thay đổi liên tục của anh ta. Cảm ơn anh, tôi đã đỡ hơn rồi. Ái chà, bây giờ tôi mới phát hiện ra mình còn là một thần y đấy. Không ngờ tôi chỉ mới xoa nhẹ một chút mà cô đã đỡ hơn rồi. Không, nguy rồi, mình không nên cự tuyệt nụ hôn của anh ta. Nhưng mà mình vẫn không muốn hôn người mà mình không thích. Làm thế nào bây giờ? Cô biết tôi ghét nhất điều gì rồi phải không? Cô đừng để tôi lại nhắc lại lần nữa. Xin lỗi, tôi đã nói dối anh. Thực ra thì tôi không bị đau bụng. Gì nữa? Tôi sợ anh biết tôi đọc mấy quyển sách này cho nên tôi mới nói dối. Kiến trúc và vật liệu xử lý nguy cơ quan hệ công chúng và các ứng dụng. Loại kiến trúc như thế nào thì cần những vật liệu gì? Ái chà, theo cô thì tôi có nên tự mình đưa cô tới làm việc cho tập đoàn Quốc tế Lam Độ không? Xin lỗi, tôi không nên nói dối anh. Tôi nên cảm ơn anh vì vừa nãy đã đối xử tốt với tôi. Nhưng mà
Thì ra cô cũng biết là vừa nãy tôi đối xử rất tốt với cô, thế mà cô còn dám nói dối tôi. Tại sao cô lại muốn giúp Hạ Nham Lương? Hạ Nham Lương đã giúp tôi rất nhiều, cho nên tôi muốn đền đáp cho anh ta. Bởi vì tôi nên tập đoàn quốc tế Lam Độ mới bị như thế này. Cô cũng biết cảm ơn đấy nhỉ. Thế nhưng tại sao tôi chưa bao giờ thấy cô báo đáp tôi điều gì? Bởi vì tôi rất sợ anh, cho nên từ trước tới giờ tôi chưa bao giờ nghĩ tới việc báo đáp anh. Chẳng khác gì một bức tượng gỗ. Đến bây giờ mà cô vẫn chưa học được cách làm thế nào để lấy lòng nam nhân à? Thưa ngài, đi tiểu thư muốn gặp ngài. Đến đúng lúc lắm. Cô ta sẽ dạy cô làm thế nào để lấy lòng nam nhân. Cái gì? Cô ấy là bạn gái của Long Kỳ mà. Ngạo Thiên. Mỹ Vân, hôm nay em nhiệt tình thật đấy. Đều tại anh mà ra cả. Ủa, chuyện đó thì liên quan gì tới anh đâu. Thật là còn có người khác ở đây đấy. Cô có thể ra ngoài một chút được không? Mỹ Vân à, em cũng biết cô ấy là fan của em mà. Tại sao em không thể cho cô ấy nhìn thấy bộ dáng rên rỉ của em trên giường? Cái gì? Mỹ Vân, tôi còn chưa truy cứu tại sao cô lại tới đây đấy, cho nên tốt nhất là cô đừng có làm tôi tức giận. Với lại không phải cô rất thích thể hiện tình cảm trước mặt cô ấy cơ mà. Bây giờ tôi sẽ thỏa mãn cô. Đủ rồi, quá đủ rồi. Trước cuộc thì ngưỡng Ngạo Thiên làm thế để làm gì? Làm như thế thì có lợi gì cho anh ta? Ngạo Thiên, hình như cô ta rất thương Tâm. Cô nghĩ rằng cô ấy rất thương Tâm nên mới rời đi à? Cô ấy cảm thấy cô thật đáng thương cho nên mới rời đi. Ngạo Thiên, tại sao anh lại? Hôm nay tôi không có hứng thú. Nếu cô muốn thì tự làm một mình đi. Mình và anh ấy đã ở cùng với nhau gần 2 năm. Cho dù anh ấy có bao nhiêu người phụ nữ đi chăng nữa thì anh ấy cũng sẽ không mất hứng thú đối với mình. Thế mà bây giờ tại vì cô gái kia sao? Mấy hôm sau, ngày hôm sau, kể từ bây giờ tôi sẽ ở lại đây. Ngạo Thiên đã đồng ý rồi. Cô muốn quét dọn, tôi muốn dọn phòng của mình. Cô có thể giúp tôi một tay không? Làm phiền cô thay khăn trải giường cho tôi, tiện thể lau nhà một chút. Mà tôi rất thích sạch sẽ nên cô lau luôn cửa sổ đi. Hai cô đang làm gì vậy? Ngự tiên sinh, cô đi theo tôi. Anh bảo Ly Mỹ Vân ở lại đây à? Cô không thích. Nếu không thích thì tôi sẽ bảo cô ta rời đi. Hãy bảo tôi đi đi, tôi muốn trở lại chỗ trước kia. Không được. Cô chỉ có hai lựa chọn, hoặc là cô cầu xin tôi đuổi Mỹ Vân đi, hay là cả hai cùng ở lại. Ngự Ngạo Thiên, anh cũng cảm thấy mình rất quá đáng à? Anh ta muốn mình thể hiện như một tình nhân thực sự phải không? Anh ta muốn mình thay đổi hoàn toàn, muốn nhìn thấy mình từ từ trầm luân, muốn nhìn thấy mình từ từ sa đọa bởi tác động của các thủ đoạn của anh ta. Anh ta thực sự rất đáng sợ, dục vọng chinh phục của anh ta quá mạnh mẽ. Đến bây giờ mình mới phát hiện rằng mình đã hiểu một chút về tính cách của anh ta. Đối với những người như thế thì không thể trực tiếp cãi lại những gì anh ta nói, làm như thế thì sẽ phải chịu tổn thương lớn hơn nữa. Ngược lại, tỏ ra yếu thế một chút thì sẽ ít bị tổn thương hơn. Tôi sẽ ở lại cùng với Ly Mỹ Vân. Mình cũng có thể cãi lời anh ta với bộ dạng mềm yếu. Đúng là một cô nàng giảo hoạt. Cô ta định giả heo ăn thịt hổ à? Chỉ là bây giờ tôi không có hứng thú vạch trần bộ dáng giả dối đó của cô mà thôi. Xế chiều ngày hôm nay, tập đoàn quốc tế Lam Độ đã mở cuộc họp báo khẩn cấp. Tổng giám đốc Hạ, tại sao Lam Độ lại dùng vật liệu hạng B cho dự án NS? Nếu ai hiểu kiến trục học thì sẽ biết rằng dự án NS được xây dựng ở khu vực thủy lợi, cho nên cần phải dùng vật liệu mềm hơn thì mới đảm bảo được chất lượng của công trình. Thế xin hỏi người phụ trách của dự án này của tập đoàn quốc tế Lam Độ đã thông báo trước với tổng giám đốc Phong của tập đoàn Phong Thị chưa? Tập đoàn quốc tế Lam Độ của chúng tôi hứa sẽ giao hàng trong vòng 3 ngày, nhưng bởi vì việc thay đổi vật liệu quá khẩn cấp nên chúng tôi chưa kịp thông báo cho tổng giám đốc Phong. Đây là một sai sót của chúng tôi. Tổng giám đốc Hạ, tập đoàn quốc tế Lam Độ đã bao giờ gặp phải tình huống thay đổi vật liệu hạng A thành hạng B chưa? Tập đoàn quốc tế Lam Độ của chúng tôi luôn lấy chữ tín làm đầu. Đáng dùng hạng B thì nhất định sẽ dùng hạng B, đáng dùng hạng A thì nhất định sẽ dùng hạng A. Các vị cần phải biết rằng giá thành của vật liệu hạng 3 và hạng A chỉ chênh nhau 1%. Chúng tôi không cần vì một chút lợi ích nhỏ này mà phá hủy uy tín của tập đoàn. Tóm lại là lần thay đổi vật liệu này chỉ là một hiểu lầm. Cảm ơn các vị đã tới dự buổi họp báo ngày hôm nay. Tôi cứ tưởng Lam Độ sẽ phá sản, nhưng không ngờ bộ phận PR của họ xử lý tình huống tốt như vậy. Theo cậu thì liệu có phải là Hạ Du có tinh thần trách nhiệm với dự án nên mới chuyển vật liệu hạng B cho dự án của Phong Thần Dật không? Ha ha ha, chúng ta cũng là người làm ăn, cho nên chắc là cậu cũng hiểu thủ đoạn nhỏ này của Hạ Du rồi đấy. Nếu hắn không chọc giận Phong Thần Dật thì có lẽ Phong Thần Dật sẽ nhắm mắt làm ngơ. Ôi, tiếc là Phong Thần Dật này gặp phải một đối thủ khó chơi. Sau vụ này thì tập đoàn quốc tế Lam Độ sẽ được tiếng là có tinh thần trách nhiệm với các dự án. Giá cổ phiếu không chỉ sụt giảm mà còn tăng cao hơn trước. Nói thật là tôi định trả mức lương cao để mời nhân viên PR
đã xử lý vụ này của Lâm Độ về làm cho tập đoàn của chúng ta. Không cần, người đó ngay trong tập đoàn của chúng ta. Chẳng lẽ chính Giao Giao đã nghĩ ra kế hoạch lần này của Lâm Độ? Rốt cuộc thì cô ta học chuyên ngành gì? Tại sao cái gì cô ta cũng biết vậy? Luật sư. Thì ra là thế. Phong Thần Nhật, có chuyện gì mà anh lại gọi cho tôi? Hãy đến nhà của anh. Nếu em không đến thì anh sẽ nghĩ mọi biện pháp để thay đổi tình trạng hiện tại. Âu Dương Tử Hiên, chào anh. Phong Thần Nhật có ở trong đó không? Cô giỏi lắm, chỉ tại cô một xíu chút nữa thì Phong Thần Nhật tuyệt giao với tôi. Hả? Tôi mất bao nhiêu công sức mới đưa cô lên giường của hắn, thế mà hắn không biết cảm ơn thì chứ. Đã thế lại còn mắng tôi một trận, tất cả là do lỗi của cô. Chính là đã bắt cóc tôi tối hôm đó. Đúng thế, cô mau quay về với Phong Thần Nhật đi, đừng có để bao nhiêu công sức của tôi đổ sông đổ bể. Anh bị mắng là đáng rồi. Tại sao Phong Thần Nhật không nói với mình là không phải hắn sai người bắt cóc mình, làm mình trách lầm hắn bao lâu nay, nhưng mà mình chỉ cần nhìn thấy hắn là lại không thể bình tĩnh được. Nếu như bây giờ mình xin lỗi hắn thì với tính cách của hắn, nhất định là hắn sẽ lại chăm chọc mình. Như thế thì kết quả cuối cùng là mình và hắn sẽ lại cãi nhau một lần nữa. Bây giờ nghĩ lại thì đúng là tính cách của Phong Thần Nhật vẫn y như ngày trước, không hề thay đổi. Lúc ấy mình 13 tuổi còn hắn 16 tuổi. Chết rồi, mới ngày đầu tiên mà đã đến muộn. Xin lỗi. Này, tôi đã xin lỗi cậu rồi mà, tại sao cậu còn đẩy tôi như vậy? Từ lúc ấy đến bây giờ đã được 6 năm rồi. Cái tên đáng ghét mà mình gặp ngày ấy bây giờ đã trở thành bạn trai cũ của mình. Nhưng ấn tượng của mình về hắn vẫn không hề thay đổi. Đẹp trai lạnh lùng cau có và đáng ghét. Chính em đã nghĩ ra kế hoạch giải quyết vụ tai tiếng vừa rồi của Lam Độ phải không? Tại sao hắn đã biết được? Giao Giao em lợi hại thật đấy. Ai không ngờ em lại câu dẫn được cả hai cha con họ. Phong Thần Nhật, thực sự là tôi không có quan hệ gì với Hạ Du, nhưng con trai của ông ta có ân đối với tôi, cho nên tôi mới... Anh không ngờ em lại liên hợp với người khác để đối phó anh. Phong Thần Nhật, anh buông tay tôi ra. Em muốn anh buông em ra. Ha ha ha, anh muốn đêm nay chúng ta sẽ bảo trì tư thế này, em thấy thế nào? Phong Thần Nhật, anh điên rồi hả, phải không? Mau buông tôi ra. Hôn anh, hãy hôn anh đi rồi anh sẽ để cho em đi. Sao lại thế này? Chẳng lẽ mình đã thích Phong Thần Nhật đến mức không thể kiềm chế bản thân được nữa? Mình đã chia tay với hắn 2 năm rồi cơ mà. Nhưng tại sao mới xóa bỏ hiểu lầm thì tình cảm trước khi lại ùn ùn kéo về? Chẳng lẽ mình lại giống như 2 năm trước, cho dù chán ghét hắn, hận hắn, nhưng vẫn không kìm được thích hắn, yêu hắn? Khoan đã, mình đang làm gì thế này? Mình đã hứa sẽ không phải phản bội Ngự Ngạo Thiên, cho dù không yêu cũng sẽ không phản bội. Dù thế nào thì mình cũng đang là tình nhân của Ngự Ngạo Thiên, mình phải tỉnh táo lại. Chẳng lẽ hôn anh lại khó khăn như vậy? Tổng giám đốc Phong, đúng như những gì ngài đã đoán, quả nhiên là tập đoàn quốc tế Lam Độ đang bắt đầu khắc phục hậu quả của vụ việc lần trước. Bây giờ có chấp hành kế hoạch thứ 2 của ngài, trực tiếp làm sụp đổ tập đoàn quốc tế Lam Độ hay không? Không cần, việc đó không còn bất kỳ ý nghĩa gì nữa. Cho dù làm cho tập đoàn quốc tế Lam Độ phá sản thì với tính cách vượt cường của Giao Giao thì cô ấy sẽ tiếp tục hỗ trợ Lam Độ đến cùng. Như thế cuối cùng thì lại sẽ trở thành một cuộc tranh đấu giữa mình và cô ấy. Đã tìm thấy chiếc vòng tay của tiểu thư Ly trong phòng của Lam Lộc. Nghe theo mọi người thì liệu có phải là cô ta đã ăn trộm nó hay không? Đã xảy ra chuyện gì? Cô có chứng cứ gì để chứng minh rằng Nam Lộc đã ăn trộm vòng tay? Tang vật ngay trong phòng của cô ta thì còn cần chứng cứ gì nữa? Cô nên biết rằng chiếc vòng mà cô ta trộm chính là chiếc vòng mà tiểu thư nhà tôi thích nhất. Có nghĩa là có nghĩ là cô không tận mắt nhìn thấy Nam Lộc trộm vòng tay phải không? Ý của cô là gì? Mặc dù tang vật ở trong phòng của Nam Lộc, nhưng không có nghĩa là cô ấy là kẻ trộm. Làm gì có kẻ trộm nào ngu đến mức để tang vật ở trong phòng của mình. Cũng giống như việc chiếc vòng đang ở trên tay cô, nên tôi có thể nói chính cô là đã ăn trộm nó. Tôi không cần biết cô nói như thế nào. Nếu Nam Lộc không giải thích được thì tôi sẽ báo cảnh sát. Rõ ràng là cô muốn hãm hại tôi, cho nên tôi có nói gì thì cũng vô dụng. Tôi chỉ muốn chút giận cho tiểu thư nhà tôi mà thôi. Ai bảo cô thân với cô ta như thế? Nếu cô muốn bảo vệ Nam Lộc thì hãy lập tức rời khỏi ngôi nhà này. Không ngờ là mình lại làm liên lụy Nam Lộc. Cô yên tâm, tôi không sao đâu. Mạc tiểu thư, cô nói em gái của tôi ăn trộm đồ của tiểu thư của cô. Em gái? Ly tiểu thư, bây giờ tôi có thể nói rõ cho cô biết, nếu ngay cả việc dạy dỗ người của mình mà cô cũng không làm được, tôi sẽ đề nghị với Ngạo Thiên bảo anh ta đổi một cô bạn gái khác. Nam Lộc là em gái của tôi, cho nên tôi hy vọng sau này các cô sẽ quan tâm tới Nam Lộc một chút. Nam Lộc, cô biết trước là Mạc tiểu thư sẽ tới giúp cô à? Thật ra thì Mạc tiểu thư cũng không phải là chị ruột của tôi. Chúng tôi quen biết nhau ở Nhật Bản từ 4 năm trước.
Cô cũng biết Ngự Ngạo Thiên là lão đại của Ngự Long xã rồi phải không? Nếu tôi nói tôi là tình nhân của Ngự Ngạo Thiên thì cô có còn coi tôi là bạn không? Nam Lộc, dù cô có bất kỳ thân phận gì thì điều đó cũng không ảnh hưởng đến tình bạn của chúng ta. Giao Giao, nếu cô đã biết thân phận của Ngự Ngạo Thiên thì chẳng lẽ cô không cảm thấy sợ hãi chút nào? Tất nhiên là sợ rồi, nhưng quen dần thì cũng không cần sợ nữa. Hơn nữa thật ra thì tôi không thích Ngự Ngạo Thiên một chút nào. Hả? Nam Lộc làm sao vậy? Chẳng lẽ Ngự Ngạo Thiên ở... tôi vẫn chưa nói xong mà. Nhìn mấy người phụ nữ đó quấn quýt lấy Ngạo Thiên mà tôi không ghen ghét mới là lạ. Mỗi khi nghĩ lại những cảnh đấy là tôi lại tức giận. Sau đó tôi nghĩ mình cần gì phải thích loại nam nhân như thế, không biết chung tình là thế nào cả, nói chung là rất đáng ghét. Ái chà, cô thông minh thật đấy. Đúng tính cách xả heo. Ăn lão hổ này của Giao Giao là an toàn nhất khi ở bên cạnh Ngự Ngạo Thiên. Ôi làm tôi sợ suýt chết. Xin lỗi tiểu thư, em chỉ muốn giúp tiểu thư hả giận mà thôi. Ngu ngốc, cô không chỉ bị con bé kia chất vấn không nói được gì, đã thế lại còn đắc tội Mạc Tuyết Đồng, làm tôi cũng mất thể diện theo. Vĩ Vân, có chuyện gì mà tức giận như vậy? Ngạo Thiên, không có chuyện gì, chỉ là một vài chuyện trong công việc mà thôi. Tối nay anh có ở lại đây không? Tất nhiên rồi. Ngạo Thiên, em chịu không nổi nữa rồi. Ngạo Thiên hôm nay anh làm sao vậy? Thật ra thì tôi không thích Ngự Ngạo Thiên một chút nào. Không thích Ngự Ngạo Thiên một chút nào. Mẹ nói gì? Tuần trước Mạc Tuyết Động dẫn bạn trai của cô ấy là Ngự Ngạo Thiên tới thăm mẹ và ông nội. Đúng thế, họ còn nhắc tới chuyện 4 năm trước. Hả? Tại sao hắn lại muốn gặp mẹ và ông nội? Rốt cuộc thì hắn định làm gì? Tôi có việc gấp muốn nói với Ngự Ngạo Thiên. Cô chờ một chút để tôi vào thông báo Ngự tiên sinh. Ngự Ngạo Thiên không nghe điện thoại từ nãy tới giờ. Nếu nhà hắn cố ý không muốn gặp mình thì dù thông báo cũng không có tác dụng gì. Huống hồ chưa chắc tối nay Ngự Ngạo Thiên đã về nhà. Hắn có nhiều nhà như thế thì biết hắn về đâu. Ê này, đứng lại. Ngự tiên sinh, xin lỗi vì đã quấy rầy ngày. Thái Bình công chúa, tại sao đột nhiên cô lại tới đây? Mọi người ra ngoài trước đi. Ngự tiên sinh, cô bé này là ai vậy? Ngự Ngạo Thiên, tôi có việc muốn nói với anh. Cô là ai mà dám quấy rầy Ngự tiên sinh? Cô chán sống rồi phải không? Tôi là tình nhân của anh ta. Các cô đi ra ngoài đi, ra đi. Nếu cô tự xưng là em gái của Ngự tiên sinh thì chúng tôi còn tin, chứ tình nhân thì để tôi thay Ngự tiên sinh dạy cho cô một bài học. Cô có muốn tôi chặt đứt tay của cô không? Long tiên sinh. Tôi đếm từ 1 đến 3 cái cô cút ngay lập tức cho tôi. Cảm ơn anh Long Kỳ. Không có gì. Cô càng ngày càng to gan đấy. Không được phép của tôi mà lại dám tự mình chạy đến đây. Nếu không có việc gì thì tôi cần phải đi tìm. Thì tôi cần gì phải đi tìm lại người như anh? Lại người như tôi? Lại người như tôi là lại người gì? Tại sao anh lại dẫn Mạc Tuyết Động tới bệnh viện? Thì ra là thế. Thảo nào thái độ của cô ta hôm nay lại khác thường như vậy. Cô ta vẫn chưa muốn mọi người biết mối quan hệ của mình và cô ta. Dù sao thì cô cũng là tình nhân của tôi, cho nên tôi có đến thăm người nhà của cô thì có gì là không thể. Có thể, anh có thể thăm người nhà của tôi, cũng có thể đóng giả làm bạn trai của Mạc Tuyết Đồng. Nhưng mà tại sao anh lại bảo Tuyết Đồng nói ba của tôi là ân nhân cứu mạng của cô ấy? Đó là việc của Tuyết Đồng. Ý của anh là những gì cô ấy nói là thực sự. Được lắm. Ngự Ngạo Thiên 12 năm trước anh mới đi Nhật Bản và gặp Mạc Tuyết Đồng ở Nhật Bản. Từ trước thời điểm đó cô ấy vẫn luôn ở Nhật Bản thì quen biết với ba của tôi bằng cách nào? Đấy là chưa nói tới việc cô ấy bảo ba của tôi đã cứu cô ấy trong trận hỏa hoạn 14 năm trước. Không hổ là người có chỉ số thông minh hơn 200. Cô nói nhiều như thế để làm gì? Tôi muốn anh biết kìa. Bởi vì tai nạn xe nên tôi không nhớ rõ những chuyện của 14 năm trước. Đồng thời đáng tiếc rằng trên mạng không có bất kỳ tin tức gì về vụ hỏa hoạn đó. Ba là một nhân viên quan trọng của nhà nước nên không thể có chuyện trên mạng không có chút tin tức gì về vụ án đó, cho nên nhất định là vụ án này đã bị cấm công bố trên các phương tiện truyền thông. Thế nhưng anh lại dẫn Mạc Tuyết Động đi gặp mẹ của tôi, đã thế lại còn nhắc tới vụ án này, cho nên Ngự Ngạo Thiên, người bị hại chân chính trong vụ án này là anh phải không? Cô có biết trí thông minh của cô sẽ hại chết cô không hả? Trước khi tới đây thì tôi đã nghĩ rằng nếu ba của tôi đã cứu anh thì sao? Nhưng bây giờ nhìn phản ứng của anh thì có lẽ rằng tôi đã làm một quyết định tồi tệ. Ngự Ngạo Thiên, anh biết tôi là con gái của Lạc Thiên Minh từ bao giờ? Anh cố ý gài bẫy tôi cho nên mới muốn tôi ký hợp đồng tình nhân phải không? 2 năm trước tôi chỉ có anh là cha bao mà thôi. Điều đó không quá đáng đến mức anh phải trả thù tôi như thế này. Lý luận thật logic. Đúng thế, tôi muốn con gái của Lạc Thiên Minh trở thành một tình nhân thấp hèn. Cô đã hài lòng với đáp án này chưa? Ngự Ngạo Thiên,
Kể từ bây giờ tôi sẽ cố gắng thực hiện mọi yêu cầu của anh, cố gắng trở thành một tình nhân thấp hèn mà anh muốn. Nhưng tôi không cho phép anh tổn thương người nhà của tôi. Cô nên cảm ơn tôi vì tôi đã không giết cô, cho nên cô có tư cách gì mà đòi ra lệnh cho tôi. Đúng, tôi không có tư cách. Ở trong mắt của anh thì tôi cũng không bằng một con kiến, nhưng anh cứ thử động vào người nhà tôi thử xem, tôi nhất định sẽ giết chết anh. Giết tôi? Cô có bản lĩnh gì mà đòi giết tôi? Thế thì cứ chờ xem. À, đúng là rất đáng mong chờ đấy. Có vẻ tôi đã nuôi ông tay áo rồi. Từ lần gặp đầu tiên thì mình đã biết đôi mắt thuần khiết của cô ấy không thuộc về thế giới này. Mình hy vọng trong đôi mắt ấy có thêm chút tà ác nữa, như thế thì cô ấy mới có thể tiếp tục sinh tồn trong các xã hội này. Nhưng mà mình không ngờ rằng mục tiêu của ánh mắt đó lại chính là mình. Mình không hạ thủ được, mình không hạ thủ với cô ấy được. Thật nực cười, không ngờ lại có ngày mình lại không thể hạ thủ với người khác. Ngạo Thiên, tại sao anh không nói cho cô ta biết rằng anh cũng vừa mới biết Lạc Thiên Minh là cha của cô ta? Nói ra thì có tác dụng gì? Nếu như thực sự là Lạc Thiên Minh có liên quan tới vụ hỏa hoạn đó, thì có nói ra hay không thì kết quả cũng như nhau mà thôi. Ngạo Thiên, mặc dù Lạc Giao Giao là con của Lạc Thiên Minh, nhưng anh và cô ta vẫn còn những máu ràng buộc khác mà. Không quan trọng, không quan trọng nữa rồi. Giao Giao, cô có điên không vậy? Tại sao cô lại tự ý vào phòng sách của Ngạo Thiên? Tôi đã dặn cô rồi cơ mà. Người Ngạo Thiên không cho phép bất kỳ ai vào phòng sách của anh ta. Tôi biết, nhưng mà tôi muốn điều tra một việc rất quan trọng. Chỉ có máy tính của người Ngạo Thiên mới có thể kết nối được với mạng quốc tế. Mau đi theo tôi, nếu anh ta trở về thì cô gặp rắc rối lớn rồi đấy. Hôm nay có ai đó đã vào phòng sách của tôi phải không? Không có ai trong ngôi nhà này dám vào phòng sách của ngài, trừ khi kẻ đó chán sống rồi. Thế thì đúng là đã có người chán sống rồi. Nam Lộc, tôi đã nói với cô những chuyện gì được phép, những chuyện gì không được phép được cơ mà. Là lỗi của tôi đã tự ý vào đây. Nam Lộc chỉ muốn đuổi tôi ra ngoài mà thôi. Cô ấy hoàn toàn vô tội. Đừng đánh nữa, tôi đã nói rồi, đây là lỗi của tôi. Anh muốn phạt thì hãy phạt tôi ấy. Tại sao người Ngạo Thiên lại có thể vô tình như vậy? Chẳng lẽ anh ta làm thế là để cảnh cáo mình? Nhưng mà Nam Lộc là thuộc hạ của anh ta mà. Tại sao anh ta lại nhẫn tâm lợi dụng một thuộc hạ trung tâm như vậy với mình? Mình không thể hiểu nổi lối suy nghĩ và cách hành xử của anh ta. Ngạo Thiên, Tuyết Động, cô ta gọi Tuyết Động tới để giúp đỡ cho Nam Lộc à? Nam Lộc là thủ hạ của em, dựa theo quy củ thì em cũng sẽ bị theo. Mạc tiểu thư, Tuyết Động, em không cần phải làm vậy đâu. Có vẻ Tuyết Động rất quan trọng đối với Ngự Ngạo Thiên. Mạc tiểu thư, tôi xin lỗi vì đã gây phiền phức cho cô. Mặc dù lần này cô đã thông báo cho tôi biết, nhưng nếu chuyện này còn xảy ra một lần nữa thì tôi sẽ giết cô. Giao Giao, thật ra thì Mạc tiểu thư là một người rất tốt, chỉ là có chút lạnh nhạt mà thôi. À, tôi cảm ơn cô đã gọi Mạc tiểu thư tới giúp tôi. Tôi cũng chỉ có thể làm được như thế mà thôi. Giao Giao, cô đừng trách Ngự Ngạo Thiên, thật ra thì anh ta phải gánh chịu rất nhiều điều mà những người bình thường như chúng ta không thể làm nổi. Làm quá nhiều chuyện xấu thì tất nhiên là phải có nhiều kẻ thù rồi. Không phải, cô không biết đâu, cho dù anh ta không gây hấn với người khác thì những người đó cũng sẽ gây hấn với anh ta. Thôi kệ, có lẽ cả đời mình cũng không thể hiểu được thế giới mà Ngự Ngạo Thiên đang sống. Cô có rảnh không? Cô đi cùng tôi một lúc được không? Ly Mỹ Vân, cô biết Minh Huy chứ? Đó chính là ca sĩ chính của ban nhạc Sa Lãng phải không? Đúng thế, anh ta gọi tôi tới để nghe bài hát mới của anh ta. Chúng ta sẽ trở về sau khi nghe xong, cô thấy thế nào? Được. Trước khi quen với Long Kỳ thì cô đã có bạn trai nào chưa? Có rồi. Mấy? Chỉ có một. Cô chung tình thật đấy. Cô xinh đẹp như thế mà chỉ có một bạn trai. Minh Huy, mới giữa trưa mà cậu đã sống cuộc sống về đêm mà. Mỹ Vân, chị cũng biết là tôi không thể sống thiếu bia rượu mà. Để tôi giới thiệu cho cậu, đây là Giao Giao, cô ấy là một người hâm mộ của tôi. Năm nay cô bao nhiêu tuổi? 19. À, cô đã trưởng thành rồi à, thế mà trông cô có như vị thành niên ấy. Cô biết tôi là ai không? Tôi có thấy anh trên tivi. Đủ rồi đấy, tôi nghe bài hát mới của cậu xong là đi ngay. Ôi, nếu chị đã tới đây rồi, trở lại chơi thêm một lúc đã. Cô uống với tôi một chút nhé. Xin lỗi, tôi không uống rượu bia. Thế khiêu vũ thì sao? Xin lỗi, tôi cũng không biết khiêu vũ. Thế thì để tôi dạy cô khiêu vũ, bắt đầu nào. Không, anh làm trò gì thế hả? Mẹ kiếp, rõ ràng là cô quyến rũ tôi trước, thế mà bây giờ lại dám đánh tôi. Tôi quyến rũ anh lúc nào? Đừng chối nữa, tôi gặp quá nhiều cô gái chỉ biết bám theo thần tượng như cô rồi. Đi nào, tôi sẽ thỏa mãn cô. Anh định làm gì? Buông tôi ra.
Anh làm thế là cưỡng, anh không sợ bị cảnh sát bắt à? Hừ, ai sẽ làm chứng? Với lại trên thế giới này không có chuyện gì là đồng tiền không làm được cả. Cô chủ động ngủ với tôi cho dù đến đồn cảnh sát thì mọi người cũng sẽ nói thế. Có vấn đề, cho dù hắn có bao nhiêu tiền đi chăng nữa thì cũng không có chuyện hắn dám to gan như thế. Đây là một âm mưu được bố trí từ trước đó. Người đứng đằng sau âm mưu này là ai? Chẳng lẽ là Ly Mỹ Vân? Tôi là tình nhân của Ngự Ngạo Thiên, anh có giỏi thì cứ động vào tôi thử xem. Là cô chủ động ý đủ tôi tin rằng với tính cách của Ngự Ngạo Thiên thì anh ta sẽ không chấp nhận chuyện mình bị cấm sừng đâu nhỉ. Thì ra là thế, Ly Mỹ Vân có thể đùn đẩy trách nhiệm cho mình, mà mình thì sẽ vĩnh viễn bị Ngự Ngạo Thiên từ bỏ. Đó chính là mục đích của cô ta. Nhưng mà nếu chuyện này chỉ đơn giản như thế thì tốt quá rồi. Dựa theo tính cách tàn nhẫn của Ngự Ngạo Thiên thì anh ta sẽ không tha cho tất cả mọi người ở đây, kể cả mình và người nhà của mình. Ly Mỹ Vân, rõ ràng là cô vẫn không hiểu Ngự Ngạo Thiên rồi. Làm thế nào bây giờ? Lần này liệu có ai sẽ tới cứu mình không? Thần Dật, nơi này rất tuyệt phải không? Ba của mình mới mua cho mình đấy. Ha ha ha. Hình như lúc nãy mình nghe thấy. Cậu sao vậy? Tiếng của Giao Giao, chẳng lẽ là ảo giác? Không, mau dừng tay. Phong Thần Dật, Phong... Cậu định cưỡng bức cô ấy. Ái chà, đừng nói khó nghe như vậy chứ. Phong Thần Dật, anh có muốn cùng tham gia với tôi không? Tôi không có hứng thú, cậu cứ tiếp tục đi. Thần Dật, đó là... Âu Dương thiếu gia cũng ở đây à? Cậu có muốn tham gia không? Phong Thần Dật, tại sao anh... À, không. Nếu mà tham gia thì lát nữa sẽ chết chắc rồi. Wow, làn da thật bệnh mạng, không biết bên trong sẽ thế nào. Phong Thần Dật, cứu tôi xin anh. Thế này anh hài lòng được chứ gì? Cô cầu xin Phong Thần Dật. Ha ha ha, anh ta đâu có quen biết gì cô đâu mà đòi cứu cô đừng có mơ. Phong Tử Hiên, tôi không muốn nhìn thấy hắn nữa. Chuyện còn lại cậu tự xử lý đi. Âu Dương thiếu gia, ý của Phong thiếu gia là gì? Còn có thể đặt ý gì nữa? Mọi người đều biết Phong Thần Dật không thích xử lý theo kiểu xã hội đen. Tôi là xã hội đen mà. Cậu xin anh khó khăn như thế à? Cứu tôi thì khó khăn như thế à? Tại sao em không cầu cứu ngay từ khi nhìn thấy anh? Phong Thần Dật, anh luôn muốn người khác cầu xin anh, muốn tất cả mọi người đều phải cầu xin anh. Anh không cảm thấy mình bá đạo đến mức đáng sợ à? Lúc chúng ta còn yêu nhau thì anh đã luôn áp đặt tôi đủ điều. Chẳng lẽ bây giờ chúng ta vẫn chia tay rồi mà anh vẫn muốn áp đặt tôi như vậy hay sao? Lạc Giao Giao, em có dám nói là nếu là người khác thì em sẽ không cầu cứu không? Đúng thế, nhất định là như vậy. Từ lúc hắn vào đây thì hắn đã biết là nhất định là mình sẽ cầu cứu hắn. Chính vì thế nên mình lại càng không muốn hắn được như ý. Lần nào cũng như thế. Hắn càng thích áp đặt người khác thì mình lại càng muốn làm ngược lại ý muốn của hắn. Và kết quả cuối cùng sẽ là một lần cãi vã nữa. Tại sao em lại ở đây? Tại sao em lại ở cùng với Minh Huy? Buông tay tôi ra, chuyện đó không liên quan gì tới anh. Tôi muốn ở đâu thì tôi sẽ ở đó. Ý của em là em cũng nguyện ý bị hắn. Em cũng nguyện ý bị hắn cưỡng hiếp. Đúng, tôi nguyện ý đấy. Tất cả đều là do tôi tự nguyện hết thì đã làm sao chứ nào. Giao Giao, em càng ngày càng xa ngã rồi. Nếu em thích bị cưỡng hiếp như vậy thì anh sẽ thỏa mãn ham muốn của em. Thả lỏng. Giao Giao, thả lỏng cơ thể đi nào. Em bắt đầu có cảm hứng rồi phải không? Anh đừng tiếp tục nữa, mau dừng lại đi. Bây giờ mà anh dừng lại thì em có chịu nổi không? Anh không được, đừng. Không, Phong Thần Dật, anh không thể làm như vậy. Thế nào, em sợ cái gì? Có phải là em sợ tên đó biết? Không sao, cho dù hắn biết thì em vẫn có thể trở lại với anh mà. Không, anh ta biết, anh ta sẽ biết tất cả. Bởi vì đến tận bây giờ tôi vẫn chưa làm chuyện đó với anh ta. Rốt cuộc thì quan hệ của em và hắn là gì? Tôi và anh ta tôn trọng tôi, anh ta không đối xử với tôi như anh đã đối xử với tôi. Cuối cùng thì cô cũng trở lại. Tất cả là lỗi của tôi, cô không sao chứ? Thật buồn nôn. Tôi không muốn lại nhìn thấy khuôn mặt giả dối đó của cô. Nhưng mà như thế cũng tốt. Tôi luôn cảm thấy mình có lỗi với cô. Nhưng bây giờ thì chúng ta hòa nhau. Ly tiểu thư, cô đừng lo. Tôi không bị học làm gì cả. Không bị, bọn họ làm gì? Đúng thế, bọn họ vừa định cưỡng bức tôi thì có người đến cứu tôi. Ly tiểu thư, tôi sẽ không kể chuyện này cho Ngự Ngạo Thiên, nhưng tôi hy vọng rằng đây là lần cuối cùng. Vết hôn. Ha ha, cô đừng có lừa tôi, trong đấy có nhiều nam nhân như thế mà cô còn dám nói cô không bị cưỡng bức. Tôi không tin đâu. Dù sao thì cô cũng đã lên giường với Ngự Ngạo Thiên nên không còn là xử nữ nữa. Vì thế dù cô không bị cưỡng bức thì anh ấy cũng không tra ra được. Ngạo Thiên, em có chuyện muốn nói với anh.
Ngự Ngạo Thiên. Tại sao trên cổ của cô lại có vết này? Chết rồi, Phong Thần Dực. Trầy xước. Lâu như thế mà cô vẫn không biết nghe lời. Cô muốn tôi dừng việc cung cấp thuốc men cho ông nội của cô phải không? Không, hắn đã chạm vào những chỗ nào của cô. Hắn chỉ hôn tôi mà thôi. Thịt đưa đến tận miệng mà hắn lại không ăn. Cô nghĩ tôi sẽ tin những gì cô nói à? Hắn định cưỡng bức tôi nhưng có người tốt đã cứu tôi. Nếu anh không tin thì hãy gọi người đến kiểm tra thân thể của tôi. Không cần kiểm tra, tôi tin cô. Long Diệp, hãy phái người bắt Minh Huy và ban nhạc của hắn đến đây. Ngạo Thiên, bây giờ mấy tên đó đang nằm trong tay Phong Thần Dực. Hắn nói lát nữa hắn sẽ phái người đưa chúng đến đây. Bọn chúng đã trêu chọc gì Phong Thần Dực. Kể ra thì hắn cũng tàn nhẫn thật đấy. Chặt tay cắt lưỡi lại còn mắc cả mắt nữa. Hắn làm thế thì tôi biết phải hành hạ chúng như thế nào. Phong Thần Dực cũng rất tò mò rốt cuộc thì một ca sĩ hạng 2 như hắn đã trêu chọc gì cậu. Chôn sống bọn chúng đi. Giao Giao, mặc dù cô tới bộ phận tài chính mới nửa tháng, nhưng tất cả ban giám đốc đều rất khen ngợi những thành tích mà cô đã đạt được. Cảm ơn giám đốc Lâm. Các cô nhìn điệu cười của cô ta kìa, mới tới làm việc thôi mà đã thích chứng tỏ bản thân rồi, nhìn ngứa cả mắt. Không thể để cho cô ta tiếp tục kiêu ngạo như thế được, phải nghĩ biện pháp dạy cho cô ta một bài học. Giao Giao, cô dựa theo bản vẽ này đi làm 3-4 phần mô hình lập thể các ban ngành của chúng ta. Việc này rất quan trọng cho nên cô không thể làm qua la đại khái, rõ chưa? Tổ trưởng Tôn, chị cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ hoàn thành. Phụ trách lần này là Uông Hãn, tổng giám đốc khu vực Trung Quốc của Pearson, giám đốc Lâm của bộ phận tài chính và chủ quản Wilson. Ủa, tổng cộng có gần 40 người, nhưng tại sao tổ trưởng Tôn lại bảo mình làm 3-4 môn hình? Giám đốc Lâm, đây là những mô hình mà tôi đã chuẩn bị. Các cô làm gì thế hả? Lần này có hơn 30 đại biểu của các chi nhánh đến từ Pháp, thế mà các cô lại làm có 4 bộ mô hình. Ai là người phụ trách làm những mô hình này? Xin lỗi giám đốc Lâm, tổng giám đốc Uông và các vị giám đốc, tôi thực sự rất xin lỗi. Tôi mới đợi trụ sở chính của Pearson có 1 năm mà Pearson đã nhận cả mấy nhân viên không có chút kinh nghiệm nào như thế này vào làm việc. Giao Giao, tại sao cô lại làm thiếu mô hình? Tổng giám đốc Uông, tổ trưởng Tôn bảo tôi chuẩn bị như vậy. Giao Giao, tại sao cô lại đùn để trách nhiệm như vậy? Rõ ràng lúc ấy tôi bảo cô làm 30 bộ mô hình. Đúng thế, chúng tôi có thể làm chứng. Theo tôi thì giao việc này cho chủ tịch Ngự xử lý đi. Đến lúc đó thì cả bộ phận tài chính của anh đều sẽ bị liên lụy, trừ phi ai đó nguyện ý. Giám đốc Mộ tôi nguyện ý xin thôi việc. Cô cũng biết điều đấy. Tiểu Kiều, cô có biết tại sao tổ trưởng Tôn lại muốn hãm hại tôi không? Bởi vì cô đã uy hiếp được vị trí tổ trưởng của bà ta, cho nên bà ta mới đồng ý liên hợp với giám đốc Mộ để hại cậu. Đối với những ai không có chỗ dựa như chúng ta thì nhất định sẽ bị ức hiếp như vậy. Trước khi mình cho rằng chỉ cần có năng lực và cố gắng là sẽ đạt được thành công trong công việc, nhưng đến khi vào xã hội thì mình mới biết rằng đó chỉ là một ý nghĩ viển vông mà thôi. Ở thời đại này, những ai có năng lực mà không có chỗ dựa thì chỉ trở thành mục tiêu cho mọi người đả kích mà thôi. Đó là... Ngự Ngạo Thiên, anh làm sao vậy? Tôi không sao. Anh sốt cao thế này mà còn nói là không sao. Ngồi sang bên đi, tôi sẽ đưa anh về. Anh ngồi dậy ăn chút cháo đi. Cô cảm thấy tôi còn sức để cầm bát cháo ăn à? Thế thì để tôi đút cho anh. Hãy đút cho tôi bằng miệng của cô. Có thể nói ra những lời như thế thì chắc là anh ta hết ốm rồi. Anh muốn ăn thì ăn, tôi mặc kệ. Hãy dùng miệng của cô để đút cháo cho tôi. Nếu biết thế này thì mình đã mặc kệ anh ta, để cho anh ta sốt cao đến chết. Nhưng mà nếu như bây giờ mình không làm theo lời anh ta thì có lẽ cả đời này mình cũng đừng hòng rời khỏi đây. Đây là lần đầu tiên mình chủ động hôn anh ta. Điều này làm mình cảm thấy xấu hổ. Thế này thì trở thành hôn thực sự rồi. Có cảm thấy hơi khó thở. Ngự Ngạo Thiên mới là người bị sốt cao, mà tại sao bây giờ mình cũng cảm thấy cơ thể đang nóng dần lên? Rốt cuộc thì Ngự Ngạo Thiên định làm gì? Không, đừng. Ngự Ngạo Thiên, anh đang sốt cao mà. Hãy gọi tôi là Ngạo Thiên. Không gọi à? Đừng, dừng lại đi. Cô nói đừng, nhưng cô lại rất thích cảm giác này phải không? Không phải. Nếu như cô không muốn tôi tiếp tục thì phải nói thế nào ấy nhỉ? Tôi xin anh ấy Ngạo Thiên. Anh hãy dừng lại đi. Chết tiệt, tại sao cô ta lại đáng yêu như vậy? Tôi muốn cô, tôi không thể kiềm chế được nữa rồi. Không, đừng. Đừng. May quá, lúc nãy quá nguy hiểm. Ngự Ngạo Thiên, tôi đối xử tốt với anh như thế này, cho nên anh đừng có ức hiếp tôi nữa nhé. Giao Giao, cô ta ngủ ngon thế này thì chắc là hôm qua lại không thành công rồi. Cô ta đã chăm sóc cho mình suốt cả đêm mà. Ngự Ngạo Thiên,
Đáng chết. Ngượng Ngạo Thiên đáng ghét. Ái chà, tỉnh dậy rồi à? Tại sao tôi đang ngủ bên cạnh anh? Chẳng lẽ cô không nhớ được rằng tôi đã ôm cô lên giường à? Cô ngủ say như một con heo con vậy. Ngượng Ngạo Thiên. Hả? Hôm qua cô gọi tôi khác cơ mà, có cần tôi giúp cô nhớ lại không? Không, thằng Ngạo Thiên tôi vẫn bình thường. 12 giờ trưa rồi đấy, cô không đi làm mà, hay là cô đã xin nghỉ ngày hôm nay? Tôi xin thôi việc. Hả? Tôi hơi đói bụng nên đi làm gì đó ăn tạm đi, anh có muốn ăn không? Có, cô đi làm đi. Long Diệp, cậu đi điều tra xem tại sao Giao Giao lại xin thôi việc. Ok.